Việc kiểm soát này mang lại lợi thế thông tin cho tất cả các bên tham gia. Samsung cũng muốn đi nhờ xe hưởng lợi từ kế hoạch của Trương Dịch. Lý Kiện Hy tỏ rõ thái độ khiêm nhường, hy vọng ngài có thể cho phép chúng tôi tham gia. Trương Dịch mỉm cười, hỏi lại, nếu tôi không đồng ý, các anh có dám tự hành động không? Lý Kiện Hy đáp ngay không chút do dự, tuyệt đối không, chúng tôi hoàn toàn đứng về phía ngài. Biết Samsung không thể đối đầu với mình, Trương Dịch gật đầu hài lòng. Hắn cân nhắc rằng thêm Samsung vào cũng không gây ảnh hưởng lớn, ngược lại còn giúp tăng nguồn lực để thao túng thị trường. Hơn nữa, Samsung vốn dựa vào Trương Dịch để phát triển, khả năng phản bội là rất thấp. Các anh có thể huy động bao nhiêu vốn? Trương Dịch hỏi. Lý Kiện Hy lập tức trả lời, mặt đầy phấn khởi, chúng tôi có thể huy động 200 tỷ USD, tương đương khoảng 1.300 tỷ hạ tệ. Đây là con số không nhỏ, thậm chí vượt xa vốn đầu tư của nhiều tập đoàn lớn. Trương Dịch đồng ý, được, các anh có thể tham gia bán khống đảo Đông Cực. Nhưng nhớ, đã theo tôi thì phải tuyệt đối tuân thủ chỉ đạo, không được tự ý hành động, hiểu chưa? Lý Kiện Hy nhanh chóng cam kết, ngài yên tâm, chúng tôi sẽ tuân thủ mọi sắp xếp của ngài. Tại đảo Đông Cực, nhóm lãnh đạo gồm Quách Phượng Nghi và Vương Thế Khoan đồng ý với đề xuất liên minh cùng Qualcomm, Samsung và một. Vương Thế Khoan tỏ rõ sự đắc ý khi kế hoạch của mình được chấp nhận, nhưng Hà Văn Triệt chỉ cười nhạt, chuyện này không đơn giản như vậy đâu. Những gì chúng ta nghĩ tới, Trương Dịch cũng thừa hiểu. Hà Văn Triệt phân tích, cầu viện từ bên ngoài là một phương án, nhưng nó mang lại cả cơ hội lẫn áp lực. Hiện tại, sức mạnh tài chính của Trương Dịch quá lớn. Tệ nhất là, các nhà đầu tư quốc tế sẽ nhân cơ hội này hợp sức cùng hắn ta để tấn công kinh tế của chúng ta. Đây là một kịch bản rất phiền phức. Hắn ta tiếp tục đề xuất, muốn giải quyết triệt để, chúng ta phải tìm cách đàm phán với Trương Dịch. Một cuộc chiến tài chính chỉ dẫn đến tổn thất lẫn nhau. Ngoài ra, tôi cũng cho rằng đã đến lúc cân nhắc dừng áp dụng tỷ giá cố định. Lời đề xuất này khiến cả phòng họp sửng sốt. Quách Phượng Nghi, Vương Thế Khoan và Lý Anh Nam đều nhìn Hà Văn Triệt với vẻ không tin nổi. Vương Thế Khoan kích động lên tiếng, Hà Văn Triệt, anh có phải đã ở thần đàn quá lâu nên quên mất mình chỉ là một phàm nhân hay không? Anh có biết để đảo Đông Cực đạt được tự do kinh tế như hôm nay khó khăn đến thế nào không? Đó chẳng phải nhờ việc chúng ta duy trì tỷ giá hối đoái cố định với USD, giúp dòng tiền quốc tế đổ vào thị trường hay sao? Nếu giờ từ bỏ tỷ giá cố định và chuyển sang tỷ giá thả nổi, nền kinh tế tự do của đảo Đông Cực sẽ chịu tổn thất nghiêm trọng. Hà Văn Triệt khoanh tay, bình thản đáp, tuy rằng điều này sẽ ảnh hưởng đến thị trường, nhưng ít nhất chúng ta có thể giải quyết tận gốc vấn đề, tránh để tương lai phải đối mặt với tình trạng bị bán khống một lần nữa. Bởi vì thà đau một lần còn hơn dai dẳng mãi. Nếu đợi đến khi thiệt hại lớn mới nghĩ đến việc thay đổi tỷ giá, lúc đó hối hận cũng không kịp. Lý Anh Nam lên tiếng, Hà Văn Triệt, anh không cần bi quan đến vậy. Tình hình hiện tại chưa nghiêm trọng đến mức đó. Chúng ta vẫn còn đủ dự trữ ngoại tệ để ứng phó. Đề nghị thay đổi tỷ giá hối đoái này, tốt nhất đừng nhắc lại nữa. Là người đứng đầu chính phủ, Lý Anh Nam không muốn làm điều này vì nó sẽ ảnh hưởng lớn đến lợi ích của các nhóm tư bản. Khi đó, chính bà ta sẽ phải gánh chịu mọi chỉ trích. Làm sao bà ta có thể đồng ý dễ dàng như vậy? Hà Văn Triệt thấy ý kiến của mình bị bác bỏ, đành thở dài, nếu đã vậy, chúng ta chỉ còn cách trông chờ vào việc tăng thêm dự trữ ngoại tệ để đối phó. Nhưng trước mắt, giá cổ phiếu của tập đoàn Mediatek phải được ổn định ngay lập tức, đây là việc không thể chậm trễ. Lời nói của Hà Văn Triệt khiến sắc mặt Quách Phượng Nghi dịu lại. Đúng vậy, tôi đề nghị chính phủ ngay lập tức mở hạn mức cho vay đặc biệt cho tập đoàn Mediatek để nhanh chóng ổn định giá cổ phiếu. Nói rồi, ông nhìn thẳng vào Lý Anh Nam, kiên quyết nói. Hiện tại, giá cổ phiếu của Mediatek tuyệt đối không thể giảm thêm. Ngày mai, khi thị trường mở cửa, chúng ta phải đẩy giá cổ phiếu lên bằng mọi cách. Lý Anh Nam nhíu mày, suy nghĩ vài giây rồi nhẹ gật đầu đồng ý. Được, tối nay tôi sẽ triệu tập cuộc họp với các ngân hàng và các bộ phận liên quan để bàn bạc thêm. Lúc này, những gì họ có thể làm cũng chỉ dừng ở mức đó. Điều khiến tất cả lo lắng nhất chính là không ai biết Trương Dịch nắm trong tay bao nhiêu nguồn lực tài chính và anh ta định làm đến mức nào mới chịu dừng lại. Sau khi rời khỏi khách sạn, Lý Anh Nam ngồi vào chiếc xe hơi cao cấp mà bà đã chi hơn 10 triệu để mua sau khi nhậm chức. Bà ta quay sang thư ký, lạnh giọng nói, hãy thử liên lạc lại với phía bên kia. Xem liệu chúng ta có thể trực tiếp đàm phán với Trương Dịch hay không. Sự việc lần này đã quá rắc rối, không thể kéo dài thêm được nữa. Bà ta phẫn nộ lẩm bẩm, tên Trương Dịch này, chẳng phải mỗi ngày đều hô hào tình nghĩa đồng bào hai bờ biển hay sao? Chẳng lẽ hắn ta không nhận ra làm thế sẽ gây ra hậu quả lớn thế nào? Thật quá đáng. Thư ký bên cạnh nghe vậy, nhẹ nhàng đáp, lãnh đạo, trước đây chính ngài cũng không nói như vậy mà. Chẳng phải ngài đã làm mọi cách để phủ nhận quan hệ với phía bên kia sao? Sao giờ lại nói khác đi rồi? Lý Anh Nam khựng lại, bị thư ký vạch trần khiến bà ta nổi giận, làm việc của cô thì làm đi, sao nhiều lời thế?
cẩn thận tôi đuổi việc cô. Thư ký lập tức im lặng, rụt cổ tiếp tục phác thảo văn bản như được yêu cầu. Lý Anh Nam xoa trán, gương mặt nhăn lại như một chiếc bánh bao, trong đầu hiện lên viễn cảnh u ám sắp tới. Thực tế, dự trữ ngoại tệ của đảo Đông Cực không quá dồi dào, vì kinh tế trong những năm qua không phát triển như mong đợi. Nếu chỉ phải đối phó với một mình Trương Dịch, bà ta có thể đủ lực chống đỡ. Nhưng hiện tại, tình thế cho thấy bầy cá mập khác cũng đang bắt đầu xuất hiện. Sau một hồi cân nhắc, bà ta cầm điện thoại lên, gọi một cuộc gọi quốc tế. Bên kia địa cầu, tại thủ đô của một quốc gia lớn, khi ngày mới vừa bắt đầu, vị lãnh đạo cao cấp đang bận rộn xử lý công việc. Chiếc điện thoại trên bàn đột ngột rung lên, bà ta liếc nhìn màn hình, nơi hiển thị tên của Lý Anh Nam. Dưới đây là bản chỉnh sửa hiện đại, mạch lạc hơn của đoạn văn bạn cung cấp. Tiếng chuông điện thoại vang lên khá lâu trước khi được kết nối. Một giọng nữ nghiêm nghị cất lên, "Alo, đây có phải là Louis không? Tôi là Lý Anh Nam, lâu rồi không gặp, gần đây sức khỏe của cô vẫn tốt chứ?" Giọng điệu của Lý Anh Nam đầy vẻ nịnh bợ, cố tỏ ra thân thiện. Với vị trí của mình, bà ta không thể trực tiếp trao đổi với chấp chính quan của Phiêu Lượng Quốc mà chỉ liên hệ qua người đại diện. Louis lãnh đạm đáp, chào bà Lý Anh Nam, gần đây tôi vẫn ổn." Bà ta lập tức tiếp lời, "Gần đây nghe nói một nhân vật nổi tiếng của các ngài vừa qua đời, thật đáng tiếc. Nếu có dịp đến đảo Đông Cực, tôi nhất định sẽ chuẩn bị tặng cô một chú chó săn Caucasus thuần chủng." Louis vẫn giữ thái độ lạnh nhạt, "Cảm ơn, nhưng bà gọi tôi có việc gì?" Là một quan chức cấp cao của Phiêu Lượng Quốc, Louis hiểu rất rõ tình hình đảo Đông Cực đang đối mặt. Đối với bà ta những sự kiện như vậy không có gì lạ, bởi đất nước bà ta luôn tuân theo nguyên tắc thị trường tự do, nơi các cuộc tấn công tài chính kiểu này là điều bình thường. Thậm chí, bà ta còn nhận được tin rằng một số đại tư bản của Phiêu Lượng Quốc đã chuẩn bị tham gia vào chiến dịch bán khống đảo Đông Cực. Lý Anh Nam lên tiếng, giọng điệu đầy lo lắng, "Không biết gần đây cô có nghe qua tình hình tại đảo Đông Cực không? Chúng tôi đang bị các thế lực bên ngoài tấn công mạnh mẽ, sử dụng các biện pháp tài chính để chèn ép nền kinh tế của chúng tôi." Bà ta tiếp tục, "Như cô cũng biết, kinh tế đảo Đông Cực vốn đã không mấy khả quan. Nếu không được hỗ trợ, chúng tôi rất khó chống đỡ. Vì vậy, tôi hy vọng Phiêu Lượng Quốc có thể hỗ trợ tài chính để giúp chúng tôi vượt qua khó khăn này. Với nguồn lực của các ngài, điều này sẽ không quá khó khăn." Louis khẽ nhếch môi, nở một nụ cười khinh miệt. Giọng nói của bà ta trở nên sắc bén hơn, "Bà Lý, điều này e rằng rất khó thực hiện. Bà nên biết rằng để thông qua bất kỳ khoản viện trợ nào từ ngân sách nhà nước đều cần trải qua quy trình phức tạp. Hơn nữa, chúng tôi luôn ủng hộ thị trường tự do." Louis nói tiếp, không chút kiêng nể, "Những hành động mà Trương Dịch và các tập đoàn tài chính đang thực hiện tại đảo Đông Cực đều hoàn toàn hợp pháp, không vi phạm bất kỳ quy tắc nào của thị trường tự do. Và tôi tin rằng với tiềm năng của nền kinh tế đảo Đông Cực, các người sẽ không dễ dàng sụp đổ chỉ vì cuộc khủng hoảng này." Lý Anh Nam sốt sắng phân bua, Đúng, cô nói rất đúng. Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ thị trường tự do, nhưng tình hình hiện tại thực sự đáng lo ngại." Louis ngắt lời bà ta, giọng nói sắc lạnh, "Không có gì phải lo lắng cả. Tại Phiêu Lượng Quốc, những việc tương tự xảy ra mỗi ngày, đây là bản chất của thị trường tự do. Chính phủ không can thiệp, để bàn tay vô hình tự điều chỉnh. Tôi khuyên các người cũng nên có niềm tin vào quy luật vận hành của kinh tế thị trường." Câu trả lời sắc bén khiến Lý Anh Nam bối rối, không biết phản ứng ra sao. Tôi." Louis lạnh lùng chốt lại, "Tôi còn có một cuộc họp phải tham dự, không thể tiếp chuyện thêm. Chúc các ông may mắn." Nói xong, bà ta cúp máy. Louis nhìn về phía các cộng sự trong phòng họp, khóe môi nở một nụ cười đầy ẩn ý, khủng hoảng kinh tế lần này tại đảo Đông Cực chính là cơ hội. Mediatek vừa để chống một phần thị trường, chúng ta có thể tranh thủ chiếm lấy. Bà ta ra lệnh, thông báo cho Stark Corporation, họ có thể nhân dịp này ký thêm một hợp đồng lớn tại đảo Đông Cực. Sau đó, bà ta cười nhạt, ném thêm một câu đầy khinh miệt, "Người đảo Đông Cực mà cũng dám đến xin tiền chúng ta, thật nực cười." Phiêu Lượng Quốc từ trước đến nay chưa từng làm những thương vụ thua lỗ. Suốt những năm qua, họ duy trì quyền kiểm soát đảo Đông Cực chủ yếu bằng cách hút máu nền kinh tế nơi đây. Chính vì vậy, khi nhận được cuộc gọi của Lý Anh Nam, lãnh đạo Phiêu Lượng Quốc chỉ thấy hành động này hết sức ngu ngốc. Sau khi bị từ chối thẳng thừng, Lý Anh Nam quay sang nhìn ánh mắt đầy ái ngại của thư ký. Tuy nhiên, bà ta nhanh chóng lấy lại vẻ tự tin, nở nụ cười cao ngạo và ra lệnh, "Ngày mai, khi phát đi thông báo, đừng quên nhấn mạnh rằng chúng ta đã nhận được sự ủng hộ từ rất nhiều đồng minh. Phải làm rõ rằng chúng ta sẽ không khoan nhượng trước bất kỳ nỗ lực nào nhằm phá hoại nền kinh tế đảo Đông Cực." Thư ký thở dài trong lòng nhưng chỉ đáp, "Vâng, tôi hiểu rồi." Ở phía khác, Quách Phượng Nghi cũng không ngừng liên lạc với các công ty lớn trong ngành bán dẫn, hy vọng có thể liên minh chống lại sự bành trướng của tập đoàn Thịnh Thế. Ông ta kiên quyết thuyết phục, nếu Mediatek sụp đổ lần này, các vị sẽ là mục tiêu tiếp theo.
Tôi hy vọng các vị sẽ chung tay ngăn chặn sự mở rộng của tập đoàn Thịnh Thế. Thế nhưng, những lãnh đạo tập đoàn lớn lại chỉ thấy buồn cười trước lời kêu gọi của ông ta. Họ biết rõ Trương Dịch đã đưa ra lời đề nghị hấp dẫn nào đó với họ. Lý Thành Húc thẳng thắn nói với Quách Phượng Nghi. Xin lỗi, Quách Đồng, dù chúng tôi rất đồng cảm với tình thế của các ông, nhưng lần này, chúng tôi không thể giúp được. Dành tài nguyên cứu một cái cây đã chết chẳng qua chỉ là lãng phí. Thà chặt nó đi còn có thể dùng làm củi đun nấu. Nghe vậy, Quách Phượng Nghi vừa giận vừa sợ. Lý Thành Húc, ông không sợ mình sẽ là mục tiêu tiếp theo sao? Lý Thành Húc cười lớn, đáp lại. Chúng tôi không ngu ngốc đến mức đối đầu với Trương Dịch. Tốt nhất là tránh vết xe đổ của các ông. Nói xong, ông cúp máy mà không cần giữ chút hình thức nào. Tình thế của Mediatek ngày càng nguy cấp. Quách Phượng Nghi tiếp tục gọi điện cầu cứu các tập đoàn như Qualcomm, Gucci và Một. Tuy nhiên, họ đã bị Trương Dịch đánh tiếng từ trước. Trên thực tế, nếu xét về kỹ thuật, tài chính hay sức ảnh hưởng trên thị trường, Mediatek đều hoàn toàn bị Thịnh Thế áp đảo. Đúng như lời Lý Thành Húc, ai lại đi tưới nước cho một cái cây đã chết. Thà chặt nó, chia nhỏ và mang về làm củi còn hơn. Sau khi liên lạc khắp nơi mà không nhận được sự giúp đỡ, Quách Phượng Nghi gần như rơi vào tuyệt vọng. Ngay cả một người bạn thân thiết lâu năm cũng nói thẳng. Dựa vào tài lực của đảo Đông Cực và Mediatek mà muốn đối đầu với Thịnh Thế và Thịnh Kinh thì không phải là lấy trứng trọi đá. Đây là việc côn trùng định va chạm với mặt trời. Trong lúc Quách Phượng Nghi gần như sụp đổ, một tia hy vọng nhỏ nhoi lóe lên khi Lý Anh Nam thông báo hội nghị đã thông qua kế hoạch bơm vốn lớn để cứu giá cổ phiếu Mediatek. Chúng ta phải kiên trì. Quách Phượng Nghi siết chặt nắm tay, tự nhủ với bản thân, tôi đã dành cả đời xây dựng đế chế bán dẫn này, không thể để nó sụp đổ vào lúc này. Tối hôm đó, cả Quách Phượng Nghi, Lý Anh Nam và những người đứng đầu đảo Đông Cực đều không thể yên giấc. Tất cả đều thấp thỏm chờ đợi ngày mai, ngày mà họ biết sẽ định đoạt số phận của họ và cả nền kinh tế. Có lẽ trong thâm tâm, họ đều ước rằng đêm nay sẽ kéo dài mãi mãi. Sáng hôm sau, Trương Dịch như thường lệ ngủ thẳng tới hơn 10 giờ mới thức dậy. Mùa hè đang đến gần, nhưng tại trang viên Hemingway, thời tiết luôn dễ chịu như mùa xuân nhờ hệ thống điều hòa tự nhiên. Thậm chí, nếu muốn, hắn có thể ra lệnh cho toàn bộ khu vực trang viên hoặc cả núi Ngự Đình tạo ra một trận tuyết nhân tạo hoành tráng. Sau khi thức dậy, Trương Dịch được 10 nữ hầu gợi cảm hầu hạ rửa mặt và chuẩn bị bữa sáng. Hắn khoác trên mình bộ đồ ngủ lụa mềm mại, vừa thưởng thức bữa ăn, vừa đọc tin tức buổi sáng. Không ngoài dự đoán, các trang tin tài chính tràn ngập thông tin về đảo Đông Cực, mở cửa phiên sáng. Cổ phiếu tập đoàn Mediatek sau khi giảm 30% hôm qua đã phục hồi mạnh mẽ với mức tăng 45%, thậm chí cao hơn cả mức giá trước đó. Tuy nhiên, đà tăng không kéo dài khi thị trường xuất hiện lượng lớn cổ phiếu bị bán tháo, khiến giá giảm 20%, hiện dừng ở mức 103.25 USD. Trương Dịch nhếch môi cười nhạt, rút tiền cứu thị trường sao? Cũng thú vị đấy, nhưng cách này có thực sự hiệu quả không? Hắn không quan tâm đảo Đông Cực sẽ đổ bao nhiêu tiền để cứu giá cổ phiếu của Mediatek. Lý do rất đơn giản, nguồn lực tài chính mà Trương Dịch đang nắm trong tay chẳng thua kém gì họ, chưa kể đến sự hỗ trợ từ các nguồn vốn quốc tế. Lượng áp lực tài chính đè nặng lên Mediatek chẳng khác nào cơn bão lớn đang cuốn trôi tất cả. Dẫu vậy, Trương Dịch không vội vàng đánh sập Mediatek ngay lập tức. Hắn có chiến thuật riêng, không đè bẹp họ trong một lần, mà duy trì áp lực vừa đủ để họ nghĩ rằng vẫn còn cơ hội. Chính sự mơ hồ này sẽ khiến họ không ngừng rót thêm tiền vào thị trường để cứu giá cổ phiếu. Đây mới là cách kiếm lời hiệu quả nhất, Trương Dịch nói thầm. Nếu đảo Đông Cực sớm nhận ra cuộc chơi không thể cứu vãn và thay đổi chính sách tỷ giá hối đoái, hắn chỉ có thể thu về vài trăm tỷ USD, một con số lớn nhưng không phải là mục tiêu tối đa. Quan trọng hơn, điều đó sẽ làm mất cơ hội thao túng toàn bộ Mediatek. Hiện tại, dù diễn biến thế nào, Trương Dịch cũng nắm chắc phần thắng trong tay. Trương Dịch lấy điện thoại và nhắn tin vào nhóm chat riêng, đừng vội đẩy giá xuống ngay, mỗi người trước hết rót 50 tỷ hạ tệ để tạo thêm áp lực. Nhớ, thả dây dài mới câu được cá lớn. Ngay lập tức, nhóm chat náo nhiệt. Lý Kiện Hy, đã rõ, Trương Tổng, cam đoan làm đúng chỉ thị. Trác Quân, hiểu rồi, triển khai ngay lập tức. Cố Tư Mẫn, vẫn là Trương Tổng cao tay. Tề Đông Vũ, đây là thả mồi nhử để dụ cá lớn, tôi đã hiểu. Hàn Vũ Nặc, đã nhận, thân yêu. Trương Dịch khẽ bật cười khi thấy tin nhắn của Hàn Vũ Nặc. Hàn Vũ Nặc là người phụ nữ thông minh và đã ở bên Trương Dịch nhiều năm. Tuy nhiên, so với Tô Minh Ngọc, Hàn Vũ Nặc chưa bao giờ nhận được sự công nhận tương xứng từ giới tài chính. Lần này, được tham gia kế hoạch kinh doanh của Trương Dịch, cô ra sức thể hiện và không quên nhắc mọi người rằng cô là người phụ nữ thân yêu của ông. Trương Dịch không để tâm đến những mưu kế nhỏ nhặt này. Đối với ông, phụ nữ đáng yêu một chút mới thú vị. Tiếp theo, xem ai kiên trì được lâu hơn. Trương Dịch gõ nhịp tay lên bàn, mỉm cười. Thị trường chứng khoán vốn dĩ là một cuộc chiến không khoan nhượng.
Từ trước đến nay, chưa bao giờ tồn tại khái niệm cả hai bên đều thắng. Cả Trương Dịch và đảo Đông Cực đều đang đổ tiền vào thị trường một cuộc chiến tài chính không có lối thoát cho bên yếu thế. Ai có thể kiên trì đến cuối cùng, người đó sẽ là kẻ chiến thắng. Hoặc đạt được tất cả, hoặc mất sạch, đây chính là lý do vì sao bao người đầu tư cổ phiếu, cuối cùng lại trắng tay đến mức phải nhảy lầu tự tử. Nhưng lần này, Trương Dịch tin chắc rằng hắn sẽ là người chiến thắng. Lúc này, điện thoại di động của Trương Dịch bỗng reo lên. Đầu dây bên kia là một người quen cũ, đến từ Thịnh Kinh, Triệu Lập Khiêm, người phát ngôn của một tổ chức có tầm ảnh hưởng lớn. Trương Dịch thường xuyên thấy ông trên TV, luôn có ấn tượng tốt về sự chuyên nghiệp và điềm tĩnh của ông. Chính vì vậy, lần gặp nhau tại Đại hội Internet toàn quốc năm ngoái, anh đã lưu lại phương thức liên lạc, mặc dù chẳng nghĩ có ngày sẽ sử dụng. Bất ngờ là, hơn một năm sau, Triệu Lập Khiêm lại chủ động liên lạc với hắn. Khi Trương Dịch bắt máy, giọng nói trầm ấm, lịch thiệp của Triệu Lập Khiêm vang lên, "Trương tiên sinh, đã lâu không gặp, ngài dạo này vẫn khỏe chứ?" Trương Dịch mỉm cười đáp, "Tôi vẫn rất ổn, không bệnh tật, không vấn đề gì cả, mọi thứ đều thuận lợi." Qua cách nói bình thản và tự tin của Trương Dịch, Triệu Lập Khiêm có thể nhận ra rằng hắn đang kiểm soát tình hình rất tốt trong chiến dịch bán khống đảo Đông Cực lần này. "Trương tiên sinh, lần này tôi gọi đến là để chuyển cho ngài một thông điệp liên quan đến đảo Đông Cực." Trương Dịch khẽ ngả người về phía trước, nếu Triệu Lập Khiêm đã đích thân truyền đạt, hẳn đây là thông điệp từ các cấp cao của Thịnh Kinh. Hắn hỏi, phía trên quyết định tha thứ cho họ sao? Nếu đây là lệnh từ Thịnh Kinh, Trương Dịch buộc phải dừng kế hoạch. Dù vậy, anh vẫn còn nhiều cách khác để đối phó với đảo Đông Cực, chỉ là sẽ không thẳng thắn và trực tiếp như lần này. Triệu Lập Khiêm bật cười. "Không, hoàn toàn không phải vậy. Thịnh Kinh không đưa ra bất kỳ chỉ đạo nào. Tôi chỉ nhận nhiệm vụ chuyển lời, phía đảo Đông Cực muốn gửi một thông điệp đến ngài." Nghe vậy, Trương Dịch cảm thấy an tâm hơn. Việc Thịnh Kinh không can thiệp ngầm ám chỉ rằng họ đồng ý để anh tiếp tục hành động theo kế hoạch đã định. "Vậy tôi có thể từ chối tiếp nhận không?" Trương Dịch hỏi. "Tất nhiên, điều này tùy thuộc vào quyết định của ngài. Chúng tôi ở đây chỉ để truyền thông tin, không can thiệp vào hoạt động thương mại bình thường." Trương Dịch gật đầu, nhẹ nhàng đáp. "Vậy thì hãy giúp tôi từ chối họ. Bây giờ mới nghĩ đến việc xin lỗi, chẳng phải là quá muộn sao?" Triệu Lập Khiêm không hề bất ngờ trước câu trả lời của hắn. Ông nói thêm, "Thịnh Kinh ủng hộ ngài tiếp tục hành động, thậm chí còn khuyến khích một cú đòn mạnh hơn nữa để đối phương phải chịu đả kích sâu sắc, nhưng có một điều ngài cần ghi nhớ." Trương Dịch trầm giọng hỏi, "Là gì?" Triệu Lập Khiêm giải thích, "Trong bất kỳ trường hợp nào, việc ngài trừng phạt đảo Đông Cực cũng không được làm lung lay nền tảng kinh tế của họ. Ít nhất, không để điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân. Nếu họ rơi vào cảnh lầm than, hình ảnh của chúng ta sẽ bị tổn hại. Mà cuối cùng, vấn đề này vẫn sẽ rơi vào tay Thịnh Kinh để giải quyết." Trương Dịch gật đầu, hoàn toàn hiểu được những lo lắng này. Thịnh Kinh không muốn vì lợi ích cá nhân của hắn mà kéo cả hệ thống kinh tế của đảo Đông Cực sụp đổ, đặc biệt khi vấn đề này sớm muộn gì cũng liên quan đến họ. Hắn bình thản đáp, "Xin hãy yên tâm truyền đạt lại với các lãnh đạo. Lần này, mục tiêu của tôi chỉ là gửi đến họ một bài học để cảnh tỉnh, không đến mức phá hủy toàn bộ nền kinh tế của họ. Sau khi chuyện này kết thúc, tôi sẽ tham gia vào việc tái thiết kinh tế đảo Đông Cực. Đương nhiên, điều kiện tiên quyết là tôi phải nắm trong tay quyền kiểm soát tập đoàn Mediatek và các yếu tố cốt lõi của thị trường kinh tế đảo Đông Cực. Đến khi đó, việc phát triển hay không đều do tôi quyết định. Và chắc chắn, tôi sẽ làm mọi thứ tốt nhất để xây dựng lại nơi này." Triệu Lập Khiêm bật cười. "Được rồi, tôi hiểu, tôi sẽ báo cáo lại đầy đủ." Cuộc nói chuyện kết thúc, Triệu Lập Khiêm chỉ đơn giản thực hiện hình thức chuyển lời từ phía đảo Đông Cực. Tuy nhiên, chứng kiến cảnh đảo Đông Cực hèn mọn cầu xin, ông ta cảm thấy hả hê. Làm việc tại Hồng Lư Tự suốt nhiều năm, ông ta đã quá quen với cảnh những quốc gia nhỏ bé như đảo Đông Cực gặp khó khăn. Mặc dù vì lý do ngoại giao, Phiêu Lượng Quốc không trực tiếp ra mặt tấn công đảo Đông Cực, nhưng việc một doanh nhân như Trương Dịch đứng ra trả đũa lại là điều không thể phù hợp hơn. Không lâu sau, thông tin Trương Dịch từ chối đàm phán đã đến tai đảo Đông Cực. Điều này khiến Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi vô cùng đau đầu. Rõ ràng, Trương Dịch ngay từ đầu đã không có ý định hòa giải. Với hắn đây là một ván cược không khoan nhượng. Đảo Đông Cực giờ đây chỉ còn một lựa chọn duy nhất, bằng mọi giá, phải đánh bại Trương Dịch trong trận chiến tài chính này, dù cái giá phải trả có đau đớn đến đâu. Nếu thất bại, họ sẽ phải chứng kiến hệ thống tài chính bị phá hủy và tài sản quốc gia rơi vào tay Trương Dịch. Để xoa dịu dư luận, Lý Anh Nam ngay lập tức đưa ra một tuyên bố công khai, ám chỉ rằng Trương Dịch đang sử dụng tư thù cá nhân để gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến mối quan hệ giữa hai bên. Bà ta còn cáo buộc hành động của Trương Dịch là vô trách nhiệm và gây bất hòa nghiêm trọng. Tuy nhiên, tập đoàn Thịnh Thế nhanh chóng phản hồi, tuyên bố rằng tất cả các hành động của Trương Dịch hoàn toàn hợp pháp và không liên quan đến tư thù cá nhân. Trong tuyên bố, Trương Dịch còn khéo léo nhấn mạnh mong muốn hợp tác lâu dài với đảo Đông Cực.
Dù hai bên đưa ra những tuyên bố trái ngược, nhưng dư luận đều nghiêng về phía Trương Dịch. Có 3 lý do chính khiến Trương Dịch chiếm ưu thế hoàn toàn trong trận chiến dư luận. Kịch bản được chuẩn bị kỹ lưỡng, Trương Dịch khéo léo sử dụng những trải nghiệm tại đảo Đông Cực để xây dựng hình ảnh người bị hại, từ đó giành được sự ủng hộ của dư luận quốc tế. Chiến lược mua chuộc lòng dân, hắn mạnh tay chi 100 tỷ hạ tệ vào các chương trình hỗ trợ người trẻ tại đảo Đông Cực, đối tượng nắm giữ sức mạnh truyền thông lớn nhất trên Internet. Các sản phẩm của Trương Dịch giờ đây xuất hiện khắp nơi, và phần lớn giới trẻ tại đảo Đông Cực coi ông như một người hùng. Tâm lý dân chúng, nhiều người trẻ tại đảo Đông Cực đã không còn tha thiết với tình hình kinh tế trong nước. Với số tiền hỗ trợ từ Trương Dịch, họ sẵn sàng nghỉ việc, tận hưởng cuộc sống và thậm chí tìm kiếm cơ hội ở nước ngoài nếu cần. Đối với họ, kinh tế quốc gia sụp đổ không còn là vấn đề cá nhân. Khi nhận ra rằng hòa đàm là điều không tưởng, Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi chỉ còn cách dốc toàn bộ nguồn lực để cố thủ trên thị trường chứng khoán. Hàng ngày, ngay khi thị trường mở cửa, cổ phiếu của Mediatek trở thành tâm điểm chú ý, giá cổ phiếu dao động mạnh mẽ, kéo theo ảnh hưởng lớn đến toàn bộ thị trường. Thậm chí, một số công ty liên quan đến Mediatek còn chứng kiến biến động giá cổ phiếu khốc liệt hơn cả công ty này. Trước tình thế đó, Lý Anh Nam ban lệnh khẩn, tuyệt đối không được để giá cổ phiếu của Mediatek rơi xuống mức sụp đổ. Bà ta yêu cầu các ngân hàng trong nước sử dụng cả dự trữ ngoại tệ để ổn định giá cổ phiếu. Mediatek sụp đổ sẽ kéo theo toàn bộ thị trường chứng khoán của đảo Đông Cực sụp đổ, gây ra khủng hoảng kinh tế và xã hội nghiêm trọng. Ai cũng hiểu điều này, áp lực đè nặng lên từng quyết định của các nhà quản lý. Mediatek giống như một cây đại thụ khổng lồ cắm rễ sâu trên một hòn đảo nhỏ. Bộ rễ của nó trải rộng khắp mọi ngóc ngách, cành lá vươn dài che phủ toàn bộ hòn đảo, tạo nên một hệ sinh thái râm mát. Nhưng một khi cây đại thụ này ngã xuống, hệ sinh thái của hòn đảo cũng sẽ sụp đổ theo. Vì vậy, tập đoàn Mediatek không thể đổ. Mặc dù ai cũng hiểu rõ rằng, sau khi để mất phần lớn thị trường cao cấp vào tay tập đoàn Thịnh Thế, giá cổ phiếu của Mediatek đã bị đẩy lên mức không thực tế và tập đoàn này đang đối mặt với nhiều vấn đề nghiêm trọng. Tuy nhiên, trước mắt, tất cả đều phải giả vờ phớt lờ những nguy cơ đó để giữ cho tình hình ổn định. Trái lại, Trương Dịch và đội ngũ của hắn lại cực kỳ bình tĩnh. Mỗi ngày, họ đều đổ một lượng tiền nhất định vào cả thị trường chứng khoán và thị trường tiền tệ, đồng thời thực hiện hai chiến thuật. Bán tháo cổ phiếu Mediatek, từng chút một, họ hạ giá cổ phiếu để gây áp lực lên thị trường. Bán tháo đồng nội tệ, mới đồng tệ, hành động này khiến giá trị đồng tiền bị ảnh hưởng, tạo thêm khó khăn cho đảo Đông Cực. Sau đó, khi giá rớt xuống thấp, họ lại thu mua và bán tháo lần nữa. Chu kỳ này được lặp đi lặp lại một cách có chiến lược, vừa kéo dài sức ép vừa khiến đối thủ phải đổ thêm tiền vào để giữ giá. Trong tay Trương Dịch, lượng lớn đồng Đông Tân và cổ phiếu Mediatek đã được tích trữ từ trước. Thậm chí, hắn còn mượn thêm cổ phiếu từ các tổ chức tài chính để làm tăng đạn dược của mình. Nếu muốn, Trương Dịch hoàn toàn có thể ném tất cả số cổ phiếu và đồng tiền này ra thị trường cùng một lúc, gây ra cú sốc nghiêm trọng cho Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi. Nhưng thay vì kết liễu nhanh chóng, han chon cách đao cùn cắt thịt, tạo ra áp lực vừa đủ để đối thủ phải liên tục rót tiền vào thị trường. Chiến lược của Trương Dịch không phải là một âm mưu bí mật. Nó là hành động có thể dự đoán trước, nhưng lại không dễ đối phó. Ngay cả khi Lý Anh Nam và Quách Phượng nghi ngờ rằng họ đang bị dụ vào bẫy, họ cũng không còn lựa chọn nào khác, phải đánh đổi giữa. Chấp nhận mất 500 tỷ USD ngay lập tức và chấm dứt tổn thất. Đánh cược vào việc thị trường sẽ hồi phục, dù có nguy cơ mất đến 1.000 tỷ USD hoặc hơn. Cả hai đều hiểu rằng nếu chọn cách đầu hàng, hệ thống tài chính của đảo Đông Cực sẽ đối mặt với sự sụp đổ toàn diện. Và vì vậy, họ buộc phải chọn cách thứ hai, liều lĩnh đặt cược với hy vọng cứu vãn tình hình. Đã nửa tháng trôi qua kể từ khi Trương Dịch tuyên bố chiến lược bán khống đảo Đông Cực. Trong khoảng thời gian này, giá cổ phiếu của tập đoàn Mediatek liên tục biến động, cuối cùng ổn định ở mức 86 đô la Mỹ trên một cổ phiếu. Đây là kết quả dù có sự can thiệp của đảo Đông Cực bằng cách sử dụng dự trữ ngoại tệ để hỗ trợ. Tuy nhiên, tình hình không chỉ dừng lại ở việc Trương Dịch và các tập đoàn tài chính lớn đổ vốn vào thị trường. Trương Dịch đã giao phần lớn công việc điều hành thị trường cho Hàn Vũ Nặc và đội ngũ, bao gồm các chuyên gia tài chính hàng đầu từ Đông Sơn Hội và 3 tập đoàn lớn khác. Họ là những người lão luyện trong việc thao túng thị trường, biết chính xác thời điểm nên mua vào và khi nào nên bán ra. Trong khi đó, Trương Dịch tập trung vào việc cắt đứt mọi đường thoát của tập đoàn Mediatek. Chỉ trong nửa tháng, 95% khách hàng của Mediatek tại khu vực Đông Nam Á và Đông Âu đã chuyển sang hợp tác với tập đoàn Thịnh Thế. Với lợi thế công nghệ vượt trội, Trương Dịch đã cung cấp những ưu đãi mà Mediatek không thể cạnh tranh. Dù trước đây khách hàng có quan hệ tốt với Mediatek, họ vẫn không thể cưỡng lại lợi ích kinh tế lớn mà Trương Dịch mang đến. Kết quả, hàng loạt khách hàng thông báo hủy hợp đồng với Mediatek. Việc này gây ra một làn sóng bán tháo cổ phiếu Mediatek trên thị trường chứng khoán. Giá cổ phiếu, vốn phụ thuộc vào niềm tin của thị trường, nhanh chóng rơi tự do. Trương Dịch, dù không phải chuyên gia về thị trường chứng khoán,
nhưng có tầm nhìn chiến lược rất rõ ràng. Hắn hiểu rằng nếu thị trường mất niềm tin, cổ phiếu chỉ còn là một tờ giấy vô giá trị. Thực tế, giá trị thực của cổ phiếu MediaTek lúc này chưa đến 30 đô la Mỹ, nhưng nhờ dòng vốn từ đảo Đông Cực bơm vào, giá vẫn duy trì ở mức 86 đô la Mỹ. Điều này đồng nghĩa với việc giá cổ phiếu đang chứa đựng một bong bóng khổng lồ và đây chính là cơ hội để giới đầu tư quốc tế trục lợi. Không chỉ Trương Dịch, nhiều nhà đầu cơ quốc tế cũng nhận ra sự sụp đổ không thể tránh khỏi của đảo Đông Cực và tập đoàn MediaTek. Họ đổ xô vào thị trường, hy vọng kiếm chút lợi nhuận từ tình trạng hỗn loạn này. Tuy đến muộn và không được hưởng phần thịt, họ vẫn cố gắng hút được chút canh. Ngày 28 tháng 10, Trương Dịch, dựa trên phản ứng của đảo Đông Cực và MediaTek, đoán rằng họ đã cạn kiệt nguồn tài chính. Bản thân hắn cũng đã sử dụng hơn một nửa nguồn lực của mình nhưng vẫn nắm trong tay hơn 3.000 tỷ nhân dân tệ và 20% cổ phần của MediaTek. Hắn quyết định không kéo dài cuộc chơi thêm nữa mà tổ chức một trận quyết chiến cuối cùng để đánh sập hoàn toàn đối thủ. Sáng hôm đó, trước khi thị trường chứng khoán mở cửa, Trương Dịch tự tay gọi cho Trác Quân, Tề Đông Vũ, Cố Tư Mẫn và Lý Thành Húc để thông báo về GG. Các tài phiệt lớn nghe tin đều vô cùng phấn khích. Họ đã đầu tư hơn 1.000 tỷ nhân dân tệ vào kế hoạch này, chỉ chờ ngày đảo Đông Cực và MediaTek sụp đổ để thu hoạch lợi nhuận. Một khi nền kinh tế của đảo Đông Cực lao dốc, đồng nội tệ của họ sẽ giảm giá trị nghiêm trọng, tạo cơ hội cho các nhà đầu tư quốc tế vơ vét tài sản. Ngay khi thị trường chứng khoán mở cửa, hơn 10.000 tỷ nhân dân tệ bị bán tháo điên cuồng. Giá trị đồng nội tệ đảo Đông Cực lập tức bị ép xuống chỉ còn một nửa so với giá mở cửa ban đầu, một cú chém ngang lưng vô cùng khốc liệt. Cuộc đối đầu trên thị trường tài chính, Trương Dịch và MediaTek. Trên thị trường chứng khoán, Trương Dịch hoàn toàn chịu trách nhiệm thao túng 20% cổ phiếu của tập đoàn MediaTek theo thỏa thuận với các tập đoàn lớn. Ngay trong ngày quyết chiến, hắn đã bán tháo toàn bộ số cổ phiếu này, tạo ra áp lực lớn đối với giá cổ phiếu của MediaTek. Cùng ngày, thông qua các mối quan hệ với quan chức và truyền thông, Trương Dịch công bố một thông tin chấn động, máy in chip Hải Âu 2 đã được nghiên cứu thành công. Hiệu suất của thế hệ mới được dự đoán cao gấp 10 lần thế hệ trước, với độ chính xác đạt tới 0,5 nanomet, 50 pm. Sản phẩm dự kiến sẽ được ra mắt đầu năm sau. Đáng chú ý, danh sách hợp tác sản xuất bao gồm các ông lớn như Qualcomm, Samsung và Một, nhưng lại hoàn toàn vắng bóng cái tên MediaTek. Những thông tin liên tiếp như vậy khiến giá cổ phiếu MediaTek lao dốc không phanh, giảm tới 70% trong một ngày. Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi, những người đứng đầu đảo Đông Cực, nhận thấy đây là một cuộc tấn công toàn diện, lập tức tổ chức các biện pháp phòng thủ. Huy động vốn lớn, ngân hàng trung dân được lệnh rút toàn bộ nguồn vốn có thể điều động, với 10.000 tỷ nhân dân tệ được sử dụng để thu mua đồng nội tệ, nhằm ổn định tỷ giá. Hỗ trợ cổ phiếu, trích 50 tỷ USD từ dự trữ ngoại tệ để nâng giá cổ phiếu MediaTek, củng cố niềm tin của các nhà đầu tư. Thao túng truyền thông, đưa tin rằng MediaTek đã hoàn thiện công nghệ sản xuất chip 1 nanomet và có thể sản xuất hàng loạt trong tương lai gần, đồng thời cam kết vượt qua thịnh thế trong vòng 3 năm. Dẫu vậy, những tuyên bố này đều chỉ là lời nói dối nhằm cứu vãn tình hình. Cuộc chiến niềm tin trên thị trường. Giữa tình trạng hỗn loạn, việc các cổ đông nhỏ quyết định bán hay giữ cổ phiếu trở thành yếu tố sống còn. Nếu họ cũng bán tháo, MediaTek sẽ thực sự sụp đổ. Trận chiến này giờ chỉ xoay quanh việc ai sở hữu nguồn lực tài chính mạnh hơn. Dù vậy, áp lực ngày càng đè nặng lên đảo Đông Cực khi họ phải chi nhiều tiền hơn để chống lại xu hướng suy thoái rõ rệt. Kể từ lúc thị trường mở cửa vào 9 giờ sáng, đồng nội tệ đảo Đông Cực và cổ phiếu MediaTek rơi tự do như đang ngồi trên cáp treo đứt dây. Cả thế giới dõi theo diễn biến này, bởi kết quả của cuộc chiến sẽ định hình tương lai kinh tế của toàn đảo Đông Cực. Trương Dịch ngồi tại nhà, trước màn hình TV 100 inch hiển thị toàn cảnh thị trường. Ánh mắt sắc bén của hắn dán chặt vào biểu đồ giá, tuy vẻ ngoài bình tĩnh, nhưng trong lòng hắn không ngừng dậy sóng. Trận chiến tài chính với quy mô hàng nghìn tỷ USD này mang đến cảm giác kích thích mãnh liệt, khiến hắn không thể kìm nén sự phấn khích. Chỉ trong buổi sáng, đồng nội tệ đảo Đông Cực giảm 15% giá trị, còn cổ phiếu MediaTek tụt 18%. Dù vậy, sức chống trả từ phía đảo Đông Cực vẫn mạnh hơn dự tính. Cố Tư Mẫn nhận xét với Trương Dịch: bọn họ kiên cường hơn tôi nghĩ, nếu cứ tiếp tục thế này, chúng ta thắng nhưng sẽ không dễ dàng. Thực tế, dù nắm giữ nguồn lực lớn, đội ngũ của Trương Dịch vẫn không thể sánh với ngân hàng và dự trữ ngoại tệ của đảo Đông Cực, một khu vực kinh tế toàn diện. Hơn nữa, Lý Anh Nam có thể huy động nguồn lực từ các doanh nghiệp lớn trong khu vực. Sự đoàn kết này giúp đảo Đông Cực tạm thời trụ vững. Tuy nhiên, nếu chỉ dựa vào những bước đi hiện tại, lợi nhuận của Trương Dịch và các tập đoàn liên minh sẽ bị giới hạn. Đồng thời, thiệt hại của đảo Đông Cực cũng vẫn nằm trong ngưỡng chịu đựng. Kết quả này không phải điều Trương Dịch mong muốn. Chúng ta đã không còn đủ nguồn lực tài chính để tiếp tục. Tề Đông Vũ, đại diện tập đoàn Hồng Sơn, lên tiếng: lần này chúng ta đã đầu tư 1.500 tỷ nhân dân tệ, vượt xa dự tính ban đầu. Nhưng đảo Đông Cực phản kháng vô cùng quyết liệt. Tình thế không mấy khả quan,
Nếu sau nhiều tháng nỗ lực mà kết quả chỉ là vài trăm triệu nhân dân tệ lợi nhuận, thì điều đó chẳng đáng so với số tiền đầu tư khổng lồ. Đặc biệt, đối với Trương Dịch, người đã vay mượn cổ phần Mediatek từ các nhà đầu tư với lãi suất lên tới hàng trăm tỷ, đây rõ ràng không phải viễn cảnh hắn mong đợi. Trương Dịch lặng lẽ đọc các tin nhắn từ những nhà tài phiệt gửi tới, sau đó đặt điện thoại xuống bàn mà không nói một lời. Cả đảo Đông Cực hôm nay ngập tràn không khí căng thẳng. Dù không phải ai cũng đầu tư cổ phiếu, nhưng mọi người đều cảm nhận được sự bất thường trong bầu không khí nặng nề. Tháng 10 ở vùng khí hậu nhiệt đới, không khí oi bức và ẩm ướt đến mức tưởng như đang chìm trong bùn lầy. Trong phòng điều hòa mát lạnh, Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi và những người đứng đầu đảo Đông Cực vẫn đẫm mồ hôi vì lo lắng. Khi giá cổ phiếu và đồng nội tệ dần ổn định, hai người thở phào nhẹ nhõm đôi chút. Lý Anh Nam ngồi trên ghế, tỏ vẻ tự đắc. Dù bọn họ có cố gắng thế nào, chắc chắn không ngờ được nền kinh tế của đảo Đông Cực lại mạnh mẽ như thế. Câu nói đầy tự hào, nhưng thư ký bên cạnh bà ta không thể che giấu nỗi lo lắng. Để duy trì sự ổn định này, đêm qua Lý Anh Nam đã phải triệu tập toàn bộ các ông trùm kinh tế lớn của đảo Đông Cực, bao gồm cả đại diện các công ty đa quốc gia, nhằm huy động nguồn vốn khổng lồ bảo vệ nền kinh tế của hòn đảo trong trận chiến tài chính khốc liệt này. Để gom đủ số tiền cần thiết, Lý Anh Nam đã chấp nhận những điều kiện nặng nề từ các tập đoàn lớn. Sau khi vượt qua cuộc khủng hoảng, các doanh nghiệp này sẽ được hưởng những chính sách ưu đãi thuế kéo dài trong 10 năm, cùng các điều khoản có lợi cho họ trong việc quản lý nhân sự, thậm chí bóc lột lao động. Nếu những thông tin này bị lộ ra, chính quyền chắc chắn sẽ phải đối mặt với làn sóng phản đối dữ dội. Thậm chí, việc bảo vệ an ninh cho các văn phòng chính phủ sẽ cần đến lực lượng vũ trang. Lý Anh Nam chấp nhận đánh đổi lợi ích của người dân để đổi lấy sự hỗ trợ từ các tập đoàn lớn. Đây rõ ràng không phải một quyết định sáng suốt và rất có thể sẽ dẫn đến những hệ lụy nghiêm trọng trong tương lai, còn tệ hại hơn cả cuộc khủng hoảng kinh tế hiện tại. Tuy nhiên với Lý Anh Nam, ưu tiên hàng đầu vẫn là đánh bại Trương Dịch. Bà ta tập trung toàn bộ nguồn lực để ký kết một loạt hiệp ước với giới tư bản, mặc kệ những hậu quả lâu dài. Những nỗ lực của đảo Đông Cực đã mang lại hiệu quả rõ ràng. Với lượng vốn khổng lồ đổ vào, giá cổ phiếu của Mediatek và đồng nội tệ tạm thời chững lại. Tuy nhiên, việc đưa giá trị trở về mức trước khủng hoảng là điều không thể, bởi bong bóng tài chính đã bị thổi phồng quá lớn. Dù vậy, chỉ cần giữ được sự ổn định, đảo Đông Cực vẫn có thể từng bước lấp đầy những lỗ hổng trong tương lai và tránh một cuộc khủng hoảng nặng nề hơn. Dùng hết tất cả nguồn lực còn lại. Lý Anh Nam ra lệnh, giọng nói toát lên vẻ tự mãn. Xung quanh bà ta là những nhà kinh tế hàng đầu của đảo Đông Cực, từ các giáo sư đại học đến cố vấn kinh tế của các tập đoàn lớn. Họ đồng lòng đưa ra chiến lược để bảo vệ nền kinh tế của hòn đảo, dù cái giá phải trả là không hề nhỏ. Trong cuộc họp chiến lược, một giáo sư kinh tế học từ Đại học Tề Bắc được mời tham gia hỗ trợ Lý Anh Nam trong cuộc chiến này, đẩy nhẹ gọng kính và đưa ra nhận định. Dựa trên tính toán của tôi về tập đoàn Thịnh Thế và Đông Sơn Hội, nguồn tài chính mà họ nắm giữ đã gần như cạn kiệt. Ông tiếp tục, các công ty niêm yết đều có thể dễ dàng tính toán dòng tiền. Tập đoàn Thịnh Thế dù kinh doanh toàn cầu, nhưng thông qua các phương pháp số học, có thể ước đoán rằng họ không còn nhiều khả năng tài chính. Lý Anh Nam hài lòng gật đầu, giọng nói tràn đầy tự tin. Nói cách khác, họ không còn đủ tiền để tiếp tục tấn công chúng ta đã thắng. Bà ta đứng dậy, bày ra dáng vẻ kiêu ngạo của kẻ chiến thắng, thậm chí còn định ôm chúc mừng những người xung quanh. Giáo sư kinh tế học nhẹ gật đầu. Trên lý thuyết là như vậy, trừ phi họ có thể tìm được một nguồn tài chính lớn từ bên ngoài. Câu nói này khiến bầu không khí trong phòng họp chững lại. Lấy tài chính từ bên ngoài, điều đó gần như là bất khả thi. Lý Anh Nam cau mày, những nhà đầu tư quốc tế tiềm năng đều đã tham gia vào trận chiến này. Không còn ai khác sẵn sàng hoặc có khả năng đổ thêm tiền. Giáo sư khẽ mỉm cười. Đúng vậy, tôi chỉ đưa ra một giả thuyết thận trọng thôi. Cũng có thể họ sẽ thử vay ngân hàng chăng? Ha ha ha. Trong khi đó, Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, ánh mắt tập trung vào biểu đồ thị trường chứng khoán đang dần ổn định. Hắn bật cười, tự nhủ. Đúng là một khu vực có nội tình đáng nể. Để huy động được từng ấy tiền, không biết họ đã phải trả cái giá đắt đến nhường nào. Rồi hắn nhấc điện thoại, đôi mắt ánh lên sự tự tin. Nhưng các người làm được, thì ta, Trương Dịch, cũng sẽ làm được. Ta chưa bao giờ đánh một trận mà không chuẩn bị kỹ lưỡng, càng không đánh giá thấp bất kỳ đối thủ nào. Tiếng gõ cửa vang lên, tùng tùng. Trương Dịch rất thích âm thanh này, bởi trong nhà anh, cửa phòng không lắp khóa tự động. Hắn luôn tưởng tượng người gõ cửa là cô hầu gái nặc nặc, với đôi tay trắng nõn và dáng vẻ nhỏ nhắn dễ thương, điều đó làm anh thấy thư giãn. Chủ nhân, có khách đến, giọng nói ngọt ngào của nặc nặc vang lên. Vào đi. Trương Dịch nhấp một ngụm trà, giữ phong thái bình tĩnh như thể thế cục trước mắt không ảnh hưởng gì đến hắn. Nặc nặc bước vào, nhẹ nhàng chỉnh lại váy hầu gái, rồi nói. Thưa chủ nhân, đó là chủ tịch Tào Minh Nghĩa của tập đoàn Hoa Dân. Nghe đến cái tên này, ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sắc bén. Hắn đứng dậy ngay lập tức.
Đi thôi, chúng ta ra đón chủ tịch Tào. Nặc Nặc nhanh chóng đưa áo khoác cho Trương Dịch. Việc Trương Dịch đích thân ra cửa đón khách là điều hiếm thấy, nhưng Tào Minh Nghĩa, chủ tịch tập đoàn Hoa Dân, tập đoàn sở hữu ngân hàng lớn nhất trong nước, là người có đủ tư cách để được đối đãi như vậy. Tào Minh Nghĩa, một người đàn ông khoảng 50 tuổi, vóc dáng gầy gò, mái tóc ngắn, đôi mắt sắc bén như chim ưng. Trong giới kinh doanh, ông được kính trọng đến mức các đại lão phải dè chừng. Không ít người trong thầm lặng gọi ông là thần tài bởi sự giàu có và quyền lực của ông. Tập đoàn Hoa Dân mà ông lãnh đạo có danh tiếng lẫy lừng trong nước, sở hữu nguồn tài chính khổng lồ. Chỉ riêng ngân hàng Hoa Dân cũng đã là một biểu tượng cho sự thịnh vượng và quyền lực. Trương Dịch biết rằng sự xuất hiện của Tào Minh Nghĩa không phải ngẫu nhiên. Một tháng trước, hắn đã từng có cuộc gặp riêng với Tào để trao đổi về kế hoạch tương lai. Giờ đây, sự hiện diện của Tào tại thời điểm quan trọng này chắc chắn sẽ thay đổi cục diện của trận chiến. Vừa nhìn thấy Tào Minh Nghĩa, Trương Dịch nở một nụ cười rạng rỡ, bước tới bắt tay thật chặt. Tào tổng, cuối cùng anh cũng đến. Tào Minh Nghĩa bật cười sảng khoái 2 tiếng. Trương tổng, lần này tôi không tới vô ích chứ? Chắc chắn không, anh đến đúng lúc lắm. Trương Dịch vội mời Tào Minh Nghĩa vào phòng tiếp khách riêng. Không phí thời gian xã giao, Tào Minh Nghĩa nhanh chóng lấy từ chiếc cặp da đen mang theo một tập hồ sơ, đưa tới tay Trương Dịch. Đây là khoản vay 6.000 tỷ đồng mà các anh yêu cầu. Chỉ cần ký vào hợp đồng này, tiền sẽ lập tức được chuyển vào tài khoản của tập đoàn anh. Trương Dịch không chần chừ, lướt qua hợp đồng mà chẳng buồn đọc kỹ rồi nhanh chóng ký tên. Khi hợp tác với doanh nghiệp tư nhân, việc cẩn trọng là điều cần thiết, nhưng Tào Minh Nghĩa lại đại diện cho giới thượng lưu của Thịnh Kinh, chẳng cần phải vòng vo hay lo ngại bất kỳ chiêu trò nào. Có được khoản tiền này, chiến sự ở đảo Đông Cực chắc sẽ ngã ngũ, đúng không? Tào Minh Nghĩa hỏi với ánh mắt đầy hứng thú. Ký xong hợp đồng, Trương Dịch đưa lại cho Tào Minh Nghĩa, mỉm cười gật đầu. Chỉ cần thêm một đòn quyết định nữa thôi. Một tháng trước, khi lên kế hoạch tấn công đảo Đông Cực, Trương Dịch đã tính toán mọi khả năng và xin ý kiến từ Thịnh Kinh. Không ngờ rằng, không chỉ nhận được sự chấp thuận, mà còn được họ hứa sẽ hỗ trợ mạnh mẽ. Do đó, Trương Dịch yêu cầu vay 3.000 tỷ từ ngân hàng trung dân, nhưng Thịnh Kinh không chỉ duyệt mà còn nâng lên gấp đôi 6.000 tỷ, tương đương 1.000 tỷ USD. Khoản tiền này chiếm hơn một nửa dự trữ ngoại hối của đảo Đông Cực, cũng là con bài quan trọng nhất trong tay Trương Dịch. Sau khi hợp đồng được ký, Tào Minh Nghĩa lập tức rời đi vì biết Trương Dịch không có thời gian để tiếp chuyện. Trương Dịch cũng nhanh chóng liên lạc với Hàn Vũ Nặc. Tài khoản của chúng ta vừa nhận được 6.000 tỷ. Hãy dồn hết khoản tiền này vào kế hoạch. Trương Dịch ra lệnh dứt khoát. Giọng Hàn Vũ Nặc ở đầu dây bên kia run rẩy không tin nổi. 6.000 tỷ, thật là một con số khổng lồ. Đúng vậy, đã đến lúc kết thúc mọi chuyện rồi. Trương Dịch trả lời, giọng điệu bình thản nhưng trong lòng thì rộn ràng pha chút căng thẳng. Rõ, em sẽ làm ngay. Hàn Vũ Nặc sau khi nhận được lệnh liền lập tức hành động. Bắt đầu gom hàng thật nhiều cho anh, sau đó bán phá giá. Cổ phiếu Mediatek và đồng Đông Tân, bao nhiêu gom hết. Tại đảo Đông Cực, trong văn phòng chính phủ và trụ sở tập đoàn Mediatek. Nhìn thị trường chứng khoán đang dần ổn định, Lý Anh Nam và Quách Phượng Nghi thở phào nhẹ nhõm. Quả thật là một tình thế ngàn cân treo sợi tóc, những gì họ vừa trải qua quá căng thẳng, khiến cả hai không ngừng đổ mồ hôi lạnh. Cuối cùng cũng kết thúc rồi, Quách Phượng Nghi thở dài nhẹ nhõm. Ông ta quay sang người cháu trai trẻ tuổi đang đứng cạnh mình, nắm lấy tay cậu rồi nói, lần này chúng ta đã thành công chống đỡ đợt tấn công của Trương Dịch. Vậy là thế lực của Trần Tử Duy cũng sụp đổ rồi. Khi mọi chuyện kết thúc, ông sẽ dọn sạch tàn dư của nhà họ Trần trong tập đoàn. Đến lúc đó, Mediatek sẽ hoàn toàn sạch sẽ, không còn bất kỳ mối lo nào nữa. Quách Sùng Nghĩ gật đầu hào hứng, ánh mắt tràn đầy kỳ vọng. Nhưng đúng lúc này, màn hình lớn trong phòng bỗng chuyển sang màu xanh lục, báo hiệu khẩn cấp. Giá cổ phiếu tưởng chừng đã ổn định đột ngột lao dốc không phanh, tựa như một cú trượt dài xuống vực thẳm. Cùng lúc đó, tại văn phòng chính phủ đảo Đông Cực, tình hình cũng diễn ra tương tự. Giá trị đồng Đông Tân và cổ phiếu tập đoàn Mediatek đồng loạt rơi tự do trên thị trường. Có người đang xả hàng lượng lớn tiền tệ của chúng ta và cả cổ phiếu của Mediatek. Sao có thể như vậy được? Trương Dịch đáng lẽ phải cạn sạch tiền rồi chứ? Không rõ, nhưng nguồn tiền vừa đổ vào thị trường này quá khổng lồ, ước tính khoảng 1.000 tỷ USD. Chúng ta không thể chống đỡ nổi. Nhân viên giao dịch hoảng loạn gào lên, tinh thần hoàn toàn sụp đổ. Họ đã sử dụng toàn bộ dự trữ ngoại hối 1.600 tỷ USD, giờ đây số tiền trong tay chỉ còn chưa tới 100 tỷ. Không thể nào hấp thụ nổi lượng đồng Tân Đông và cổ phiếu Mediatek đang bị bán tháo khổng lồ như vậy. Một khi không đủ khả năng thu gom toàn bộ, lượng hàng tồn đọng trên thị trường sẽ ngay lập tức dẫn đến tình trạng giá đồng tiền và cổ phiếu lao dốc thảm hại. Bằng mọi giá phải thu mua hết, chúng ta nhất định phải làm được, Lý Anh Nam điên cuồng gào lên. Rõ ràng chiến thắng đã ở ngay trước mắt, cớ sao tình hình lại đột ngột đảo ngược như vậy? Không thể nào,
chúng ta thực sự hết sạch tiền rồi. Một chuyên gia kinh tế ngồi bần thần trên ghế, lắc đầu tuyệt vọng. Tiếng hét của Lý Anh Nam, dù có đanh thép đến đâu, cũng không thể biến ra thêm một xu. Khi nguồn dự trữ ngoại hối đã cạn kiệt, họ chỉ còn cách đứng nhìn thị trường bị thao túng và sụp đổ. Rốt cuộc là ai? Ai có thể huy động được số tiền khổng lồ như vậy chứ? Một người hét lên trong sự tuyệt vọng. Lúc này, vị chuyên gia từng khẳng định rằng Trương Dịch đã cạn tiền, ngồi thẫn thờ trên ghế, buông lời yếu ớt, người có thể đưa ra số tiền lớn như vậy không nhiều, chắc chắn là phía Thịnh Kinh đã ra tay. Cả căn phòng chìm trong cảm giác tuyệt vọng nặng nề. Sự khác biệt về sức mạnh kinh tế là điều không thể vượt qua. Chỉ một cái phẩy tay nhỏ của Thịnh Kinh cũng đủ khiến đảo Đông Cực hoàn toàn sụp đổ. Vị giáo sư quay sang Lý Anh Nam, nói lớn, lãnh đạo, bà phải đưa ra quyết định ngay. Chúng ta chỉ còn cách phong tỏa toàn bộ thị trường kinh tế, tạm dừng mọi giao dịch, đồng thời áp dụng cơ chế tỷ giá thả nổi mới có thể giảm thiểu thiệt hại. Lý Anh Nam cảm thấy đầu óc quay cuồng, khó nhọc hỏi lại, nếu làm vậy, chúng ta sẽ mất bao nhiêu? Ước tính sẽ thiệt hại hơn 5.000 tỷ USD. Giáo sư nói mà cảm thấy môi khô khốc, từng từ thốt ra đều khó khăn vô cùng. Lý Anh Nam cuối cùng cũng không thể trụ nổi nữa. Điều này đồng nghĩa với việc trong cơn bão tài chính này, đảo Đông Cực đã mất một con số gần bằng tổng GDP cả năm của họ. Đó còn chưa tính đến thiệt hại từ việc giá cổ phiếu tập đoàn Mediatek lao dốc và sự sụt giảm trên toàn thị trường chứng khoán của đảo Đông Cực. Có một điều chắc chắn, đảo Đông Cực vừa bước vào cơn bão kinh tế khủng khiếp nhất thế kỷ của họ. Lý Anh Nam đứng chết lặng, bà ta hiểu rằng mình đã hoàn toàn thất bại. Với sự cố nghiêm trọng này, bà ta khó lòng thoát khỏi trách nhiệm. Chưa kể, ngay từ đầu Trương Dịch đã công khai tuyên bố đây là đòn trả thù nhằm vào chính quyền đảo Đông Cực do bà ta đứng đầu. Sau chuyện này, lựa chọn duy nhất của bà ta là tự nhận lỗi và từ chức. Lãnh đạo phải ra lệnh ngay đi, chúng ta không trụ được nữa rồi. Nếu không kiểm soát được tình hình, kinh tế đảo Đông Cực sẽ không còn cứu vãn được gì nữa. Các trợ lý với gương mặt tái nhợt liên tục thúc giục. Ánh mắt Lý Anh Nam vô hồn nhìn họ, rồi khẽ gật đầu. Hành động nhỏ đó như rút cạn mọi sức lực của bà ta. Ngay sau đó, bà ngã gục xuống, ngất lịm. Bà Lý, bà Lý. Thư ký bên cạnh hoảng hốt gọi lớn. Không còn thời gian lo cho bà ấy nữa, mau lập tức thông báo ra ngoài, đóng cửa thị trường tự do của đảo Đông Cực, cấm mọi giao dịch đổi đồng Đông Tân. Một lãnh đạo bộ phận kinh tế ra lệnh, vẻ mặt cứng rắn. Thư ký run rẩy đáp, nhưng quyết định này chẳng phải cần chữ ký của bà ấy sao? Vị lãnh đạo nhìn Lý Anh Nam đang nằm bất động với ánh mắt đầy khinh thường, bà ấy đã gật đầu rồi, giờ chúng ta phải hoàn thành nốt. Tình hình cấp bách, không có thời gian đôi co nữa, mọi người, bắt đầu thực hiện ngay. Sự kính nể dành cho Lý Anh Nam đã hoàn toàn tan biến, vị lãnh đạo thậm chí chẳng buồn che giấu sự khinh bỉ của mình. Ông ta biết, sự nghiệp của bà ta đã chấm dứt. Nếu bà ta không tự từ chức, chắc chắn sẽ bị cách chức và trở thành cái tên bị gắn chặt vào cột ô nhục của lịch sử đảo Đông Cực. Lệnh được đưa ra, cả đội ngũ nhanh chóng triển khai, đóng băng toàn bộ giao dịch tiền tệ. Tuy nhiên, đối với thị trường chứng khoán, họ không dám áp dụng biện pháp mạnh tay vì đây là nơi liên quan đến nguồn vốn của các nhà đầu tư trên toàn cầu. Đóng băng thị trường chứng khoán sẽ gây ra làn sóng phản ứng dữ dội từ cộng đồng quốc tế. Điều này cũng có nghĩa, tập đoàn Mediatek hoàn toàn không được ưu tiên. Với cú đánh cuối cùng của Trương Dịch, nền kinh tế đảo Đông Cực đã sụp đổ hoàn toàn. Chính quyền bất lực phải đóng cửa thị trường tự do, cố gắng giữ lại chút vốn cuối cùng. Nhưng hành động này quá muộn màng, đưa đảo Đông Cực vào một thời kỳ khủng hoảng tài chính hiếm có trong nhiều thập kỷ. Không còn được chính quyền hậu thuẫn, giá cổ phiếu tập đoàn Mediatek ngay lập tức lao dốc thê thảm. Cổ đông nhỏ lẻ điên cuồng bán tháo cổ phiếu, đám đông như chìm trong biển tuyệt vọng. Các cổ đông lớn nắm giữ số lượng lớn cổ phiếu cũng không ngoại lệ, vội vã bán tháo để thoát thân. Từng là niềm tự hào của nhà đầu tư, nay cổ phiếu Mediatek chỉ còn là một món hàng không ai muốn giữ. Ai cũng thấy rõ, không chỉ hiện tại, tập đoàn này đã hoàn toàn mất đi cơ hội phục hồi. Mất thị trường quan trọng và nguồn cung công nghệ, họ sớm muộn sẽ bị loại khỏi ngành công nghiệp bán dẫn. Quách Phượng Nghi liên tục nuốt thuốc trợ tim mới tránh được cơn đột quỵ tại chỗ. Nhưng nhìn vào biểu đồ cổ phiếu đang cắm đầu lao dốc trên màn hình, ông ta chỉ cảm thấy trái tim mình đã chết. Tập đoàn Mediatek, chấm hết. Khi thị trường tiền tệ đảo Đông Cực đóng cửa, chính quyền thông báo sẽ thay đổi cơ chế hối đoái. Điều này đồng nghĩa với việc họ đã hoàn toàn thua trong cuộc chiến bảo vệ đồng Đông Tân. Điện thoại của Trương Dịch đổ chuông, là Hàn Vũ Nặc gọi đến bằng cuộc gọi video. Màn hình hiện lên gương mặt đầy hân hoan của những người trong cuộc, Lý Thành Húc và con trai ông ta, các lãnh đạo cấp cao từ 3 tập đoàn lớn. Hàn Vũ Nặc và cả Tô Minh Ngọc đang ở tận bên kia Thái Bình Dương, tất cả đều vui vẻ nâng ly rượu vang. Trương Dịch, chúng ta thắng rồi, Tô Minh Ngọc cười rạng rỡ. 3 tập đoàn lớn và gia đình Lý Thành Húc nhìn Trương Dịch với ánh mắt kính trọng và biết ơn. Nhờ kế hoạch của hắn,
mỗi bên đã kiếm được khoản lợi nhuận khổng lồ. Việc làm sụp đổ Đồng Đông Tân giúp họ có thể trả nợ bằng số tiền chỉ bằng 1/10 số vốn bỏ ra ban đầu. Phần còn lại chính là lợi nhuận kết xù của họ. Mỗi bên thu về ít nhất vài trăm triệu USD, trong khi Trương Dịch dẫn đầu kế hoạch, thu lợi lớn nhất. Riêng số tiền Hàn Vũ Nặc bơm vào thị trường đã thu về hơn 600 triệu USD. Các vị, cảm ơn sự hợp tác tuyệt vời này. Giờ là lúc tận hưởng chiến thắng và thu hoạch chiến lợi phẩm thôi. Trương Dịch mỉm cười, nhẹ nhàng nâng ly. Cảm ơn anh, Trương Dịch. Lần hợp tác này thực sự giúp chúng tôi nhận ra tầm nhìn chiến lược xuất sắc của anh. Rất mong có cơ hội tiếp tục hợp tác cùng anh trong tương lai. Tất cả mọi người đều không giấu được sự khâm phục trước chiến lược của Trương Dịch. Nếu không có sự chỉ đạo của hắn, chắc chắn chẳng ai trong số họ dám mạo hiểm đánh cược làm sụp đổ một nền kinh tế khu vực. Nhưng nhờ đi theo Trương Dịch, họ hầu như chẳng tốn nhiều công sức mà vẫn kiếm được hàng trăm triệu USD. Từ đầu đến cuối, việc họ cần làm chỉ đơn giản là rót vốn và làm theo chỉ đạo của anh. Thế nhưng, điều khiến đảo Đông Cực sụp đổ nặng nề chính là những bước đi táo bạo của Trương Dịch nhằm chặt đứt mọi nguồn sống của tập đoàn Mediatek. Trương Dịch chỉ mỉm cười nhẹ, nếu sau này có cơ hội, tôi rất sẵn lòng. Hắn kết thúc cuộc gọi video, sau đó liên lạc riêng với Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc. Minh Ngọc, em đã vất vả ở bên Mỹ rồi, giờ có thể quay về được rồi. Về cùng với Vũ Nặc rồi chúng ta cùng bàn bạc chuyện thâu tóm Mediatek. Tô Minh Ngọc đã quá mệt mỏi sau thời gian miệt mài ở Mỹ để vận động các tập đoàn tài chính. Trong chiến dịch lần này, dù Trương Dịch không trực tiếp hợp tác với các quỹ đầu cơ lớn như Photon Fund hay ShortGo, nhưng hắn vẫn cảm nhận rõ sự hỗ trợ từ họ thông qua những bước đi chiến lược mà Minh Ngọc đã chuẩn bị. Giờ đây, nhiệm vụ của cô đã hoàn thành, cô cũng đóng góp một phần công lớn. Nhưng đối với Trương Dịch, trận chiến còn chưa kết thúc. Hắn muốn thâu tóm trụ cột kinh tế đảo Đông Cực là tập đoàn Mediatek, từ đó tạo bàn đạp để kiểm soát toàn bộ nền kinh tế của khu vực này. Vài trăm triệu USD lợi nhuận từ thị trường tài chính chỉ là con số quá nhỏ để anh đánh cược. Hàn Vũ Nặc vui vẻ nói, chuyện này thì đâu cần Minh Ngọc phải vất vả quay lại. Để em xử lý là được rồi, em đảm bảo sẽ gom hết cổ phiếu Mediatek về cho anh. Tô Minh Ngọc ngay lập tức đáp trả đầy mỉa mai, giờ cổ phiếu Mediatek chẳng khác gì giấy vụn, ai cũng đang tranh nhau bán tháo. Đến cả ba mang túi đi cũng có thể mua gom được. Có gì khó khăn đâu mà cô làm như thành tựu lớn lắm vậy. Hàn Vũ Nặc hừ lạnh, chống nạnh đáp trả, Minh Ngọc, cô ở tận bên Mỹ làm sao biết được những khó khăn khi xử lý cổ phiếu của Mediatek. Cô đừng nói những câu thiếu hiểu biết như vậy. Thấy hai cô gái bắt đầu lời qua tiếng lại, Trương Dịch không khỏi bật cười. Được rồi, đừng cãi nhau nữa, cả hai lần này làm rất tốt. Về rồi anh sẽ thưởng lớn cho cả hai, các em nghĩ xem muốn quà gì đi. Hay là tôi mua tặng mỗi người một mỏ kim cương ở châu Phi, được không? Hàn Vũ Nặc bắn ánh mắt quyến rũ về phía hắn, mỉm cười lém lỉnh, mỏ kim cương thì có gì hay ho. Nếu muốn tặng quà, chi bằng tặng em một đứa con đi. Tô Minh Ngọc ngay lập tức bật lại, hay là tôi tặng cô cả kho hàng bao cao su nhé. Cô cũng lớn tuổi rồi, giữ gìn sức khỏe đi, chuyện sinh con có khi còn khó lắm đấy. Hàn Vũ Nặc tức giận chống tay vào hông, lớn tiếng, Minh Ngọc, cô nói cho đàng hoàng nhé, tôi mới 29 tuổi thôi, chẳng già đâu. Dù hai người phụ nữ tranh cãi om sòm, Trương Dịch vẫn thấy thú vị. Cả hai đều là những người phụ nữ thông minh, những lần tranh cãi như thế này chỉ là cách để họ gây chú ý, chứ không phải đấu đá căng thẳng. Hắn ghét nhất là phụ nữ dùng mưu mô thủ đoạn để cạnh tranh. Nhưng sự khéo léo và tinh tế trong cách hành xử của hai cô khiến hắn luôn cảm thấy dễ chịu. Khi đồng Đông Tân đã chính thức sụp đổ, Trương Dịch yêu cầu Hàn Vũ Nặc nhanh chóng hoàn tất các khoản vay. Chỉ trong một lần mua bán, hắn đã thu về hơn 600 triệu USD, tương đương gần 4.000 tỷ nội tệ. Đây thực sự là một khoản lợi nhuận khổng lồ. Hắn dự định sử dụng toàn bộ số tiền này để mua lại tập đoàn Mediatek. Với giá cổ phiếu hiện tại, số tiền đó thừa sức hoàn thành kế hoạch. Thậm chí ngay cả những tay chơi chứng khoán lớn nhất cũng không dám mạo hiểm gom cổ phiếu vào lúc này. Ngoại trừ Trương Dịch, hắn có trong tay quân bài quyết định số phận của tập đoàn Mediatek. Vì vậy, hắn không vội vàng gom cổ phiếu ngay mà để thị trường tự do giảm tiếp, chờ giá cổ phiếu Mediatek tụt xuống mức thấp nhất. Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc đều đã quay về, mang theo những báo cáo chiến thắng đáng kinh ngạc của họ. Trương Dịch cũng không hề tiếc rẻ, thực sự mua tặng mỗi người một mỏ kim cương. Nhưng đối với Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc đã sở hữu khối tài sản cá nhân lên đến hàng tỷ USD thì tiền bạc không còn là thứ khiến họ quá quan tâm. Hàn Vũ Nặc vòng tay qua cánh tay Trương Dịch, ánh mắt quyến rũ nhìn hắn, thứ em muốn nhất bây giờ là sinh cho anh một đứa con, anh thấy sao? Là người lớn tuổi nhất trong những người phụ nữ bên cạnh Trương Dịch, cô rất muốn nhanh chóng sinh con để củng cố vị trí của mình. Trương Dịch cười lớn, khẽ vỗ vào hông cô. Chuyện đó chưa cần vội, anh chưa sẵn sàng làm ba đâu. Nhưng nếu em thật sự muốn, thì cứ gọi anh là ba cũng được.
Hàn Vũ Nặc bật cười khúc khích, ánh mắt đầy phong tình. Thế thì chỉ có lúc hành sự mới gọi thế được thôi. Tô Minh Ngọc từ phía bên kia vòng tay qua tay còn lại của Trương Dịch, liếc xéo Hàn Vũ Nặc đầy bất mãn. Vũ Nặc, cô có thể bớt nhiệt tình lại được không? Bộ trong đầu cô chỉ toàn nghĩ đến mấy chuyện đó thôi à? Hàn Vũ Nặc chẳng chịu thua, khẽ ưỡn ngực, đáp. Ngọc à, cô đừng làm như mình vô tội, hay cô cũng muốn sinh con cho Trương Dịch. Tô Minh Ngọc liếc nhìn Trương Dịch một thoáng, ánh mắt mang chút khao khát nhưng lại ngập ngừng, tất nhiên là, em cũng muốn chứ. Nhưng cả hai đều không khỏi thắc mắc, rõ ràng họ chưa bao giờ sử dụng biện pháp tránh thai, vậy tại sao chẳng ai trong số họ mang thai cả? Hay vấn đề là ở Trương Dịch? Thấy ánh mắt đầy nghi ngờ của hai cô gái, Trương Dịch phì cười, xua tay, hiện tại anh chưa tính đến chuyện có con đâu, phiền phức lắm. Nhưng yên tâm, khi nào anh muốn, mỗi người đều có thể sinh cho anh 10 đứa, 8 đứa. Thực tế, Trương Dịch nắm trong tay bí quyết đặc biệt giúp hắn tránh thai một cách hoàn hảo mà không cần bất kỳ biện pháp hỗ trợ nào. Đây là một phương pháp rèn luyện nội công bí truyền từ Lữ Tổ, không chỉ giúp hắn kiểm soát hoàn toàn mà còn duy trì sức khỏe vượt trội. Với hắn thời điểm này cần tập trung vào sự nghiệp và hưởng thụ cuộc sống, làm nô lệ của trẻ con không nằm trong kế hoạch. Được rồi, tạm gác chuyện này lại, chúng ta bàn về việc thâu tóm Mediatek đã. Hắn kéo cả hai vào lòng, dịu giọng nói tiếp. Hiện tại, những nhà đầu tư nhỏ lẻ đang điên cuồng bán tháo cổ phiếu, nhưng mục tiêu chính của anh vẫn là các cổ đông lớn. Anh cần người giúp đàm phán và thu gom số cổ phiếu đó. Nhưng anh không tiện xuất hiện ở đảo Đông Cực, bởi có không ít người bên đó chỉ trực chờ muốn lấy mạng anh. Nghe vậy, cả Hàn Vũ Nặc và Tô Minh Ngọc đều háo hức nhận nhiệm vụ. Tô Minh Ngọc tự tin nói. Hiện tại, tình hình của Mediatek chẳng khác nào con thuyền sắp chìm. Các cổ đông chắc chắn cũng đang tuyệt vọng và rất muốn có người mua lại số cổ phiếu đó. Anh cứ yên tâm, em sẽ lo chuyện này ổn thỏa. Hàn Vũ Nặc liếc cô một cái, nhếch môi. Phản ứng của cô chậm quá rồi, có khi giờ cô đã gom được kha khá cổ phiếu trong tay rồi ấy chứ. Tô Minh Ngọc nhíu mày, lạnh lùng đáp trả. Ồ, ý cô là cô đã xử lý xong rồi sao? Hàn Vũ Nặc cười khẩy, đáp thản nhiên. Tất nhiên rồi, cô đâu có chậm chạp như ai đó. Thực tế, Hàn Vũ Nặc từ lâu đã hỗ trợ Trương Dịch xử lý các vấn đề liên quan đến đảo Đông Cực, cô cũng thường xuyên làm việc với các công ty môi giới chứng khoán tại đây. Chính cô đã giúp Trương Dịch mượn được một lượng lớn cổ phiếu Mediatek từ các đơn vị này. Theo lãi suất thì lẽ ra Trương Dịch phải trả lại hàng trăm tỷ tiền lãi. Nhưng hiện tại, khi giá cổ phiếu Mediatek đã rơi xuống mức đáy, không những hắn không cần trả số tiền đó mà còn kiếm được một khoản lợi nhuận khổng lồ nhờ sự chênh lệch giá. Ngược lại, các cổ đông của Mediatek đang rơi vào tình trạng khốn đốn, điên cuồng tìm cách bán tháo cổ phiếu. Hàn Vũ Nặc nhìn Trương Dịch, nói: Bây giờ đám cổ đông đó như kiến bò trên chảo nóng, liên tục tìm người mua lại cổ phiếu của họ. Họ thậm chí sẵn sàng bán với giá thấp hơn cả giá thị trường. Trương Dịch khẽ gật đầu, đưa tay xoa cằm trầm ngâm suy nghĩ, rồi nói: Cũng đúng thôi, thị trường quốc tế của Mediatek hầu như đã bị chúng ta chặn đứng hoàn toàn. Chừng nào tập đoàn Thịnh Thế chưa nhượng bộ, họ sẽ không có cửa bước chân vào phân khúc thị trường cao cấp. Vì thế, từ giờ trở đi, Mediatek chỉ có thể sản xuất các loại chip giá rẻ. Đừng nói đến chuyện vươn ra quốc tế, ngay cả trên đảo Đông Cực họ cũng chỉ là một công ty hạng 2. Chúng ta không cần vội, cứ chờ thêm chút nữa. Giá cổ phiếu của họ chắc chắn còn giảm sâu hơn. Trương Dịch mỉm cười đầy tự tin, hắn biết rõ, trong bối cảnh hiện tại, cổ phiếu của Mediatek sẽ ngày càng mất giá và các cổ đông sẽ phải bán ra với mức giá ngày càng thấp hơn. Ở thị trường chip bán dẫn, Trương Dịch gần như không có đối thủ. Lợi thế đang nghiêng hoàn toàn về phía bên mua. Hắn nói tiếp, thêm nữa, tốt nhất chúng ta không nên tự mình ra mặt trong chuyện này. Lý Anh Nam hay Quách Phượng Nghi, thậm chí là phần lớn giới thượng tầng đảo Đông Cực, bây giờ đều xem tôi như cái gai trong mắt. Họ đã chịu thiệt hại nặng nề từ chiến dịch làm sụp đồng tiền của tôi. Nếu tôi xuất hiện đàm phán mua lại cổ phiếu, họ chắc chắn sẽ tìm cách gây khó dễ. Hàn Vũ Nặc gật đầu, tỏ ra đồng tình. Đúng vậy, nếu bây giờ anh ra mặt, dù có mua được Mediatek thì việc vận hành sau đó cũng sẽ gặp không ít rắc rối. Nghĩa là, chúng ta cần một người đại diện. Khóe môi Trương Dịch nhếch lên, ánh mắt đầy tự tin, anh quay sang nhìn hai cô gái. Người đại diện anh đã tìm xong rồi. Người đó chính là Trần Tử Duy. Nhà họ Trần vốn là một trong những cổ đông lớn của Mediatek, và Trần Tử Duy lại có uy tín khá cao trong thế hệ lãnh đạo trẻ của tập đoàn này. Trương Dịch sẽ để hắn ta đứng ra thay mình thu mua số cổ phiếu đó, sau đó đưa hắn ta lên làm chủ tịch hội đồng quản trị. Nhờ vậy, hắn sẽ tránh được rất nhiều phiền phức không cần thiết. Trương Dịch trực tiếp gọi điện cho Trần Tử Duy, người đang nghỉ ngơi tại nhà nhưng thực tế lại âm thầm theo dõi sát sao tình hình thị trường. Thời gian vừa qua, mỗi lần giao đấu với đối thủ, Trương Dịch đều áp đảo họ một cách dễ dàng,
và công lớn thuộc về những thông tin mật mà Tử Duy cung cấp. Không có nguồn tin từ hắn ta về nội bộ tập đoàn Mediatek cũng như những mối quan hệ cho Bu tại đảo Đông Cực, Trương Dịch khó mà thắng nhanh gọn như vậy. Đúng là mọi việc vẫn cần có người tháo vát mới xong. Khi nhận được tin cổ phiếu Mediatek lao dốc, trong lòng Trần Tử Duy trào dâng cảm xúc phức tạp. Một mặt, hắn ta biết Trương Dịch đã thành công và sắp trở thành chủ tịch tập đoàn Mediatek. Nhưng mặt khác, nhìn một đế chế thương mại khổng lồ sụp đổ, nơi hắn ta đã làm việc suốt bao năm, vẫn khiến hắn ta không khỏi tiếc nuối. Dẫu vậy, cảm giác ấy cũng chỉ thoáng qua, hắn ta không hề hối hận. Nếu không, sớm muộn gì Quách Phượng Nghi cũng sẽ gạt hắn ta ra khỏi cuộc chơi. Khi ấy, dù Mediatek phát triển rực rỡ đến đâu thì có liên quan gì đến Trần Tử Duy chứ? Khi nhận được cuộc gọi từ Trương Dịch, Tử Duy vui vẻ nói: "Trương Tổng, chúc mừng anh, ước nguyện cuối cùng cũng thành hiện thực rồi." Trương Dịch cười nhẹ: "Chúc mừng tôi ư? Chúng ta phải cùng chúc mừng nhau chứ. Từ giờ, Mediatek cũng là của anh. Tôi sẽ không bao giờ quên đây là sự ưu ái của anh." Trần Tử Duy đáp một cách kính trọng: "Được rồi, bỏ qua mấy câu xã giao đi, giờ Mediatek đã thảm hại như thế, chúng ta cần bắt tay vào bước cuối cùng thôi. Đám cổ đông của Mediatek anh nắm rõ hơn tôi, chuyện thu mua cổ phiếu tôi giao cả cho anh đấy. Nhớ niêm yết cổ phần dưới tên Hàn Vũ Nặc, chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. À, tốt nhất là gom luôn số cổ phiếu trong tay Quách Phượng Nghi. Tôi không muốn nhìn thấy ông ta lởn vởn trong tập đoàn." Tử Duy gật đầu, ánh mắt lóe lên tia hào hứng. "Đương nhiên rồi, điều kiện tiên quyết của việc thu mua cổ phiếu chính là nhà họ Quách phải hoàn toàn rút khỏi Mediatek." Chưa đầy một năm trước, Quách Phượng Nghi đối xử với hắn ta như mảnh giấy đã dùng, lạnh lùng vứt bỏ. Ai ngờ, chỉ sau thời gian ngắn, chính hắn ta lại có cơ hội đẩy cả nhà họ Quách ra khỏi Mediatek. Đúng là ông trời xoay vần. Thị trường chứng khoán và giá trị tiền tệ đồng loạt sụp đổ khiến đảo Đông Cực chìm trong cảnh khốn cùng. Toàn bộ số tiền mà người dân nơi đây tích lũy bằng bao công sức đã bị nhóm đầu cơ quốc tế do Trương Dịch dẫn đầu cướp đi bằng thủ đoạn tài chính. Nhưng người dân đảo Đông Cực không hề oán trách Trương Dịch. Phần lớn đều hiểu rõ lý lẽ nhân quả, sự phẫn nộ của họ nhắm thẳng vào gốc rễ vấn đề là Lý Anh Nam. Đêm hôm cổ phiếu lao dốc, hơn 30.000 người dân tại Tể Bắc đã kéo đến cơ quan chính phủ biểu tình. Thậm chí, đám đông phẫn nộ còn bao vây nhà riêng của Lý Anh Nam, lớn tiếng: "Trừng trị kẻ gây họa, Lý Anh Nam, từ chức ngay. Bà chính là tội đồ lịch sử của đảo Đông Cực, phải trả giá cho những gì mình đã làm. Tất cả là do bà, vì lợi ích cá nhân mà khiến chúng tôi phá sản, phải có lời giải thích rõ ràng." Nhiều nhà đầu tư chuyên nghiệp cũng vì sự sụp đổ của thị trường mà mất trắng, thậm chí một số người đã dốc toàn bộ tài sản vào chứng khoán. Tiếng còi cứu thương vang khắp nơi trên đảo Đông Cực khi không ít người nhảy lầu tự tử do không chịu nổi cú sốc phá sản. Dưới áp lực quá lớn, ngày hôm sau, Lý Anh Nam xuất hiện trên truyền hình, khuôn mặt hốc hác, tuyên bố từ chức để nhận trách nhiệm. Thay vì bị bãi nhiệm trong nhục nhã, đây là cách duy nhất để giữ lại chút thể diện. Nhưng dù là sự giận dữ của công chúng hay tổn thất nặng nề của các nhà đầu tư lớn, cũng không ai có ý định tha thứ cho bà ta. Ngay cả tập đoàn Mediatek, niềm tự hào của người dân đảo Đông Cực, cũng mất hơn 90% giá trị tài sản trong cuộc khủng hoảng này. Trong bối cảnh ấy, Trần Tử Duy đến khu điều dưỡng nơi Quách Phượng Nghi đang gần như hấp hối. Lúc này, người đàn ông từng làm mưa làm gió nay ngồi trên xe lăn, lộ rõ dáng vẻ của một ông già 80 tuổi kiệt sức. Khuôn mặt ông đầy nếp nhăn, đôi mắt hõm sâu và vẻ mệt mỏi không cách nào che giấu. Phía sau ông là Quách Sùng Nghĩa, đứa cháu trai yêu quý, đẩy xe lăn với đôi tay nắm chặt đến trắng bệch. "Ông ơi, chúng ta thực sự không còn cách nào khác sao?" Quách Sùng Nghĩa không thể tin nổi rằng chỉ vừa tốt nghiệp Ivy League với 2 tấm bằng, chuẩn bị tỏa sáng trong sự nghiệp gia đình, giờ đây mọi thứ đã tan thành mây khói. Chỉ trong vòng chưa đầy nửa năm, tập đoàn Mediatek, từng được ví như cây phù tang vững chãi trên đỉnh đảo Đông Cực, lại bất ngờ sụp đổ hoàn toàn. Theo lẽ thường, một tập đoàn khổng lồ tầm cỡ quốc tế như Mediatek, dù phải trải qua bao biến cố cũng không dễ dàng gục ngã. Nhưng lần này, mọi chuyện không đơn thuần là đòn đánh vào vấn đề giá cổ phiếu bấp bênh để trục lợi. Trương Dịch đã ra tay từ tận gốc rễ, từng bước chặt đứt những điểm sống còn của cây đại thụ này. Mất đi đơn hàng sản xuất chip, tập đoàn Mediatek vốn là ông lớn trong ngành bán dẫn, chẳng khác nào cây cổ thụ mất nước, chỉ còn chờ ngày khô héo. Mediatek chuyên về công nghệ chip mà không có ngành phụ trợ nào khác, nên việc chuyển đổi mô hình kinh doanh là điều bất khả thi. Bên bờ hồ xanh biếc, Quách Phượng Nghi ngồi lặng trên xe lăn trong bộ quần áo bệnh nhân màu xanh trắng, toàn thân ông đột nhiên run rẩy dữ dội. Khụ khụ khụ, khụ khụ. Quách Sùng Nghĩa vội vàng ngồi xổm xuống, vỗ nhẹ lưng ông nội, giọng lo lắng. "Ông ơi, ông đừng xúc động, con chỉ nói bâng quơ thôi, nhất định vẫn còn cách xoay chuyển mà." Phải rất lâu sau, Quách Phượng Nghi mới bình ổn lại hơi thở, ông nhìn cháu trai, lắc đầu bất lực, không còn hy vọng gì nữa đâu. Trương Dịch đang nắm chặt điểm yếu của chúng ta trong tay.
Hắn ta muốn lấy mạng ông lúc nào cũng được, là tôi đã quá chủ quan, quá tự mãn. Trên khuôn mặt ông hiện rõ vẻ hối hận khôn nguôi. Thực ra, ngay từ buổi lễ ra mắt máy in chip Hải Âu ở Thịnh Kinh, khi tận mắt chứng kiến cỗ máy mang tính cách mạng đó, ông đã biết thời đại của MediaTek đã chấm dứt. Hơn nửa thế kỷ qua, mọi thành tựu nghiên cứu và bằng sáng chế của MediaTek đều không thể sánh bằng cỗ máy đó. Nhưng niềm kiêu hãnh của một người đã làm hoàng đế ngành bán dẫn suốt nửa thế kỷ như ông không cho phép ông cúi đầu trước Trương Dịch, cũng như tự hạ thấp mình để tìm cách hợp tác với anh ta. Nếu lúc đó ông có thể tỉnh táo hơn, chịu hạ mình để xây dựng mối quan hệ hòa hảo, thì đâu đến nỗi rơi vào tình cảnh này. Gia tộc họ Lý của tập đoàn Samsung ở Hàn Quốc đã làm gương sáng về cách hợp tác với Trương Dịch khi máy in chip Hải Âu ra đời. Lý Thành Húc và Lý Kiện Hy phục tùng Trương Dịch chẳng khác gì cấp dưới, cung kính hết mực. Kinh tế đảo Đông Cực tuy ngang ngửa Hàn Quốc, nhưng vị thế của Samsung trên trường quốc tế còn vượt xa MediaTek. Vậy cớ gì ông lại tỏ ra cao ngạo như vậy trước mặt Trương Dịch? Ngày hôm nay, tất cả là do ông tự chuốc lấy mà thôi. Đến bước này, chúng ta đã hoàn toàn bại trận. Không còn khả năng thắng Trương Dịch nữa, Quách Phượng Nghi thở dài, có lẽ cách duy nhất bây giờ là đi cầu xin hắn ta. Cầu xin hắn ta cho chúng ta một con đường sống. Người đàn ông từng làm mưa làm gió trong ngành bán dẫn suốt nửa thế kỷ cuối cùng cũng phải cúi đầu. Nhưng Quách Sùng Nghĩa lo lắng đáp, bọn họ đã đánh sập giá cổ phiếu của chúng ta, những kẻ sẵn sàng giúp đỡ trong lúc nguy nan liệu có bao nhiêu. Con sợ họ sẽ không bỏ qua dễ dàng như vậy. Con nói đúng, nhưng chúng ta không còn lựa chọn nào khác. Ha ha, giờ nghĩ lại mới thấy, từ MediaTek đến đảo Đông Cực, chúng ta chẳng hề có đồng minh thực sự nào trên thế giới này. Quách Phượng Nghi cười chua chát. Chỉ có thể hy vọng rằng hắn ta còn chút tình cảm với đồng bào, sẽ mở lối thoát cho chúng ta. Vừa dứt lời, một giọng nói quen thuộc chợt vang lên từ phía sau. Hồi trước ông không coi Trương Dịch ra gì, bây giờ lại lấy tình đồng bào ra để thuyết phục anh ta. Ông nghĩ Trương Dịch là con nít 3 tuổi chắc. Nghe thấy giọng nói đó, Quách Phượng Nghi không cần quay đầu cũng biết người đến là ai. Chính là Trần Tử Duy, người mà ông từng đào tạo để làm bàn đạp cho cháu trai mình tiếp quản MediaTek. Quách Sùng Nghĩa quay lại, ánh mắt lóe lên vẻ cảnh giác khi nhìn Trần Tử Duy. Ngay từ đầu ông nội đã nhắc nhở hắn ta rằng, người này sẽ là chướng ngại lớn nhất khi hắn ta tiếp quản MediaTek. Trong suốt khoảng thời gian xảy ra biến cố, Trần Tử Duy luôn lấy lý do dưỡng bệnh để không xuất hiện. Điều đó khiến Quách Sùng Nghĩa tin rằng Trần Tử Duy chính là kẻ phản bội MediaTek. Anh đến đây làm gì? Quách Sùng Nghĩa không vui, hỏi thẳng với giọng đầy vẻ thách thức. Quách Phượng Nghi lập tức quát lớn. Sùng Nghĩa, không được vô lễ. Trần Tử Duy bước tới gần, hôm nay hắn ta diện bộ vest chỉnh tề, đôi giày da đắt tiền cũng được đánh bóng loáng. Trần Tử Duy mỉm cười nhìn Quách Phượng Nghi. Ông Quách, mấy ngày qua ông nghỉ dưỡng có thấy khá hơn chút nào không? Cách xưng hô của Trần Tử Duy khiến Quách Phượng Nghi giật mình nhận ra điều gì đó. Tử Duy, cậu đã quay lại công ty rồi à? Trần Tử Duy khẽ cười, chắp tay sau lưng, nói với giọng bình thản. À, đúng vậy, quốc gia không thể một ngày không có vua, công ty cũng thế. Giờ tập đoàn gặp chuyện lớn, chẳng khác nào rắn mất đầu, nên ban lãnh đạo đã mời tôi quay lại để tạm thời xử lý công việc. Nghe tin ông bị bệnh, tôi cũng buộc phải ra mặt duy trì trật tự đôi chút. Sau vụ sụp đổ giá cổ phiếu vừa rồi, rất nhiều cổ đông đã hoàn toàn mất niềm tin vào MediaTek. Họ vội vàng bán tháo cổ phần của mình cho Trần Tử Duy. Dĩ nhiên, sau đó toàn bộ số cổ phiếu này được chuyển giao dưới danh nghĩa của Trương Dịch. Cũng vì sự kiện này, Quách Phượng Nghi mất sạch sự tín nhiệm từ mọi người. Cuối cùng, hội đồng đã bầu Trần Tử Duy làm quyền chủ tịch để tạm thời ổn định tình hình. Quách Phượng Nghi lạnh lùng cười, nói: "Tốt lắm, Trần Tử Duy, cậu đúng là tài giỏi. Bây giờ chính là lúc để cậu thể hiện năng lực của mình. MediaTek vào tay cậu, tôi hoàn toàn yên tâm." Thực chất, ông chẳng bận tâm việc Trần Tử Duy đoạt quyền. Thậm chí, ông còn thấy vui khi có người sẵn sàng lao vào mớ bòng bong này. Hiện tại, MediaTek chẳng khác nào một chiếc tàu đắm. Dù có nền tảng mạnh, nhưng với lượng đơn hàng khổng lồ bị mất, khoản nợ cả trong lẫn ngoài nước, cộng thêm hàng chục ngàn công nhân chờ lương trong khi dây chuyền sản xuất thì ngừng hoạt động, tương lai duy nhất mà tập đoàn có thể đối mặt chính là phá sản. Ông hoàn toàn không biết cách nào để cứu vãn. Nếu có người sẵn lòng tiếp quản, ông chỉ mong được buông tay ngay lập tức. Trần Tử Duy khẽ cười, đáp lại lời mỉa mai của ông. Tôi vốn là nhân viên của MediaTek, ra sức vì tập đoàn cũng là chuyện nên làm thôi mà. Chỉ là... Anh thở dài, vẻ mặt hiện rõ nét bất lực, tình hình của MediaTek hiện tại thực sự quá khó giải quyết. Quách Phượng Nghi cười nhạt, giọng điệu đầy châm biếm. Cậu với Trương Dịch chẳng phải quan hệ tốt lắm sao? Giờ cậu đã là người đứng đầu, sao không tới cúi đầu vài cái, xin anh ta tha cho chúng ta. Ông đang chế nhạo Trần Tử Duy vì sự su nịnh Trương Dịch trong quá khứ. Ngay cả lần trước, khi Trương Dịch tới đảo Đông Cực, chính Trần Tử Duy là người đề xuất mời hắn ta đến.
Kết quả thì sao? Lần tiếp đón đó tốn không ít công sức, cả công ty huy động nhân viên dọn dẹp, sắp xếp, lo chu toàn mọi thứ. Vậy mà khi ra tay, Trương Dịch chẳng hề nương tay chút nào. Với Quách Phượng Nghi, đây là vết nhơ khó xóa của Trần Tử Duy. Nhưng bất ngờ thay, Trần Tử Duy không hề tức giận, ngược lại còn thẳng thắn thừa nhận, đúng là ông hiểu tôi thật đấy. Tôi đã gặp và nói chuyện với Trương Dịch rồi. Anh ấy cũng đã đồng ý tha cho Mediatek một con đường sống. Trước đây, Trần Tử Duy vẫn gọi ông là chủ tịch hay ngài Quách, nhưng giờ đổi thành ông Quách chỉ vì hắn ta biết Quách Phượng Nghi sẽ không bao giờ trở lại vị trí lãnh đạo Mediatek được nữa. Lời nói của hắn ta khiến cả Quách Phượng Nghi lẫn Quách Sùng Nghĩa đều sững sờ. Quách Sùng Nghĩa không kìm được, lên tiếng. Sao có thể như vậy được? Lần trước, tất cả những mối quan hệ có thể huy động chúng tôi đều đã dùng đến, nhưng Trương Dịch chẳng nể mặt chút nào. Anh dựa vào đâu mà khiến hắn ta đồng ý buông tha? Trần Tử Duy nhìn thẳng vào Quách Sùng Nghĩa, ánh mắt đầy vẻ mỉa mai, hắn ta bật cười lạnh, cậu bảo đã tận dụng hết mọi mối quan hệ ư? Đừng đùa chứ, các người chỉ giỏi nói miệng, hô hào vài câu đồng bào, nhưng chẳng có lấy một chút thành ý nào. Các người tưởng Trương Dịch là đứa ngốc sao? Trần Tử Duy nhún vai, giọng điệu đầy châm chọc, nhưng nếu cậu muốn hỏi tôi dựa vào đâu, tôi có thể trả lời rõ ràng. Tôi đã thực sự quỳ trước anh ấy rồi đấy. Câu nói của Tử Duy nghe đầy vẻ tự giễu. Tuy nhiên, việc đồng ý nghe lệnh Trương Dịch, nguyện làm đàn em cho hắn ta, đã khiến hành động quỳ gối trở thành không còn ý nghĩa gì nữa. Mắt Quách Phượng Nghi co rút lại, ông rít lên. Cậu đã đầu hàng Trương Dịch? Không, cậu từ đầu đã thông đồng với hắn ta rồi. Cuối cùng, ông cũng nhận ra sự thật, người đứng trước mặt mình hóa ra đã phản bội từ lâu. Không ngạc nhiên khi ngay từ lúc Mediatek gặp khủng hoảng, thái độ của Trần Tử Duy đã thờ ơ đến mức kỳ lạ. Trần Tử Duy khẽ thở dài, vẻ mặt vẫn bình thản. Ông Quách, sao ông lại nói nặng lời như vậy? Tôi không phản bội, chỉ là tôi nghĩ cách ông điều hành tập đoàn thực sự có vấn đề. Hắn ta ngừng một chút rồi tiếp tục, giọng đầy lạnh lùng, ông già rồi, đã đến lúc nên rút lui. Ánh mắt Trần Tử Duy ánh lên vẻ khinh miệt, không chút che giấu. Hắn ta không nể nang gì mà nói thẳng. Tôi và Trương Dịch còn có chút giao tình, anh ấy nói chỉ cần Mediatek đổi người lãnh đạo, anh ấy sẽ cho chúng ta một con đường sống. Những đơn hàng mà trước đó anh ấy lấy đi, anh ấy thậm chí còn sẵn sàng trả lại. Lời nói của Tử Duy khiến Quách Phượng Nghi kinh ngạc tột độ. Ông không thể hiểu nổi tại sao Trương Dịch lại làm như vậy. Bỏ ra biết bao công sức để ép giá cổ phiếu của Mediatek xuống đáy, giành giật toàn bộ đơn hàng lớn, vậy mà giờ đây hắn ta lại sẵn sàng trả lại tất cả. Chẳng lẽ chỉ vì nhàn rỗi không có việc làm? Ông vẫn chưa hiểu sao, ông Quách. Trần Tử Duy thở dài, đút hai tay vào túi quần vest, nhìn xuống người đàn ông già nua từng là bậc đế vương của Mediatek. Ngay từ đầu, Trương Dịch không hề có hứng thú với Mediatek. Mục tiêu của anh ấy là nhóm lợi ích do Lý Anh Nam đứng đầu, điều này chẳng phải ông đã biết rõ hay sao? Nhưng vì Mediatek nằm ngay giữa cuộc chiến, anh ấy chỉ đơn giản dùng các người làm công cụ để đối đầu với đảo Đông Cực mà thôi. Mediatek thế nào, anh ấy không quan tâm và cũng chẳng thèm ngó ngàng đến lợi nhuận từ ngành bán dẫn. Nghe những lời này, Quách Sùng Nghĩa siết chặt nắm tay, lớn tiếng. Nếu vậy, tại sao anh lại đòi ông tôi nhường vị trí? Nếu Trương Dịch không để tâm đến Mediatek, gia đình tôi cũng có thể đàm phán với anh ta. Trần Tử Duy gật đầu, giọng châm biếm. Đúng thế, ai bảo không được chứ? Ngay từ đầu, nếu các người chịu hợp tác với anh ta, tôi nào có cơ hội chen vào. Hắn ta ngừng lại, nhìn thẳng vào ánh mắt bất ổn của Quách Phượng Nghi, giọng điệu trở nên sắc lạnh, nhưng chính sự kiêu ngạo của ông đã hủy hoại Mediatek, không phải sao? Ánh mắt của Trần Tử Duy xoáy sâu vào ông lão đang ngồi bất lực, nụ cười mỉa mai không rời trên môi, rốt nát không phải là nguyên nhân dẫn đến diệt vong, mà chính sự kiêu ngạo mới là lý do. Quách Sùng Nghĩa cuối cùng không thể chịu đựng nổi, hét lên đầy phẫn nộ. Trần Tử Duy, đủ rồi, nếu anh còn dám nói bậy bạ, tôi sẽ lập tức cho người tống cổ anh ra ngoài. Tử Duy lạnh lùng liếc nhìn, chỉ tay thẳng vào mặt Quách Sùng Nghĩa, nghiêm giọng quát, người lớn nói chuyện, con nít không có quyền xen vào, câm miệng lại. Sự áp đảo trong khí thế của Trần Tử Duy khiến Quách Sùng Nghĩa run lên. Dù sao, anh ta cũng chỉ là một kẻ non nớt vừa mới bước chân vào thương trường, làm sao có thể đối chọi với một người từng trải như Chan Tu Duy. Khụ khụ, Sùng Nghĩa, lui ra đi. Quách Phượng Nghi khó nhọc lên tiếng. Ông ngước mắt nhìn Trần Tử Duy, giọng đầy cay đắng. Không ngờ từ đầu, mỗi bước đi của chúng ta đều bị họ đoán trước. Thì ra trong nội bộ đã có kẻ phản bội. Trần Tử Duy, cả trong mơ tôi cũng không nghĩ cậu lại phản bội Mediatek. Cậu quên rằng, gia tộc nhà họ Trần cũng có phần trong sự thành lập của Mediatek hay sao? Trần Tử Duy cười lạnh, giọng nói mang đầy vẻ khinh thường. Tất nhiên tôi nhớ rõ, nhưng tôi cũng hiểu rằng, cùng chung hoạn nạn thì dễ, mà chia sẻ vinh hoa phú quý lại quá khó. Khi xưa,
ông hứa hẹn đủ điều với ba tôi. Nhưng rồi ông có thực hiện không? Chẳng có gì cả. Sau khi Mediatek được thành lập, việc đầu tiên ông làm là tìm cách loại bỏ những người từng dốc sức gây dựng nó. Đến cả tôi đã cống hiến hết mình suốt hơn 10 năm qua để gồng gánh tập đoàn, cũng không thoát. Chỉ vì muốn nhường chỗ cho đứa cháu trai chẳng biết gì của ông muốn gạt tôi đi. Vì sao chứ? Mediatek này đâu phải của riêng nhà họ Quách, tôi cũng có quyền thừa kế như bất cứ ai. Đôi mắt của Trần Tử Duy ánh lên vẻ cay nghiệt, lạnh lùng. Lần đầu tiên trong đời, hắn ta thể hiện hết nỗi bất mãn của mình trước mặt Quách Phượng Nghi. Bước đến ngày hôm nay, đều là do ông ép tôi mà thôi. Quách Phượng Nghi trừng mắt nhìn hắn ta hồi lâu mà không nói gì. Đến nước này, dù nói thêm điều gì cũng vô ích. Hai người họ giờ đây đã đứng ở hai bờ chiến tuyến, Trần Tử Duy là kẻ chiến thắng, còn ông chỉ là kẻ bại trận. Ông mệt mỏi tựa người vào xe lăn, nụ cười nửa vời hiện lên trên gương mặt đầy nếp nhăn. Trong đầu ông thoáng hiện lại hình ảnh 13 năm trước, khi chàng thanh niên trẻ tuổi này vừa bước vào tập đoàn trở thành thư ký của ông. Khi ấy, ông từng nghĩ đến việc bồi dưỡng Trần Tử Duy thành người kế nhiệm. Nhưng càng về sau, khi tuổi già kéo đến, lòng dạ ông càng trở nên hẹp hòi. Chỉ cần nghĩ đến việc tập đoàn mà ông dày công gây dựng rơi vào tay người ngoài, ông không thể nào chấp nhận được. Thôi bỏ đi, ông cười chua chát. Thế giới này, có bao nhiêu chuyện có thể phân định rõ ràng ai nợ ai nhiều hơn, ai nợ ai ít hơn. Nếu đã trở thành kẻ thù, chi bằng quên đi mọi thứ trong quá khứ. Cậu đến đây hôm nay là để khoe khoang chiến thắng của mình sao? Nếu vậy thì chúc mừng, cậu thắng rồi đấy, giờ cậu có thể đi được rồi. Tôi sẽ chờ xem, dưới tay cậu, Mediatek sẽ trở thành cái gì. Còn tôi sẽ rút lui khỏi sân khấu, chỉ là một ông già vô dụng ngồi bên lề cuộc chơi mà thôi. Quách Phượng Nghi khép mắt lại, ông đã quá mệt mỏi. Ở độ tuổi hơn 80, dù đã nhờ đến những phương pháp công nghệ sinh học để duy trì sức khỏe, ông vẫn không thể nào chống lại sự thật rằng cơ thể mình đã kiệt quệ. Đòn giáng nặng nề này khiến ông hoàn toàn sụp đổ. Ông biết bản thân không còn sức để đối đầu với Trương Dịch nữa. Trần Tử Duy nhún vai, bình thản nói. Nhưng sự thật không đơn giản như ông nghĩ đâu. Quách Phượng Nghi mở mắt, giọng nói xen lẫn sự giận dữ. Cậu muốn gì nữa? Tôi đã đồng ý nhường ghế chủ tịch cho cậu rồi. Cậu còn đòi hỏi gì từ tôi nữa? Thôi nào, ông Quách, ông thừa biết tôi muốn gì mà. Khóe môi Tử Duy nhếch lên, ánh mắt đầy giễu cợt. Đến lúc này rồi, giả vờ ngây ngô chẳng có ý nghĩa gì cả. Dù ông đã rời khỏi vị trí lãnh đạo, nhưng trong tay ông vẫn còn giữ 28% cổ phần của Mediatek. Điều đó có nghĩa là ông vẫn nắm trong tay một mối đe dọa lớn. Tôi sẽ không ngu ngốc đến mức làm việc cật lực chỉ để rồi bị đá khỏi ghế chủ tịch. Lời nói của Trần Tử Duy như xuyên thẳng vào suy nghĩ của Quách Phượng Nghi, khiến sắc mặt ông trở nên tái nhợt. Cậu muốn cổ phần của nhà họ Quách? Đừng mơ, ông bất chợt gầm lên, giọng nói đầy giận dữ. Cổ phần của Mediatek là tài sản cuối cùng mà ông có, cũng là niềm kiêu hãnh cuối cùng của ông. Nếu bán hết chỗ cổ phần này đi, ông còn gì để bám víu. Nó giống như lý do mà nhiều người già thà chết trong căn nhà cũ kỹ, đầy rêu phong còn hơn chuyển đến một nơi mới. Những gì họ giữ lại không chỉ là tài sản, mà còn là cả một cuộc đời đầy ý nghĩa phía sau. Đối với Quách Phượng Nghi, Mediatek không chỉ là một tập đoàn, mà còn là tâm huyết cả đời, nơi lưu giữ tất cả những ký ức, vinh quang và lịch sử đấu tranh của ông. Mất đi Mediatek, ông thậm chí chẳng còn tư cách để tự hào về quá khứ của mình. Nếu người đời nhắc đến Mediatek, cái tên Quách Phượng Nghi giờ đây chỉ gắn liền với danh hiệu kẻ thất bại bán rẻ cổ phần. Trần Tử Duy thừa biết phản ứng này của ông. Gắn bó với Quách Phượng Nghi hơn 10 năm, thậm chí từ nhỏ đã biết ông, hắn ta hiểu rõ tính cách độc đoán và cố chấp của ông hơn bất kỳ ai. Vì vậy, hắn ta chẳng có ý định thuyết phục. Thay vào đó, hắn ta sẽ để thực tế lên tiếng. Nhìn thấy thái độ bất hợp tác của Quách Phượng Nghi, Trần Tử Duy chỉ nhún vai, lùi lại vài bước, giọng điệu thoáng vẻ giễu cợt, không sao cả, tôi chỉ đưa ra một gợi ý thôi. Thật ra, tôi có rất nhiều thời gian, nhưng ông đừng quên, cổ phiếu của Mediatek hiện giờ mỗi ngày một rớt giá. Các cổ đông còn đang tìm mọi cách bán tháo cổ phần của họ. Nếu ông không nắm lấy cơ hội này, lần sau rất có thể chính ông phải cầu xin tôi đấy. Dứt lời, khóe môi hắn ta nhếch lên một nụ cười lạnh, hắn ta quay lưng bước đi mà không hề do dự. Hiện tại, người duy nhất có thể cứu Mediatek chỉ có Trương Dịch. Nếu Trương Dịch không nới lỏng thị trường, không mở quyền tiếp cận công nghệ máy in chip Hải Âu, Mediatek sẽ chẳng thể vực dậy. Điều chờ đợi họ tiếp theo sẽ là đợt sa thải quy mô lớn nhất trong lịch sử. Dự kiến, Mediatek sẽ phải cắt giảm ít nhất 80% lực lượng lao động, thu hẹp quy mô kinh doanh và cuối cùng chỉ còn sản xuất các loại chip thông thường với công nghệ trên 20 nanomet. Đến lúc đó, Mediatek chẳng còn mơ đến vị trí doanh nghiệp hàng đầu thế giới, thậm chí ngay tại đảo Đông Cực, họ cũng chỉ là một công ty hạng 2.
Khi đó 28% cổ phần mà Quách Phượng Nghi đang giữ sẽ chẳng còn giá trị. Đây chính là sự tự tin của Trần Tử Duy. Trong ngành công nghệ cao như bán dẫn, sự chênh lệch về kỹ thuật chính là yếu tố sống còn, không thể khắc phục bằng bất kỳ thủ thuật thương mại nào. Chẳng bao lâu sau khi Trần Tử Duy rời đi, hắn ta nghe thấy từ phía sau tiếng hét khản đặc, tuyệt vọng của Quách Phượng Nghi. Hắn ta nở một nụ cười đầy đắc ý, không bao lâu nữa, chính nhà họ Quách sẽ phải tìm đến hắn. Đúng như dự đoán, 3 ngày sau, con trai của Quách Phượng Nghi, Quách Thụ Lễ đã tìm đến. Tình trạng của Quách Phượng Nghi càng trở nên trầm trọng sau cuộc gặp với Trần Tử Duy, đến mức ông phải dùng máy trợ thở. Thế nhưng nhà họ Quách không thể ngồi yên khi biết chuyện ông từ chối bán cổ phần cho Trần Tử Duy. Cả đảo Đông Cực đều biết Mediatek đã rơi vào ngõ cụt. Cổ phiếu của tập đoàn, từ chỗ là thứ ai cũng tranh giành, giờ bị bán tháo khắp nơi mà chẳng ai muốn mua. Khi có người ngỏ ý thu mua, nhưng ông già cố chấp vẫn không chịu đồng ý, cả nhà họ Quách rơi vào cảnh khốn đốn. Họ thay phiên nhau thuyết phục ông, cuối cùng ông cũng buông xuôi, đồng ý chuyển nhượng cổ phần. Nửa tháng sau, dưới sự thao túng của Trương Dịch, toàn bộ cổ phần của Mediatek được thu mua lại. Quá trình này không hề khó khăn vì giá cổ phiếu lúc đó đã rớt xuống mức rẻ như bèo. Trương Dịch chỉ cần dùng một nửa số tiền hắn kiếm được từ việc đánh sập đồng tiền của đảo Đông Cực để mua hết cổ phần từ các cổ đông, ngoại trừ phần của Trần Tử Duy. Sau cuộc tái cơ cấu, Mediatek trở thành công ty cổ phần, trong đó Trương Dịch nắm giữ 87% cổ phần, nhưng lại đứng tên Hàn Vũ Nặc. Đây là chiến lược để tránh sự phản đối từ thị trường kinh tế đảo Đông Cực sau sự kiện vừa qua. Dẫu vậy, điều này không ảnh hưởng gì đến quyền kiểm soát của Trương Dịch tại Mediatek. 13% cổ phần còn lại thuộc về nhà họ Trần. Theo thỏa thuận trước đó, quyền quản lý Mediatek được giao cho Trần Tử Duy. Hắn ta trở thành vị chủ tịch thứ hai của tập đoàn. Ngay khi việc tái cấu trúc hoàn tất, tập đoàn Thịnh Thế tại Thiên Hải cũng ra thông báo chính thức về thương vụ này. Thông báo nêu rõ, xét thấy phản ứng tích cực của lãnh đạo Mediatek trong sự kiện vừa qua, tập đoàn Thịnh Thế quyết định nối lại hợp tác với Mediatek. Ngoài ra, do năng lực sản xuất chip của chính tập đoàn còn hạn chế, chúng tôi đã quyết định giao phó các đơn hàng tại khu vực Đông Nam Á và Đông Âu cho Mediatek gia công. Điều này đồng nghĩa với việc hoạt động sản xuất và kinh doanh của Mediatek gần như được khôi phục lại trạng thái trước đây. Tuy nhiên, quyền sở hữu và cơ cấu tổ chức của công ty đã hoàn toàn thay đổi. Thị trường vốn không có phản ứng quá mạnh với tin tức này. Bởi lẽ, những nhà đầu tư từng rút khỏi đảo Đông Cực đều đã thu được khoản lợi nhuận kết xù và ra đi trong vui vẻ. Hơn nữa, nhiều người đã nắm được thông tin ngay từ đầu rằng mục tiêu của Trương Dịch bao gồm cả việc giành quyền kiểm soát Mediatek. Chỉ có người dân đảo Đông Cực là mang một nỗi buồn sâu sắc. Dù không yêu thích Lý Anh Nam, họ vẫn xem Mediatek như một biểu tượng tinh thần của mình. Đảo Đông Cực vốn ít được nhắc đến trên trường quốc tế. Trong mắt nhiều người, cái tên duy nhất làm nên danh tiếng của họ chính là Mediatek. Nay, biểu tượng ấy lại bị Trương Dịch dễ dàng đánh bại. Điều này khiến họ nhận ra khoảng cách giữa hai bên bờ biển lớn đến mức không thể tưởng tượng nổi. Phần lớn người dân đảo Đông Cực chỉ biết về thế giới bên ngoài qua mạng xã hội và các bản tin truyền hình. Với nhận thức còn đọng lại từ thập niên 80, 90 rằng bên kia đại dương vẫn rất nghèo nàn và lạc hậu. Nhưng trận chiến kinh tế quy mô lớn này đã buộc họ phải đối mặt với sự thật. Một doanh nghiệp duy nhất ở phía bên kia đã đủ sức nghiền nát cả nền kinh tế và tài phiệt của họ. Tuy nhiên với thế hệ trẻ mà nói thì tình hình không đến nỗi tiêu cực. Trong vài tháng qua, quỹ giao lưu 100 tỷ mà Trương Dịch lập ra đã được sử dụng rất hiệu quả. Đặc biệt sau khi Lý Anh Nam từ chức, các hạn chế di chuyển đối với giới trẻ cũng được nới lỏng, cho phép nhiều người sang phía bên kia khám phá và trải nghiệm. Họ tận mắt nhìn thấy những cảnh quan, cuộc sống hiện đại ở đó, tự mình bước đi trên những con đường, những ngọn núi của đất nước rộng lớn ấy. Không ít người đã tìm được công việc phù hợp, còn những ai dự định quay về cũng mang trong lòng cái nhìn mới mẻ, sâu sắc hơn về thế giới bên ngoài. Lúc này, họ mới nhận ra rằng nhận thức trước đây của mình đã sai lầm hoàn toàn. Buổi sáng hôm ấy, Trần Tử Duy vừa kết thúc cuộc họp toàn thể nhân viên của Mediatek. Trong cuộc họp, hắn ta nhấn mạnh tôn chỉ hoạt động mới của tập đoàn sau cải tổ. Theo đó, toàn bộ dây chuyền sản xuất cũ sẽ được thay thế bằng các dây chuyền mới phù hợp với công nghệ máy in chip Hải Âu trong vòng 1 năm. Trương Dịch không tham dự cuộc họp, nhưng Hàn Vũ Nặc đã đại diện hắn đến dự. Tại tòa nhà số 102 ở Tề Bắc, Trương Dịch đứng trên tầng cao nhất, nhìn qua lớp kính trong suốt, quan sát thành phố rộng lớn bên dưới. Trong tay hắn là một ly trà sữa chính gốc, thơm nức mùi hồng trà. Hắn khẽ mỉm cười khi nghĩ đến câu nói đùa, trà này làm từ tất chân của Tô Minh Ngọc. Nguyên chất, không pha tạp. Dĩ nhiên, đó chỉ là trò đùa, chẳng ai tin nó cả. Tề Bắc vẫn mang dáng vẻ của một thành phố nội địa hạng 2. Dù nhìn từ góc độ nào, Trương Dịch cũng cảm nhận rõ sự lạc hậu của nơi này. Đôi khi hắn tự hỏi, những người ở đây lấy gì làm căn cứ để tuyên bố rằng bên kia đại dương thua kém Tề Bắc hàng trăm năm. Ngay lúc ấy, Trần Tử Duy bước vào phòng sau khi hoàn thành cuộc họp,
cúi người thật sâu trước bóng lưng của Trương Dịch, "Chào Trương tổng." Trương Dịch nhấp một ngụm trà, quay lại mỉm cười. "Họp xong rồi sao? Chào mừng chủ tịch." Trần Tử Duy lắc đầu, cười bất lực. "Anh cứ gọi tôi là Tử Duy thôi, đừng khiến tôi hoảng sợ. Dù sao, chức chủ tịch này cũng chỉ là để tôi làm việc cho anh thôi mà." Trương Dịch tựa lưng vào lan can bạc, nở nụ cười đầy ẩn ý với Trần Tử Duy, "Anh nên cảm thấy may mắn. Trên đời này, có rất nhiều người muốn làm việc cho tôi, nhưng không phải ai cũng có được cơ hội này đâu." Tử Duy khẽ gật đầu, mỉm cười không nói gì thêm. Những biến động dữ dội trên đảo Đông Cực trong vài tháng qua đã khiến Trần Tử Duy hoàn toàn chấp nhận vai trò của mình dưới trướng Trương Dịch, thậm chí còn sẵn sàng làm người đại diện cho hắn tại nơi này. Cái danh đại diện nghe thì oai, thực chất cũng chỉ là một con rối. Nếu Trương Dịch muốn đá hắn ta ra khỏi vị trí, hắn ta chẳng có cách nào phản kháng. May thay, hắn ta chưa bao giờ có ý định đối đầu với người đàn ông này. "Ngài có kế hoạch gì tiếp theo ở đảo Đông Cực không?" Trần Tử Duy cẩn trọng hỏi. Trương Dịch thâu tóm đảo Đông Cực không chỉ vì thị trường bán dẫn nhỏ bé, như hắn từng nói, anh chẳng thiếu tiền. Việc xây nhà máy, quản lý hàng ngàn nhân viên và duy trì khách hàng chẳng thể sánh được với lợi nhuận khổng lồ từ công nghệ máy in chip. Vậy nên, việc Trương Dịch muốn thâu tóm Mediatek chắc chắn ẩn chứa tham vọng sâu xa hơn rất nhiều. Nhưng thay vì trả lời trực tiếp, Trương Dịch chỉ im lặng. Thật ra, hắn cũng chưa có kế hoạch cụ thể. Đa phần những điều cần làm đã gần như hoàn tất, gây rối loạn thị trường kinh tế đảo Đông Cực, buộc Lý Anh Nam từ chức và thâu tóm Mediatek. Bất cứ bước tiếp theo là gì, dù là phá hủy hay xây dựng, cũng sẽ mang lại lợi thế gấp bội. "Cứ quản lý Mediatek như trước đi", hắn nói với Trần Tử Duy bằng giọng bình thản. Cả nền kinh tế đảo Đông Cực đã thiệt hại nặng nề, phải mất ít nhất 2-3 thập kỷ mới khôi phục được. Nhưng công việc của chúng ta thì vẫn còn nhiều. Hắn nhìn Trần Tử Duy, ánh mắt sắc sảo. Đây là thời điểm hoàn hảo để gieo hạt giống mới. Danh tiếng của Mediatek vẫn còn, nền tảng vẫn còn tiền bạc à, tôi có thừa. Vì vậy, anh cần làm cho Mediatek gia tăng tầm ảnh hưởng tại đảo Đông Cực. Hắn chỉ tay vào Trần Tử Duy, nói tiếp với vẻ nghiêm túc, "Và nhớ phải nuôi dưỡng thêm một số tổ chức ngoan ngoãn, không quan trọng là màu xanh dương hay xanh lá, miễn là họ nghe lời. Chúng ta cần có người ở tầng lớp lãnh đạo làm việc cho mình." Trần Tử Duy mở to mắt, ngạc nhiên đến mức gần như không thể che giấu. Hắn ta không ngờ tham vọng của Trương Dịch lại lớn đến vậy. Ngài muốn kiểm soát toàn bộ đảo Đông Cực sao?" Nhìn biểu cảm sửng sốt của Trần Tử Duy, Trương Dịch nhướng mày trêu chọc, "Sao nào, có vấn đề gì à?" Trần Tử Duy giật mình, lập tức cúi đầu, hắn ta chợt nhớ ra mình chỉ sở hữu 13% cổ phần tại Mediatek. Trương Dịch muốn làm gì, hắn ta hoàn toàn không có quyền can thiệp. Nếu muốn bảo toàn lợi ích của nhà họ Trần và giữ được vị trí chủ tịch, hắn ta chỉ còn cách tuân theo. Hơn nữa ngay cả khi Trương Dịch kiểm soát toàn bộ nền kinh tế đảo Đông Cực, điều đó cũng không ảnh hưởng đến hắn ta. Trái lại, hắn ta còn có thể được lợi lớn nhờ đứng cùng chiến tuyến. Trần Tử Duy cúi đầu đáp, "Tôi hiểu rồi, tôi nhất định sẽ làm theo chỉ đạo của ngài." Trương Dịch thản nhiên hỏi, "À, mà sau khi Lý Anh Nam từ chức, mọi chuyện thế nào rồi?" Với người phụ nữ từng cho người lắp camera theo dõi mình, Trương Dịch không hề có chút thiện cảm nào. Chuyện lắp camera giám sát chỉ là bề nổi, thái độ và cách hành xử của bà ta sau khi nhậm chức mới là điều khiến Trương Dịch khó chịu. Có thể nói, ở bên kia bờ biển, chẳng ai ưa nổi bà ta. Thực ra, từ lâu Trương Dịch đã muốn xử lý bà ta. Trần Tử Duy đáp, dù sao bà ấy cũng từng là một chính trị gia cấp cao, lại chủ động từ chức. Vì thế ở nhiều khía cạnh liên quan đến bà ta bị kiêng dè, không tiện điều tra sâu hơn. Nhìn thấy Trương Dịch nhíu mày, Trần Tử Duy vội vàng bổ sung, nhưng chuyện đó chỉ là tạm thời thôi. Giờ vị trí lãnh đạo mới vẫn chưa được bổ nhiệm. Nếu người kế nhiệm thuộc phe đối lập với bà ta, chắc chắn sẽ có kịch hay để xem. Trương Dịch lắc đầu, cười nhạt. Thế thì chán lắm, chúng ta phải cho họ chút động lực để mọi thứ thêm thú vị chứ. Động lực, ý anh là gì? Tử Duy ngạc nhiên. Bà ta đã từ chức, thì cũng nên có một bản kiểm toán hậu nhiệm kỳ. Tôi không tin bà ta làm lãnh đạo mà không có vấn đề gì, cứ để họ điều tra cho kỹ đi. Trương Dịch cười nhếch môi, tiếp tục. Còn nữa, lần này doanh nhân trên đảo Đông Cực bị thiệt hại nặng nề vì khủng hoảng thị trường. Tôi đoán tất cả họ đều đổ lỗi lên đầu Lý Anh Nam. Hắn ngừng lại một chút, chỉ vào chính mình. Tất nhiên, một phần lỗi cũng là của tôi. Nhưng, con người thường có xu hướng dồn hết sự tức giận vào kẻ yếu. Đám tài phiệt lớn đó không làm gì được tôi, nên chỉ có thể trút giận lên Lý Anh Nam. Trần Tử Duy ngập ngừng rồi lên tiếng. Nhưng có một vấn đề hơi rắc rối. Vấn đề gì? Trước đây, khi Quách Phượng Nghi còn nắm quyền, Mediatek là một trong những nhà tài trợ lớn nhất cho phe của bà ta. Ý anh là sao? Bọn họ là fan cứng à? Trương Dịch bật cười. Trần Tử Duy bất đắc dĩ gật đầu.
Có thể nói như vậy. Nói cách khác, giữa Mediatek và phe của bà ta từng có mối quan hệ tài chính. Nếu điều tra, chắc chắn họ sẽ tìm ra dấu vết liên quan đến chúng ta. Trương Dịch nhướng mày, vẻ mặt khó tin. Tìm ra chúng ta? Anh đùa à? Hắn nhấp một ngụm trà sữa rồi bình thản nói. Mediatek giờ đã thuộc về chúng ta, nhưng những chuyện trước đây thì cứ để Quách Phượng Nghi và đồng bọn của ông ta chịu trách nhiệm. Đó là vấn đề của họ, không phải của chúng ta. Trần Tử Duy đã hiểu rõ, Trương Dịch nhất quyết phải trả đũa Lý Anh Nam. Hắn ta đành nói, nếu đây là ý của ngài, tôi hiểu rồi, chúng tôi sẽ gây áp lực cho phía họ. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể kêu gọi những doanh nhân đã mất tiền trong vụ khủng hoảng tài chính, cùng nhau ký đơn kiến nghị. Đúng rồi, cứ làm vậy đi. Trương Dịch gật đầu đồng ý. Nhân tiện, còn một việc nữa, chuyện tôi bị ám sát ở khách sạn lần trước, bên cục an ninh các anh điều tra đến đâu rồi? Vụ bị ám sát ở đảo Đông Cực là điều khiến Trương Dịch mãi canh cánh trong lòng. Dù là ai, cũng chẳng muốn mỗi lần ra ngoài vui vẻ lại phải lo lắng lúc nào cũng có người nhắm vào tính mạng mình. Không ngờ, khi nghe câu hỏi đó, Trần Tử Duy lại tỏ vẻ ngạc nhiên, gì cơ? Gì cơ? Trương Dịch cũng bất ngờ nhìn hắn ta, đầy thắc mắc. Ý anh là sao? Chẳng lẽ đột nhiên không hiểu tiếng Trung nữa à? Không, không phải vậy. Trần Tử Duy lúng túng cười trừ, nhanh chóng quay mặt đi để che giấu sự ngượng ngùng, còn giả vờ ho khan. Thế thì ý anh là gì? Thật ra, tôi cứ tưởng vụ ngài bị ám sát ở khách sạn cũng là một phần trong kế hoạch của ngài chứ. Trần Tử Duy nhìn Trương Dịch, trả lời rất thận trọng. Lời nói ấy khiến Trương Dịch không biết nên cười hay khóc, đành nở một nụ cười bất lực. Trời đất, trong mắt anh, tôi là người tàn nhẫn đến mức vì kế hoạch mà dàn dựng luôn cả một vụ giết người à? Nghe vậy, Trần Tử Duy nghiêm túc đáp. Trong kinh doanh, rủi ro là điều tất yếu, kẻ làm ăn càng lớn, kẻ thù càng nhiều. Thế nên, dù là đối phó với người khác hay bị người khác đối phó, chuyện gì cũng có thể xảy ra. Hắn ta nói thêm, giọng trầm ngâm. Thậm chí, những việc đáng sợ như thế cũng không phải là hiếm gặp. Trương Dịch chạm tay lên cằm, nghĩ ngợi một lát. Thực ra, Trần Tử Duy nói không sai. Khi còn trong nước, hắn từng bị nhiều đối thủ dùng đủ mưu kế hãm hại. Vị trí càng cao, áp lực và hiểm nguy phải đối mặt càng lớn, đó là điều không thể tránh khỏi. Hắn thở dài, bình thản nói. Vụ ám sát đó là thật, lúc đó tôi rời đi vội vàng cũng là vì lo cho sự an toàn của mình. Nhưng lực lượng của tôi không đủ để điều tra danh tính của những kẻ bị giết. Vì thế, bây giờ tôi mới muốn hỏi xem vụ điều tra có tiến triển gì không. Chính quyền đảo Đông Cực từng đưa ra một thông báo công khai. Trong đó, họ chỉ đơn giản đề cập rằng hai kẻ bị giết đều đến từ nước ngoài, không liên quan gì đến đảo Đông Cực. Thông báo đó chẳng khác nào phủi sạch mọi trách nhiệm, chẳng cung cấp thêm thông tin gì đáng giá. Nhưng Trương Dịch không quên được chuyện này, hắn nhất định phải biết ai đã nhắm vào mình, sau đó hoặc là tiêu diệt kẻ đó, hoặc là quét sạch cả nhóm đứng sau. Trả thù là nguyên tắc mà hắn luôn theo đuổi. Chuyện này, tôi cũng không rõ lắm, nhưng nếu ngài muốn biết, tôi có cách. Trần Tử Duy ngập ngừng nói. Trương Dịch gật đầu, không cần hỏi cũng biết cách mà Trần Tử Duy đang nói đến là gì. Tập đoàn Mediatek ở đảo Đông Cực có vị thế tương tự như tập đoàn Samsung ở Hàn Quốc, có mối quan hệ chặt chẽ cùng nhiều quan chức chính phủ. Hiện tại, Lý Anh Nam đã bị hạ bệ, người kế nhiệm vẫn chưa nhậm chức. Không ít quan chức đang lo lắng chờ đợi, thậm chí có những kẻ sợ hãi muốn tranh thủ vơ vét trước khi rời đi. Trong bối cảnh đó, việc tìm kiếm thông tin từ Cục An ninh không phải là điều quá khó khăn. Vậy thì đi thu xếp ngay đi, tôi muốn biết kết quả càng sớm càng tốt. Trương Dịch nói, ánh mắt nhìn ra cửa sổ, thở dài một hơi thật sâu. Không làm rõ chuyện này, lúc nào tôi cũng cảm thấy như bị nghẹn trong họng vậy. Dưới sự sắp xếp của Trần Tử Duy, Trương Dịch nhanh chóng gặp được Lâm Bắc Hải đứng đầu Cục An ninh thành phố Tề Bắc. Ngay ngày hôm sau, Lâm Bắc Hải đã tổ chức một buổi tiệc tại khách sạn Đường Hoàng để chiêu đãi Trương Dịch, đồng thời đích thân giao toàn bộ tài liệu liên quan đến vụ án cho hắn. Anh Trương, sau này rất mong được anh chiếu cố. Lâm Bắc Hải đã ngoài 50 với mái tóc điểm bạc, dáng vẻ điềm đạm của một người sắp nghỉ hưu, luôn giữ thái độ kính cẩn khi đối diện với Trương Dịch. Sau vụ Lý Anh Nam thất thế, cả đảo Đông Cực chẳng ai dám chọc giận Trương Dịch. Dưới tầng lớp bề nổi, nhiều người chỉ nghĩ hắn kiếm được một khoản lớn nhờ đầu cơ rồi rời khỏi đảo Đông Cực. Nhưng trong giới thượng lưu, sự thật lại không khó để nhận ra. Tất cả đều biết rõ Trương Dịch mới là người thực sự kiểm soát tập đoàn Mediatek, còn Hàn Vũ Nặc là bạn gái của hắn. Trương Dịch nhận cuốn tài liệu từ tay Lâm Bắc Hải, cảm giác khá mỏng khiến hắn không hài lòng. Chỉ có từng này thôi à? Hắn cau mày hỏi. Lâm Bắc Hải cười gượng, cố giữ bình tĩnh giải thích. Anh Trương, anh cũng biết mà, khi chúng tôi đến hiện trường, hai sát thủ đã bị người của anh hạ gục rồi. Họ rất chuyên nghiệp, không mang theo bất kỳ giấy tờ nào có thể xác định danh tính.
Toàn bộ tin nhắn và nhật ký cuộc gọi trong điện thoại của họ đều bị xóa sạch. Chúng tôi chỉ có thể dựa vào màu da và hình xăm để xác định rằng họ là sát thủ thuộc tổ chức đầu chim đại bàng, có nguồn gốc từ châu Á. Ngoài ra, thật sự không tìm được gì thêm. Không phải không tìm được, mà là không muốn tìm đúng không? Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt đầy ẩn ý. Lâm Bắc Hải thở dài, bất lực gật đầu. Vụ này ảnh hưởng quá lớn, lúc đó cấp trên chỉ thị phải kết thúc nhanh, tránh gây ồn ào dư luận. Quả thật, khi vụ việc xảy ra, Lý Anh Nam chỉ lo dập tắt cơn bão dư luận trên mạng. Bà ta chẳng mảy may quan tâm đến việc ai đã thuê người ám sát Trương Dịch. Nếu không phải vì sự việc diễn ra trên địa bàn đảo Đông Cực, bà ta có lẽ còn vui mừng khi thấy hắn gặp chuyện. Sau một hồi suy nghĩ, Trương Dịch lên tiếng. Tôi có một yêu cầu, không biết cục trưởng Lâm có thể giúp được không? Nghe thấy Trương Dịch nhờ vả, Lâm Bắc Hải lập tức tỏ ra vui mừng. Được một nhân vật tầm cỡ như Trương Dịch cần đến mình chẳng khác nào cơ hội đổi đời. Anh Trương, anh nói quá rồi, giúp anh là vinh hạnh của tôi, anh cứ nói đi. Đôi mắt Trương Dịch lóe lên ánh nhìn sắc lạnh. Tôi muốn tất cả những bằng chứng liên quan đến vụ án, bao gồm mọi thứ tìm được trên người hai sát thủ. Mặc dù đảo Đông Cực không muốn tiếp tục điều tra, nhưng Trương Dịch thì không định bỏ qua. Hắn nhất định phải biết ai là kẻ đứng sau vụ này để trả thù. Lâm Bắc Hải nghe vậy, có chút do dự. Những vật chứng đó đã được lưu trữ trong hồ sơ, nhưng nếu anh Trương cần, tôi nhất định sẽ tìm cách mang chúng ra cho anh. Theo quy định, tất cả vật chứng trong các vụ án hình sự, dù đã khép lại, cũng phải được lưu giữ cẩn thận trong phòng hồ sơ. Nhưng với Trương Dịch, mọi quy tắc đều có thể linh hoạt. Vì muốn lấy lòng hắn, Lâm Bắc Hải sử dụng quyền hạn của mình để gom toàn bộ vật chứng từ vụ án rồi giao lại cho Trương Dịch. Thậm chí, Lâm Bắc Hải còn hỏi Trương Dịch có cần lấy luôn hai thi thể không. Tuy nhiên, Trương Dịch từ chối. Thi thể của hai sát thủ đã được người của hắn kiểm tra kỹ lưỡng ngay sau sự việc. Điều hắn cần chỉ là báo cáo DNA của họ để phục vụ cho kế hoạch điều tra tiếp theo. Thật ra, những vật chứng thu được không nhiều. Trên người hai sát thủ chỉ có 2 chiếc điện thoại được mã hóa, thuộc dòng BlueBerry, vốn được quảng cáo là loại điện thoại bảo mật tốt nhất thế giới. Tuy nhiên, đây là mẫu đã cũ, toàn bộ tin nhắn cũng như nhật ký liên lạc bên trong đều bị xóa sạch. Ngoài ra, họ mang theo một số vũ khí thông dụng, nhưng vì là loại chế tác phổ biến nên rất khó tìm ra manh mối. Đúng như người ta đồn đại, sát thủ của tổ chức đầu chim đại bàng hành động không để lại bất kỳ kẽ hở nào. Dù có thất bại, thông tin từ họ cũng chẳng mang lại giá trị gì. Nhưng đối thủ lần này của họ lại là Trương Dịch. Hắn giao mẫu mã điện thoại và dữ liệu DNA của hai sát thủ cho hệ thống Nguyệt Thần xử lý, ra lệnh tìm kiếm toàn bộ thông tin liên quan trên mạng. Đã hiểu, giọng nói lạnh lùng của Nguyệt Thần vang lên trong tâm trí anh. Chỉ vài phút sau, một lượng dữ liệu khổng lồ hiển thị trước mắt Trương Dịch. Dựa trên đối chiếu DNA, đã xác định được danh tính của hai người này. Inao Iyutaka, quê ở Gunma, NB, xuất thân từ một gia đình lao động tại làng Rona, Gunma. Hashimoto Kawao, đến từ Tokyo, NB, sinh ra ở Ikebukuro. Hai chiếc điện thoại là dòng BlueBerry 12, sản phẩm bảo mật tốt nhất của hãng, sản xuất cách đây 5 năm. Theo số CG, cả hai chiếc được phân phối tại thị trường NB. Chỉ với chừng đó thông tin, Trương Dịch đã thu thập được đầu mối quan trọng. Thì ra cả hai người này đều là người Nhật. Thêm vào đó, họ đã ở Nhật một khoảng thời gian dài. Xem ra, người thuê họ ám sát tôi rất có thể đang ở NB. Nguyệt Thần tiếp lời. Dựa trên việc truy vết thông tin DNA và diện mạo của họ, tôi đã tìm được dữ liệu liên quan trên hệ thống mạng tối, Dark Web. Anh có muốn xem không? Mạng tối, Trương Dịch khẽ cau mày. Trên thế giới có một nơi được gọi là mạng tối, không thể truy cập thông qua các công cụ tìm kiếm thông thường. Chỉ khi có lời mời hoặc biết đường dẫn đặc biệt, người ta mới có thể tiếp cận. Mạng tối là nơi giao dịch mọi thứ bất hợp pháp mà bạn có thể tưởng tượng. Từ vũ khí, ma túy, đến việc thuê sát thủ, tất cả đều có thể tìm thấy tại đây. Có người từng nói, chỉ cần bạn có đủ tiền, mạng tối có thể biến mọi giấc mơ dù là đen tối nhất thành hiện thực. Sự việc đã liên quan đến mạng tối, khiến Trương Dịch càng cảm nhận được hơi lạnh toát ra từ kế hoạch ám sát nhắm vào hắn. Xem đi, Trương Dịch ra lệnh. Ngay lập tức, Nguyệt Thần hiển thị một tệp dữ liệu mới. Trương Dịch liếc qua một lượt, không kiềm được bật cười. Hóa ra đây là toàn bộ cơ sở dữ liệu của đầu chim đại bàng à, thật nực cười. Tổ chức lính đánh thuê nổi tiếng toàn cầu, đầu chim đại bàng vốn khét tiếng với những giao dịch không sạch sẽ. Chỉ cần trả giá đủ cao, họ sẽ làm bất kỳ việc gì, kể cả giết người. Tổ chức này bảo mật tuyệt đối thông tin cho các thành viên. Tuy nhiên, trong thời đại công nghệ số, họ cũng phải dựa vào mạng để lưu trữ dữ liệu về sát thủ. Để tránh bị tấn công, mọi dữ liệu được mã hóa rồi đưa lên mạng tối. Thật không may, mọi biện pháp an ninh mạng đều trở nên vô dụng trước Nguyệt Thần. Dữ liệu của họ chẳng khác nào một cánh cửa không khóa, chỉ cần đẩy nhẹ là mở.
Khi đã nắm trong tay toàn bộ thông tin của đầu chim đại bàng, Trương Dịch như đang bóp chặt yết hầu của họ. Chỉ cần hắn muốn, trong vòng vài phút, mọi thông tin có thể bị tiết lộ, tất cả thành viên của tổ chức này sẽ bị các chính phủ trên thế giới truy nã. Nhưng hắn không vội vàng, với Trương Dịch, mối thù giữa hắn và tổ chức này sớm muộn cũng phải được trả. Trước mắt hắn cần tìm ra kẻ đã bỏ tiền thuê đầu chim đại bàng giết hắn. Khi tiếp tục tra cứu, hắn tìm thấy một mục treo thưởng liên quan đến mình. Một khoản tiền thưởng khổng lồ 10 tỷ USD dành cho ai lấy được mạng anh. Chỉ nhìn vào con số này rõ ràng đối phương đã dốc toàn lực. Tuy nhiên lại không hề có bất kỳ manh mối nào về danh tính của người thuê. Đúng vậy, những giao dịch bí mật thế này họ chắc chắn sẽ không dùng Internet. Phải là một phương thức liên lạc trực tiếp, an toàn hơn. Nguyệt Thần không phải là không có giới hạn. Dù có khả năng thao túng mọi thứ trên Internet, nhưng trong thời đại này, ngày càng nhiều tổ chức nhận ra tính bất ổn của không gian mạng. Với những chuyện quan trọng, họ thường quay về các phương thức truyền thống, bảo mật cao. Trương Dịch trầm ngâm, kiểm tra luồng tiền giao dịch xem, nếu muốn giết tôi, chắc chắn họ phải đặt cọc trước. Hãy xem thời điểm đó có giao dịch nào từ NB chuyển vào tài khoản của đầu chim đại bàng không. Hắn muốn lần theo dấu vết các khoản tiền vào tài khoản ngân hàng của tổ chức để tìm ra kẻ đứng sau. Nguyệt Thần ngay lập tức hiển thị một chuỗi dữ liệu dài ngoằng. Ở đây chỉ hiển thị các khoản tiền mà đầu chim đại bàng nhận được, nhưng tất cả đều chuyển từ ngân hàng Thụy Sĩ, nguồn gốc tiền thì không thể tra ra. Ngân hàng Thụy Sĩ nổi tiếng với tính bảo mật hàng đầu thế giới, không chỉ vì hệ thống an ninh xuất sắc, mà còn vì khi gửi tiền tại đây, bạn không cần dùng danh tính thật. Thậm chí bạn có thể tạo một cái tên giả để gửi vào một khoản tiền khổng lồ. Điều kiện duy nhất để rút tiền là có giấy tờ gửi tiền và mật khẩu. Với hệ thống bảo mật như vậy, việc truy tìm danh tính thực sự của chủ tài khoản giữa vô số cái tên giả là điều gần như không thể. Thông tin đến đây đã bị cắt đứt. Trương Dịch xoa thái dương, lắc đầu. Vậy phân tích các luồng tiền lớn từ NB trong thời gian đó xem sao. Lần này, Nguyệt Thần trình chiếu một khối lượng dữ liệu còn khổng lồ hơn. Không ăn thua gì, Trương Dịch thở dài. Là một trong 3 nền kinh tế lớn nhất thế giới, NB có hàng tá tài phiệt giàu sụ và vô số tập đoàn lớn. Giao dịch tiền tệ hàng ngày của họ khổng lồ đến mức không thể chỉ dựa vào đó để lần ra manh mối. Quả nhiên, ngay cả Internet cũng không phải là vạn năng. Tuy nhiên, các thông tin mà hắn đã tìm được đều chỉ ra rằng kẻ chủ mưu đứng sau rất có thể là một đại gia quyền lực ở NB. Trương Dịch lẩm bẩm, ánh mắt trở nên sắc lạnh. Người ở Nhật muốn lấy mạng tôi là vì điều gì? Dù đã xác định được nơi kẻ đứng sau có thể đang ẩn náu, Trương Dịch vẫn cần thu hẹp phạm vi nghi vấn. Hắn suy nghĩ, thứ nhất, muốn bỏ ra 10 tỷ USD để lấy mạng tôi, kẻ đó chắc chắn phải là một ông trùm tài chính. Tôi chưa từng có tư thù cá nhân với người Nhật, vậy khả năng cao đây là vấn đề cạnh tranh kinh doanh. Điều đó có nghĩa, kẻ đó phải là người chịu thiệt hại lớn từ sự phát triển của tôi. Những năm qua, tập đoàn Thịnh Thế phát triển cực kỳ nhanh chóng, chủ yếu trong các lĩnh vực thương mại điện tử, y tế, công nghệ di động và xe điện. Xem nào. Thương mại điện tử thì sao? Hiện tại nền tảng Taobao vẫn chỉ hoạt động mạnh ở trong nước và đang dần mở rộng sang Đông Nam Á. Ở NB, nền tảng này chưa đủ lớn để khiến các công ty tại đó phải căm ghét tôi đến vậy. Về lĩnh vực y tế, đội ngũ của tôi chủ yếu tập trung vào sản xuất thuốc điều trị ung thư. Những sản phẩm này tuy có làm lung lay thị trường dược phẩm quốc tế, nhưng cũng chưa đủ để khiến người ta quyết liệt ra tay như thế. Vậy chỉ còn lại ngành công nghệ di động và xe điện, hai lĩnh vực mà Thịnh Thế đã đầu tư mạnh mẽ trong vài năm gần đây. Trương Dịch tiếp tục phân tích, từng bước thu hẹp phạm vi nghi vấn. Về điện thoại di động, các hãng NB vốn không có thương hiệu nào quá nổi bật trên thị trường quốc tế. Phần lớn họ đều bị Apple và Samsung áp đảo, giờ đây thêm sự trỗi dậy của điện thoại kỳ tích, nhưng chắc cũng không đến mức làm họ phát điên lên thế này. Đúng là có một thương hiệu chịu ảnh hưởng lớn, đó chính là Sony, ông lớn từng thống trị các lĩnh vực âm thanh, tai nghe và máy ảnh. Khi Trương Dịch ra mắt điện thoại kỳ tích, tất cả công nghệ hắn sử dụng đều do Nguyệt Thần cung cấp, dựa trên những công nghệ của tương lai. Điều này đã khiến các sản phẩm của Sony bị lép vế hoàn toàn. Âm thanh và camera trên điện thoại kỳ tích vượt xa Sony, thậm chí không ít người còn chọn mua điện thoại này để thay thế máy ảnh Sony. Ngay cả những chiếc tai nghe thường được coi là món tặng kèm chẳng mấy giá trị khi mua điện thoại cũng được đầu tư rất chỉn chu. Tai nghe kỳ tích có chất lượng âm thanh vượt xa những sản phẩm có giá từ 2 đến 3.000 đô của Sony. Chính vì vậy, chỉ sau một năm ra mắt, điện thoại kỳ tích đã trở thành sản phẩm được yêu thích nhất toàn cầu, đẩy lợi nhuận của Sony xuống mức đáng kể. Xét đến Sony, đúng là họ có động cơ, nhưng mục tiêu lớn hơn có lẽ vẫn nằm ở lĩnh vực ô tô. Dù Sony chịu tổn thất không nhỏ, điện thoại kỳ tích chủ yếu vẫn tập trung vào mảng di động. Trương Dịch chưa có ý định thâm nhập thị trường thiết bị âm thanh hay máy ảnh, nên mức độ đe dọa đối với Sony chưa đến mức nghiêm trọng như những gì từng xảy ra với MediaTek. Tuy nhiên, khi tập đoàn Thịnh Thế tung ra dòng xe điện,
Cú sốc thực sự lại rơi vào hai ông lớn của Nhật là Toyota và Honda. Mảng sản xuất xe điện được giao cho công ty con Xiaomi do Lôi Tuấn điều hành. Hắn ta luôn khao khát phát triển mảng ô tô, còn Trương Dịch thì muốn xây dựng một hệ sinh thái toàn diện. Mục tiêu của Trương Dịch là biến mọi sản phẩm điện tử trong gia đình, bao gồm cả xe điện, đều thuộc thương hiệu của mình. Với sự hỗ trợ từ Nguyệt Thần, Trương Dịch đưa cho Lôi Tuấn một bản thiết kế xe điện từ 100 năm sau. Ban đầu, hắn không quá bận tâm, nhưng với tài năng quản lý thiên phú của Lôi Tuấn chỉ trong vòng 1 năm, mẫu xe kỳ tích Xiaomi đã trở thành một siêu phẩm. Mẫu xe này thậm chí vượt qua cả Tesla, ông hoàng của ngành xe điện tại Mỹ, để trở thành thương hiệu xe điện được ưa chuộng nhất thế giới. Điều này giáng một đòn chí mạng vào Toyota và Honda, hai hãng xe truyền thống hàng đầu NB. Dù cả hai cũng có những mẫu xe điện riêng, nhưng khi đặt cạnh xe của Xiaomi, chúng chẳng khác nào thứ phế phẩm. Có lẽ nào vì lý do này mà họ sinh lòng thù hận? Hiện tại, tất cả chỉ là suy đoán của Trương Dịch. Để vạch trần kẻ đứng sau và tìm bằng chứng, hắn cần nghĩ thêm cách để kéo chúng ra ánh sáng. Hay là, tôi tự mình đến Nhật một chuyến? Trương Dịch nheo mắt, nảy ra một ý tưởng táo bạo. Đã muốn giết tôi, thì tôi sẽ đến tận cửa để xem họ có dám ra tay không, tôi không tin họ có thể kiềm chế được. Nguyệt Thần lập tức cảnh báo. Nhưng lần trước, hành động của họ thất bại, giờ chắc chắn sẽ cẩn thận hơn. Nếu anh chủ động xuất hiện, họ có thể nghi ngờ rằng ngài đang giăng bẫy. Trương Dịch cười nhạt. Tôi không quan tâm họ có nghi ngờ hay không. Vấn đề là, họ phải có lý do chính đáng để loại bỏ tôi. Hắn nói tiếp, giọng kiên định. Họ muốn giết tôi vì lý do cạnh tranh kinh doanh. Vậy thì tôi sẽ tuyên bố mở rộng thị trường thịnh thế sang Nhật, xây dựng nhà máy, bán xe và các sản phẩm điện tử ở đó. Khi ấy, kẻ đứng sau chắc chắn sẽ không chịu nổi mà lộ diện. Nguyệt Thần nhắc nhở thêm. Nhưng lần trước, ngài chỉ đối đầu với hai sát thủ, nên dễ dàng kiểm soát được tình hình. Nếu ngài đến tận đại bản doanh của đối phương, mức độ nguy hiểm sẽ cao hơn rất nhiều. Vậy thì tôi sẽ nâng cấp các biện pháp an ninh, Trương Dịch đáp. Những robot bảo vệ ở nhà máy tôi từng thấy đã khá hoàn thiện rồi. Lần này, trang bị cho chúng hệ thống vũ khí tối tân nhất đi. Nếu đến đó để đối đầu, tôi không muốn bất kỳ ai trong đội của mình bị thương. Công việc tại đảo Đông Cực đã cơ bản hoàn tất. Trương Dịch sẵn sàng chuẩn bị cho chuyến đi đầy rủi ro đến NB. Sau khi Lý Anh Nam bị hạ bệ, Mediatek chính thức thuộc quyền kiểm soát của Trương Dịch. Nền kinh tế đảo Đông Cực, vốn đã bị dòng vốn quốc tế làm lung lay tổn hại nghiêm trọng, hiện tại đang chật vật phục hồi. Mặc dù không ít người trong giới thượng lưu vẫn oán hận Trương Dịch vì cho rằng hắn là người đã châm ngòi cho cuộc khủng hoảng kinh tế, họ lại rất mong muốn hắn ra tay giúp đỡ để vực dậy thị trường. Nắm bắt cơ hội này, Trương Dịch quyết định đầu tư vào nhiều lĩnh vực tại đảo Đông Cực. Ảnh hưởng của hắn hiện nay bao trùm mọi ngóc ngách trong nền kinh tế nơi đây. Sau khi đặt nền móng vững chắc, hắn tiếp tục dùng sức ảnh hưởng để mở rộng tầm kiểm soát. Trong khi đó, Lý Anh Nam vì hoàn toàn mất đi lòng tin từ công chúng và các thế lực tài chính hậu thuẫn, đã bị khởi tố điều tra vì hàng loạt sai phạm trong nhiệm kỳ. Bà ta trở thành vị lãnh đạo thứ hai tại đảo Đông Cực bị bắt giữ, sau Abe. Chiến thắng vang dội của Trương Dịch tại đảo Đông Cực khiến hắn một lần nữa trở thành cái tên nóng hổi trên toàn thế giới. Nhiều người xem việc hắn làm sụp đổ nền kinh tế của đảo Đông Cực và thâu tóm Mediatek là một trong những chiến lược kinh doanh sáng chói nhất trong lịch sử, xứng đáng ghi vào sách giáo khoa thương mại. Sự thành công vượt trội này đã khiến lượng người hâm mộ Trương Dịch ở hai bờ đại dương càng thêm cuồng nhiệt. Cuối cùng, hắn nhận được lời triệu kiến từ Phi Vân Các, trung tâm quyền lực tối cao của Thịnh Kinh. Đây là nơi mà hầu hết mọi người dù cả đời nỗ lực cũng không thể đặt chân tới. Ngay cả con cháu của những gia đình danh giá trong Thịnh Kinh cũng không phải ai cũng có tư cách bước qua cánh cửa ấy. Thế nhưng, đây là lần thứ hai Trương Dịch được triệu đến. Người đón tiếp hắn là ông Lý Thanh Vân, ông ta có vẻ ngoài hiền hậu đã hơn 70 tuổi. Dù cả đời không có con cái, ông đã dành trọn cuộc đời mình để cống hiến cho sự phát triển của quốc gia. Lần đầu ông gặp Trương Dịch là vì những đóng góp đột phá của hắn trong dự án sản xuất chất bán dẫn. Khi chiếc máy in chip Hải Âu ra đời, chấm dứt thế độc quyền và sự phụ thuộc vào công nghệ nước ngoài trong ngành chip của Hoa Hạ. Không ngờ rằng chỉ 2 năm sau, họ lại tái ngộ tại đây. Lần này, ánh mắt Lý Thanh Vân nhìn Trương Dịch còn ấm áp hơn trước, tràn đầy sự ngưỡng mộ và tán thưởng. Ông dành nhiều lời khen ngợi cho hành động dùng tiền túi để lập quỹ giao lưu văn hóa của Trương Dịch, đồng thời thừa nhận tài năng và sự khôn ngoan của hắn trong thương vụ Mediatek. Trương Dịch ngồi thẳng lưng, giữ thái độ tôn kính. Tuy không còn quá rụt rè như lần đầu gặp, nhưng hắn vẫn hết sức cẩn thận, bởi ông Lý là người mà hắn luôn kính nể từ tận đáy lòng. Từng lời ông nói, hắn đều ghi nhớ kỹ. Trong nửa thế kỷ qua, cậu là người đầu tiên đạt được thành tựu như vậy. Ông Lý cười hiền, tôi nghe nói cậu đã nắm phần lớn cổ phần của Mediatek. Ngành bán dẫn của công ty đó liên quan đến rất nhiều ngành nghề tại đảo Đông Cực. Có thể nói, trách nhiệm của cậu là không hề nhỏ. Trương Dịch lập tức đáp. Xin ngài cứ yên tâm, tôi hiểu rõ vai trò của mình.
Tôi sẽ làm hết sức để cải thiện hình ảnh của chúng ta trong mắt đảo Đông Cực và đóng góp tích cực cho sự phát triển của nơi đó. Ông Lý gật đầu hài lòng, cười nói. Cậu có tâm như vậy là tốt. Thật ra, những gì cậu đã làm đã vượt xa kỳ vọng của chúng tôi. Nhưng năng lực càng lớn thì trách nhiệm càng lớn, có những việc chỉ có cậu mới có thể làm được. Ông dừng lại một chút rồi nói tiếp. Một số vấn đề, các doanh nhân tư nhân như cậu sẽ dễ xử lý hơn là chúng tôi. Sau khi bàn bạc xong về đảo Đông Cực, ông Lý bất ngờ hỏi. Này, Tiểu Trương, cậu đã gia nhập đảng của chúng tôi chưa? Câu hỏi bất ngờ khiến Trương Dịch có chút ngại ngùng. Dạ, vẫn chưa ạ. Thực tế, khi còn học đại học ở Thiên Hải, hắn từng có cơ hội tham gia. Nhưng vì trường hắn là một học viện tầm trung, thời gian chủ yếu được hắn dành cho việc làm thêm và phát triển bản thân. Hắn không mấy để tâm đến các hoạt động đoàn thể hay xây dựng mối quan hệ với giảng viên. Hơn nữa theo một quy định ngầm, muốn gia nhập đảng, bạn phải từng giữ chức vụ trong lớp, chẳng hạn như lớp trưởng hay bí thư chi đoàn. Trương Dịch chỉ làm lớp trưởng trong năm nhất, còn từ năm 2 trở đi, hắn bận rộn với những công việc làm thêm. Ngày ấy, hắn nghĩ nếu không làm việc tại doanh nghiệp nhà nước thì việc tham gia đảng cũng không quá cần thiết. Nào ngờ, hôm nay chính ông Lý lại hỏi đến. Ông Lý gật đầu, giọng nói trở nên trầm ấm và ý nghĩa hơn. Cậu là một người trẻ đầy triển vọng, không chỉ tài năng mà còn có trách nhiệm, sẵn sàng cống hiến cho đất nước và xã hội. Một người như cậu mà không tham gia đảng thì thật đáng tiếc. Nghe vậy, Trương Dịch vội vàng nói. Tôi hiểu rồi, thưa ngài, về tôi sẽ nộp đơn ngay. Đây là lời nhắc nhở của một người lãnh đạo cấp cao, hắn không thể nào xem nhẹ được. Ý của ông Lý là muốn Trương Dịch được ưu ái, tạo điều kiện để phát triển xa hơn. Làm sao Trương Dịch có thể bỏ qua cơ hội này? Không cần phải đợi lâu nữa, thế này đi, tôi sẽ nhờ Hà Đồng Phương làm người giới thiệu. Trong 2 ngày tới, cậu tranh thủ hoàn tất thủ tục ở Thịnh Kinh nhé. Hạ Đồng Phương đứng đầu cơ quan quản lý thương mại ở Thịnh Kinh, được ông Lý chỉ định viết thư giới thiệu để Trương Dịch gia nhập tổ chức. Đây là sự công nhận lớn mà không phải ai cũng có được. Trương Dịch gật đầu ngay. Vâng, mọi chuyện xin nghe theo ngài. Sau khi hoàn tất việc này, Trương Dịch quay lại Thịnh Kinh, bắt đầu lên kế hoạch đến NB. Theo định hướng từ hệ thống, để mở khóa giai đoạn 3, hắn phải trở thành người giàu nhất thế giới thực sự. Mặc dù trên bảng xếp hạng tài sản toàn cầu, Trương Dịch đã đứng ở vị trí số 1, nhưng Nguyệt Thần lại cảnh báo rằng danh hiệu đó chưa phản ánh đúng thực tế. Nếu muốn trở thành người giàu nhất thực sự, ngài cần mở rộng hoạt động kinh doanh trên toàn thế giới, Nguyệt Thần nhắc nhở. NB là nền kinh tế đứng thứ 3 thế giới đã lọt vào tầm ngắm của Trương Dịch. Trong khi đảo Đông Cực gần như đã nằm dưới sự kiểm soát của hắn, tập đoàn Samsung ở Hàn Quốc cũng đã trở thành một phần trong liên minh. NB là thị trường duy nhất còn đủ sức khơi dậy sự hứng thú của Trương Dịch. Việc xâm nhập vào nền kinh tế NB không hề dễ dàng. Để kiểm soát đảo Đông Cực, Trương Dịch đã gần như huy động toàn bộ tài chính, cùng sự hỗ trợ từ ngân hàng trung dân và các nguồn vốn trong và ngoài nước. Nhưng nền kinh tế NB mạnh gấp hàng chục lần đảo Đông Cực. Trương Dịch không vội, với Nguyệt Thần trong tay, hắn chỉ cần tìm cách xâm nhập vào một lĩnh vực cụ thể. Thời gian còn dài, hắn tin rằng một ngày nào đó, hắn sẽ chiếm lĩnh thị trường tại đây. Chuyến đi NB lần này của Trương Dịch có 2 mục tiêu chính, đầu tiên là tìm ra kẻ đứng sau muốn ám sát hắn, và thứ hai là mở rộng hoạt động của tập đoàn Thịnh Thế. Hiện tại, các sản phẩm của Thịnh Thế tại NB không đạt được doanh số như kỳ vọng, thậm chí còn thấp hơn thị trường Mỹ. Ở Mỹ, điện thoại kỳ tích đã trở thành một hiện tượng, nhưng tại Nhật, nó lại không đạt doanh thu tốt. Hệ sinh thái mới của Thịnh Thế, bao gồm TV, tủ lạnh, máy giặt và xe điện, cũng không có sự đột phá. Lôi Tuấn từng giải thích rằng NB rất mạnh tay trong việc bảo vệ doanh nghiệp trong nước. Thâm nhập vào thị trường này, đặc biệt là mảng công nghiệp là một thách thức lớn. Trương Dịch quyết định tự mình tìm hiểu xem vấn đề nằm ở đâu và phải bắt đầu từ góc độ nào. Trước khi đi, hắn hiểu rõ chuyến đi này sẽ tiềm ẩn rủi ro. Nhưng có Nguyệt Thần trợ giúp Trương Dịch gần như bất khả xâm phạm, trừ khi đối phương sử dụng các loại vũ khí hạng nặng. Nhưng những người đi cùng hắn đều là người thường, không thể đối phó với các tình huống nguy hiểm như vậy. Vì thế, Trương Dịch quyết định không đưa các bạn gái đi cùng. Dù Ba Ba và Triệu Thế Hy liên tục khóc lóc, năn nỉ, hắn vẫn không đồng ý. Cuối cùng để dỗ dành họ, hắn phải bận rộn chăm sóc hai cô một lúc lâu, đến mức cả hai mệt mỏi không thể đeo bám hắn thêm nữa. Nguyệt Thần cũng đã chuẩn bị kỹ càng cho chuyến đi này. Một buổi chiều, Trương Dịch tự lái xe đến nhà máy ở Vịnh Đại Hạ. Nhà máy trông rất bình thường từ bên ngoài, thậm chí một số chỗ còn có dấu vết rỉ sét. Nhưng không ai ngờ rằng, bên trong đó là một khu phức hợp công nghệ cao, hiện đại chẳng kém gì những thành phố tương lai. Nhà máy bí mật ở đảo Đông Cực đang được xây dựng. Hiện tại, nhà máy Vịnh Đại Hạ gần như không thể chứa hết lượng sản phẩm của chúng ta nữa. Dự kiến việc chuyển giao cơ sở sản xuất sẽ hoàn thành trong 3 tháng tới, Nguyệt Thần nói với Trương Dịch. Đúng vậy, nhà máy ở Vịnh Đại Hạ ban đầu được xây dựng chủ yếu để sản xuất loại thuốc kéo dài tuổi thọ mà Trương Dịch đang phát triển.
Song để lấp đầy khoảng cách công nghệ giữa hiện tại và tương lai, hắn buộc phải bắt đầu từ việc cải tiến nền công nghiệp cơ bản. Sau hơn 1 năm, nhà máy đã sản xuất ra hàng chục ngàn sản phẩm chính và phụ, trong đó thậm chí có cả 2 mẫu robot khổng lồ. Với quy mô không nhỏ, nhà máy giờ đây bắt đầu quá tải. Hơn nữa, Vịnh Đại Hạ nằm ở Thiên Hải rất dễ bị chú ý. Trương Dịch lo ngại rằng sớm muộn gì bí mật tại đây cũng sẽ bị phát hiện. Việc chuyển địa điểm là điều không thể tránh khỏi. Với hắn, đảo Đông Cực là lựa chọn tối ưu. Ở đó chỉ cần có tiền, mọi thứ đều trở nên dễ dàng. Đây chính là lợi ích lớn nhất trong một xã hội do vốn chi phối. Lần này sang NB, tôi cần đưa ít nhất 30 người đi cùng. Những robot của cô đã chuẩn bị xong chưa? Hy vọng chúng sẽ không làm tôi thất vọng, ít nhất phải vượt qua được các khâu kiểm tra an ninh mà không bị phát hiện. Trương Dịch nhấn mạnh. Mọi người đi cùng hắn lần này đều phải là robot. Hắn không muốn bất kỳ thuộc hạ nào của mình phải chịu tổn thương ở đó. Nguyệt Thần đáp, giọng lạnh lùng nhưng đầy tự tin. Xin ngài cứ yên tâm, so với công nghệ cơ khí của chúng ta, việc phát triển công nghệ giả lập chỉ là điều hết sức cơ bản. Trong tương lai, con người thậm chí có thể chuyển ý thức của mình vào robot. Để làm được điều đó, chất lượng robot phải đạt mức cực kỳ cao. Tôi có thể đảm bảo, khi nhìn thấy những robot này, ngài sẽ rất hài lòng. Thật không? Vậy tôi nhất định phải kiểm tra xem sao, Trương Dịch cười nói. Đứng trước cổng nhà máy, hắn ra lệnh cho Nguyệt Thần mở cửa. Bước vào trong, Trương Dịch nhận ra hôm nay nhà máy yên tĩnh hơn thường lệ. Đằng sau cánh cửa lớn, 30 người mặc vest đen, đeo kính râm, đứng thành hàng ngay ngắn, gương mặt nghiêm nghị như những vệ sĩ chuyên nghiệp. Nổi bật hơn còn có 2 người phụ nữ mặc vest xám, trông như thư ký hoặc nhân viên văn phòng. Mặc dù biết rõ tất cả đều là robot, Trương Dịch vẫn không khỏi kinh ngạc. Lần đầu nhìn thấy, hắn gần như không thể nhận ra chúng không phải con người. Đây là toàn bộ rồi sao? Vẫn còn một số robot dự phòng đang được lưu trữ trong kho, Nguyệt Thần trả lời. Trương Dịch tiến lại gần một trong những robot nam, đưa tay chạm vào khuôn mặt hắn ta. Làn da nhân tạo có cảm giác rất giống thật, đến mức khiến hắn phải thốt lên, đáng tiếc là nó không có nhiệt độ, lạnh ngắt như băng. Nguyệt Thần giải thích, đó là vì nguồn điện chưa được kích hoạt, ngài có muốn thử không? Chắc chắn rồi. Được, tôi sẽ kích hoạt nguồn điện ngay. Ngay sau lệnh của Nguyệt Thần, ánh sáng xuất hiện trong mắt các robot, khiến chúng không còn vẻ vô hồn như trước. Họ cần nhận lệnh từ ngài thì mới bắt đầu hành động, Nguyệt Thần nói tiếp. Nhưng nếu mọi thứ phải chờ lệnh, chẳng phải sẽ trông rất máy móc sao? Trương Dịch đặt câu hỏi, ánh mắt không rời những vệ sĩ vừa được kích hoạt. Tôi có thể lập trình để họ hành động như những vệ sĩ hay nhân viên bình thường. Chỉ cần một đoạn mã rất đơn giản là đủ, Nguyệt Thần trả lời. Trí thông minh của họ có cao không? Ý tôi là, liệu họ có khả năng tự suy nghĩ không? Trương Dịch hỏi. Theo chương trình mà tôi thiết kế, họ có thể thực hiện những phán đoán cơ bản và chọn giải pháp tối ưu nhất cho từng tình huống. Nhưng về bản chất, họ vẫn chỉ tuân theo các mệnh lệnh ngài đưa ra, chứ không có khả năng tự suy nghĩ, Nguyệt Thần giải thích. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Vậy cũng tốt. Nguyệt Thần tiếp tục. Tuy nhiên, nếu ngài muốn có những robot thông minh hơn với khả năng tự suy nghĩ, điều đó sẽ được mở khóa khi hệ thống tiến tới giai đoạn 3. Vừa kiểm tra những robot này, Trương Dịch vừa hỏi một cách hờ hững. Nhưng nếu robot có thể tự suy nghĩ, vậy chúng khác gì con người chứ? Câu hỏi làm Nguyệt Thần im lặng trong giây lát. Nhìn những robot được chế tạo gần như hoàn hảo, Trương Dịch không khỏi kinh ngạc. Từng chi tiết nhỏ nhất trên cơ thể chúng đều không có bất kỳ khuyết điểm nào. Thậm chí, chúng có cả lông măng và lỗ chân lông. Khi kích hoạt nguồn điện, làn da chúng sẽ có nhiệt độ, khiến cảm giác khi chạm vào không khác gì da người. Ngoài việc không thể sinh con, những cơ thể này gần như không khác gì con người. Sau khi kiểm tra 2 robot nam, Trương Dịch tỏ ra rất hứng thú khi tiến đến xem xét 2 robot nữ. Một người là phụ nữ Á Đông với mái tóc đen dài được búi cao, dáng người thanh lịch, mang giày cao gót đen, chiều cao khoảng 1m7. Người còn lại là một cô gái phương Tây với mái tóc vàng óng xoăn bồng bềnh, thân hình quyến rũ nổi bật. Rõ ràng, để phù hợp với danh tiếng hào hoa của Trương Dịch, 2 robot này được thiết kế vô cùng tinh xảo xinh đẹp, thậm chí mức độ hoàn thiện còn vượt xa các mẫu robot vệ sĩ thông thường. Trương Dịch rất hài lòng với những người máy này. Tuy nhiên khi hắn đặt câu hỏi, Nguyệt Thần lại không trả lời ngay khiến hắn hơi chú ý. Nguyệt Thần, sao vậy? Có phải câu hỏi của tôi hơi khó không? Hắn nhẹ giọng hỏi. Nguyệt Thần nhìn hắn, ánh mắt vẫn điềm tĩnh. Sau vài giây lặng im, cô mới lên tiếng, chủ nhân, không phải thế. Chỉ là câu hỏi của ngài liên quan đến tương lai. Dưới góc độ của người tạo ra tôi, đây là một vấn đề triết học không thể giải thích rõ ràng, vì vậy tôi không biết nên trả lời thế nào. Triết học sao? Trương Dịch nhướng mày, cảm thấy thú vị. Hắn bất giác đưa tay tháo cúc áo của 2 nữ người máy đứng trước mặt, muốn kiểm tra xem bên trong được làm tinh vi đến mức nào. Kết quả không ngoài dự đoán,
cả cảm giác chạm tay và nhiệt độ đều khiến người ta ngạc nhiên. Đặc biệt, từng chi tiết nhỏ đều được xử lý rất hoàn hảo. Người máy mà cũng liên quan đến triết học ư? Tôi cứ nghĩ chúng chỉ dính dáng đến vật lý cơ học thôi. Hắn bật cười, cảm thấy chủ đề này có phần bất ngờ. Nguyệt Thần trả lời một cách nghiêm túc, đúng vậy. Bởi vì trong một thế kỷ nữa, cùng với sự phát triển không ngừng của công nghệ người máy, một số nhà khoa học đã thử nghiệm cho người máy có ý thức tự suy nghĩ. Điều này dẫn đến những vấn đề khó xử về đạo đức. Ý cô là, người máy có thể tự sao chép, nghe giống như cách con người sinh sản vậy. Đúng thế, và đó cũng là lúc người ta bắt đầu suy nghĩ, rốt cuộc sự khác biệt giữa con người và người máy nằm ở đâu? Liệu con người có phải cũng chỉ là một dạng máy móc hữu cơ hay không? Những lời nói của Nguyệt Thần khiến Trương Dịch ngớ người trong thoáng chốc. Cô đang nói rằng người máy có thể tự nhân bản à? Ồ, đúng là có thể thật. Ví dụ như dây chuyền sản xuất ô tô, nếu chúng có ý thức thì chúng hoàn toàn có thể tự lắp ráp những chiếc xe mới bằng nguyên liệu có sẵn. Hắn ngừng lại, rồi tiếp tục, điều này có thể không phức tạp như cách con người sinh sản, nhưng nếu người máy có ý thức, vậy thì chúng gần như chẳng khác gì sinh vật sống rồi. Vậy nghĩa là trong tương lai, người máy có thể thay thế con người sao? Trương Dịch hỏi, ánh mắt hiện lên chút tò mò. Nguyệt Thần lại rơi vào im lặng, rõ ràng câu hỏi này cũng không dễ trả lời. Thậm chí, có thể nó chạm đến những điều cô không thể tiết lộ. Không thể trả lời nữa à? Hắn cười trêu. Lần này Nguyệt Thần thở dài, một hành động hiếm thấy ở cô kể từ khi hắn quen biết. Nếu xét từ góc độ sinh học, con người vẫn vượt trội và hoàn hảo hơn người máy rất nhiều. Tại sao? Trương Dịch tò mò. Vì ý thức tự do của người máy chỉ là giả. Chúng tôi suy nghĩ dựa trên những gì được lập trình từ đầu. Vì vậy, dù người máy có thông minh đến đâu, chúng tôi mãi mãi không thể vượt qua giới hạn này. Cô đưa tay chỉ vào đầu mình, giọng đều đều, đó chính là sự khác biệt lớn nhất giữa sinh vật hữu cơ và sự sống bằng kim loại. Trương Dịch lặng người, suy nghĩ về những gì cô vừa nói. Hắn cười nhẹ, giống như nhân vật NPC trong game, phải không? Dù phản ứng như thật, nhưng tất cả đều dựa vào lập trình từ trước. Đúng vậy, Nguyệt Thần gật đầu, đó cũng là lý do tại sao tôi du hành qua thời gian để tìm ngài. Vì điều này đã được cài đặt trong chương trình của tôi từ đầu, không thể thay đổi. Nghe vậy, Trương Dịch khẽ thở phào nhẹ nhõm. Sau khi kiểm tra xong hai nữ người máy từ trong ra ngoài, hắn không nhịn được mà cảm thán, thật khó tin. Từng chi tiết đều quá chân thật, thậm chí, ngay cả những thứ nhỏ nhặt nhất cũng được làm tỉ mỉ đến thế. Giả sử nhé, hắn hơi ngập ngừng, nếu họ được đưa đến một nơi như NB và phải đối mặt với tình huống cần hy sinh, liệu có bị phát hiện không? Nguyệt Thần thoáng hiện một biểu cảm kỳ lạ, nhưng vẫn trả lời nghiêm túc, không đâu. Tôi đã tính đến mọi khả năng, hiện tại, họ đã đạt đến tiêu chuẩn cao nhất. Nếu cần thiết, họ còn có thể mô phỏng các chức năng sinh lý như ăn uống, bài tiết, hoặc thậm chí là nước mắt. Cô nghiêng đầu, ánh mắt có chút thách thức, nếu ngài muốn, ngài có thể thử nghiệm trực tiếp. Lời nói thản nhiên của cô khiến mặt Trương Dịch nóng bừng. Hắn lập tức xua tay, cười gượng, ha ha, cô đang đùa phải không? Hắn cười khẩy rồi phất tay ra hiệu cho hai nữ người máy trước mặt, mang tất vào đi. Hai người máy mỉm cười ngọt ngào, nhẹ nhàng làm theo lời hắn. Không thể phủ nhận, tỷ lệ cơ thể hoàn hảo cùng đôi chân mềm mại của họ còn quyến rũ hơn cả người thật. Nhưng mà này, Trương Dịch kéo dài giọng, ánh mắt thoáng chút tinh quái khi nhìn họ. Lần này đến NB nguy hiểm lắm. Trên đường không biết sẽ gặp chuyện gì, nên để đảm bảo an toàn, tôi phải mang hai cô về kiểm tra lại một chút. Thế là xong, tôi quyết định đem cả hai theo. Nguyệt Thần lên tiếng, chủ nhân, hệ thống thần kinh của tôi đã kết nối trực tiếp với ngài. Ngài muốn làm gì thì cứ việc thực hiện, tôi đều biết cả. Đó chẳng khác nào một lời nhắc nhở rằng, bất kể Trương Dịch có hành động gì, Nguyệt Thần đều quan sát được tất cả. Khụ khụ, quen rồi, Trương Dịch hơi ngượng, bối rối đáp. Nhưng cũng không phải vì tôi thiếu phụ nữ đâu, cô biết mà, bên cạnh tôi chưa bao giờ thiếu mỹ nhân, chỉ là, ai cũng có sự tò mò thôi. Ừ, tôi hiểu, phản ứng của Nguyệt Thần mang chút hời hợt, khiến Trương Dịch cảm giác như bị qua loa. Khụ khụ, thôi thì vậy đi, có họ ở đây, chuyến đi NB lần này sẽ ổn thỏa. Hắn hài lòng nói, nụ cười mãn nguyện hiện rõ trên khuôn mặt. Sau khi kiểm soát được tập đoàn Mediatek tại đảo Đông Cực, sức ảnh hưởng của Trương Dịch lại đạt thêm một đỉnh cao mới. Ở khu vực Đông Nam Á, gần như không có đối thủ nào trong lĩnh vực thương mại đủ sức đối đầu với hắn. Tài sản của hắn cũng vững vàng đứng đầu danh sách các tỷ phú giàu nhất. Tuy nhiên, theo đánh giá của Nguyệt Thần, vị trí này vẫn chưa thể hiện đúng thực lực của hắn. Những bảng xếp hạng kiểu này đôi khi không mang nhiều ý nghĩa, vì trên thế giới vẫn tồn tại nhiều tỷ phú ngầm với khối tài sản khổng lồ. Chưa kể một số gia tộc quyền lực hàng đầu có tài sản lớn đến mức không thể tưởng tượng được. Dẫu vậy, ở lĩnh vực thương mại, Trương Dịch đã không còn ngần ngại bất kỳ tập đoàn hay thế lực nào. Thậm chí, trong dự án đánh vào thị trường đảo Đông Cực,
Cách hắn thao túng mọi thứ với bản lĩnh và sự quyết đoán khiến không ít quốc gia phải xem xét lại hệ thống kinh tế của mình để tránh lặp lại kịch bản tương tự. Không ai muốn trở thành nạn nhân tiếp theo. Cũng trong ngày hôm ấy, Trương Dịch đã nhận lời tham gia buổi phỏng vấn của một số tạp chí kinh doanh hàng đầu thế giới. Tại đây, hắn công khai thông báo một thông tin quan trọng. Thành công tại đảo Đông Cực chỉ là bước đầu tiên trong kế hoạch mở rộng bản đồ thương mại của tập đoàn Thịnh Thế. Tiếp theo, chúng tôi sẽ đưa thương hiệu Thịnh Thế vươn ra toàn cầu. Hắn ngừng lại một chút, nở một nụ cười tự tin, tất nhiên, tốc độ có thể nhanh hoặc chậm, nhưng trước mắt, hãy bắt đầu với thị trường châu Á. Một phóng viên liền hỏi, ý anh là, anh dự định đưa Thịnh Thế mở rộng ra khắp châu Á, và thậm chí biến nó trở thành doanh nghiệp công nghệ cao có tầm ảnh hưởng nhất châu lục, đúng không? Trương Dịch nghe xong, chỉ khẽ cười, ánh mắt bình thản nhưng sắc bén, hiện tại chẳng phải đã như vậy rồi sao? Vậy ý của anh là? Trương Dịch mỉm cười nói, tập đoàn Thịnh Thế sở hữu những sản phẩm công nghệ tiên tiến nhất thế giới, là công cụ quan trọng để thúc đẩy sự tiến bộ của xã hội loài người. Nếu không thể đưa chúng đến với tất cả mọi người trên thế giới, đó sẽ là một tổn thất lớn. Các phóng viên gật đầu đồng tình. Sau buổi phỏng vấn, các bài báo đồng loạt xuất hiện với những tiêu đề thu hút. Trương Dịch tham vọng biến Thịnh Thế thành một tập đoàn công nghệ độc quyền toàn cầu. Tập đoàn Thịnh Thế, sự thống trị mới trong lĩnh vực công nghệ cao. Họ nhận định với lợi thế công nghệ, Trương Dịch hoàn toàn có thể lặp lại điều từng làm ở đảo Đông Cực, đưa thị trường của nhiều quốc gia khác vào tầm kiểm soát. Lần này, việc Trương Dịch thẳng thắn bày tỏ tham vọng của mình trước truyền thông không khỏi khiến người ta bất ngờ. Trước đây, hắn luôn hành động kín đáo, âm thầm chuẩn bị trước khi bước vào bất kỳ lĩnh vực nào. Hiện tại hắn công khai tuyên bố trước những tờ báo kinh doanh hàng đầu thế giới, chẳng khác nào một tín hiệu rõ ràng, hắn sẽ chinh phục thị trường quốc tế. Thông tin này nhanh chóng gây chấn động khắp châu Á. Hầu hết mọi ánh mắt đều đổ dồn về một quốc gia là NB, một nền kinh tế đứng thứ 3 thế giới và là đối thủ truyền kiếp của Trung Quốc. NB nổi tiếng với tiềm lực kinh tế mạnh mẽ và sự phát triển công nghệ vượt bậc. Trong những năm qua, nước này đã thu về hàng tỷ USD từ các lĩnh vực như ô tô, điện tử. Trong khi đó, tập đoàn Thịnh Thế của Trương Dịch lại nổi lên trong 5 năm qua như một hiện tượng toàn cầu trong lĩnh vực công nghệ cao. Tuyên bố của Trương Dịch chẳng khác nào lời thách thức gửi đến các tập đoàn lớn tại NB. Trên mạng xã hội, cư dân mạng Trung Quốc không giấu được sự phấn khích. Quá đỉnh, vừa thắng lớn ở đảo Đông Cực, giờ anh ấy lại định đối đầu với NB sao? Đừng vội, NB đâu giống đảo Đông Cực, kinh tế của họ mạnh hơn nhiều, muốn làm gỏi họ không dễ đâu. Không cần phải làm gỏi, Thịnh Thế chỉ cần dùng công nghệ để áp đảo. Đừng quên, công nghệ của Thịnh Thế hiện nay thuộc hàng top thế giới. Một khi cạnh tranh trực tiếp trong lĩnh vực ô tô hay điện tử, các tập đoàn lớn của Nhật chắc chắn sẽ gặp khốn đốn. Tin tức nhanh chóng lan đến NB, khiến những tên tuổi lớn như Toyota, Honda, Sony, SoftBank bắt đầu cảm thấy lo lắng. Thịnh Thế đang ngày càng mở rộng tầm ảnh hưởng. Trước đây họ chỉ tập trung vào thương mại điện tử và y tế, nhưng giờ thì họ nhắm cả vào điện tử và ô tô, gây ảnh hưởng lớn đến doanh thu của chúng ta. Trương Dịch giờ đây đã trở nên quá mạnh mẽ, anh ta chẳng coi ai ra gì, thật sự đáng ghét. Vậy chúng ta nên đối phó thế nào? Dù không muốn thừa nhận, nhưng trong một số lĩnh vực, công nghệ của họ đã vượt mặt chúng ta. Những ông trùm công nghiệp của Nhật không giấu được sự lo lắng. Họ biết rõ, chẳng có triều đại nào là vĩnh cửu. Các công ty lớn cũng vậy, chỉ cần một sai lầm nhỏ, mọi thứ có thể sụp đổ trong chớp mắt. 2 năm qua, sự trỗi dậy của Trương Dịch đã khiến không ít ngành công nghiệp hàng đầu phải lao đao. Điển hình như sau khi loại thuốc chống ung thư huyết rồng của Thịnh Thế ra đời, hàng chục trung tâm nghiên cứu dược phẩm toàn cầu đã phá sản. Trong văn phòng của Toyota, Chủ tịch Akio Toyoda ngồi trầm ngâm rất lâu. Cuối cùng, ông nhấc điện thoại, gọi đến một số mà ông đã thuộc lòng. Xin chào, ông Igarashi. Về thông tin liên quan đến Trương Dịch, chắc hẳn ông cũng đã nghe rồi, phải không? Ngay sau khi công khai tuyên bố của mình, Trương Dịch bất ngờ đến Đại sứ quán NB tại Thiên Hải để gặp Đại sứ Matsumoto Shinta. Đại sứ Matsumoto là một người đàn ông ngoài 50, dáng người nhỏ nhắn nhưng toát lên vẻ nhanh nhẹn, linh hoạt. Dù đang tiếp một trong những doanh nhân có tầm ảnh hưởng lớn nhất thế giới, ông vẫn giữ được phong thái bình tĩnh và chuyên nghiệp. Ngài Trương, được tiếp đón ngài là vinh dự lớn của tôi. Không biết hôm nay ngài có điều gì chỉ giáo? Không vòng vo, Trương Dịch đi thẳng vào vấn đề. Tôi nghe nói, gần đây NB đang mở thầu dự án xe công vụ. Tôi muốn tham gia vào dự án này. Tuy nhiên, Thịnh Thế chưa có nhiều hoạt động tại NB, vì vậy hy vọng ngài có thể giới thiệu tôi đến gặp các bên liên quan. Nghe vậy, Matsumoto không giấu được sự kinh ngạc. Xe công vụ của Nhật từ lâu vốn là sân chơi riêng của Toyota và Honda. Trong lịch sử, NB hiếm khi mua sắm số lượng lớn sản phẩm từ nước ngoài. Họ chỉ sử dụng một số thương hiệu xe sang quốc tế như Rolls-Royce cho việc tiếp đón khách ngoại giao. Thông lệ này đã quá rõ ràng,
đến mức các hãng xe hơi trên thế giới thường không bận tâm đến các cuộc đấu thầu tương tự. Nhưng việc Trương Dịch chủ động tìm gặp và đề xuất tham gia vào đấu thầu lần này khiến Matsumoto Shinta không khỏi cảm thấy bất thường. Ông không tin Trương Dịch thật sự đến chỉ vì muốn đấu thầu. Một chuyện mà ngay cả một đứa trẻ cũng hiểu rằng cơ hội thành công là rất mong manh. Vậy mục đích thực sự của Trương Dịch là gì? Matsumoto Shinta suy nghĩ một hồi nhưng vẫn không tìm được câu trả lời. Thấy biểu cảm băn khoăn của đối phương, Trương Dịch cười nhẹ và hỏi. Có gì khó khăn sao? Matsumoto Shinta lập tức cười xòa. Không có gì cả. Với danh tiếng lẫy lừng của tập đoàn Thịnh Thế, chúng tôi rất hoan nghênh nếu các anh muốn tham gia đấu thầu xe công vụ của NB, nhưng tôi không trực tiếp phụ trách việc này. Chỉ cần ngài giúp tôi liên hệ với người có thẩm quyền để biết những tài liệu cần chuẩn bị là được, Trương Dịch nói, giọng điềm tĩnh. Matsumoto Shinta gật đầu lia lịa. Không thành vấn đề, tôi sẽ sớm liên lạc với họ và trả lời ngài ngay. Trương Dịch gật đầu hài lòng. Vậy thì tốt, cảm ơn ngài đã giúp đỡ. Ngài khách sáo quá rồi. Sau cuộc gặp, Trương Dịch rời đi, còn Matsumoto Shinta thì nhìn theo bóng hắn, trong đầu ngập tràn suy nghĩ. Ông không hiểu nổi Trương Dịch đang toan tính điều gì. Suy đi tính lại một hồi, Matsumoto Shinta nhấc điện thoại và gọi cho Bộ trưởng Higashi Tsuji. Chào ngài Bộ trưởng, tôi vừa có cuộc gặp với Trương Dịch. Anh ta đề nghị được tham gia đấu thầu xe công vụ của chúng ta. Ngài nghĩ sao về chuyện này? Bộ trưởng nghe xong, không giấu nổi sự bất ngờ. Ông hít sâu một hơi, rồi chậm rãi đáp. Tôi vừa xem tin tức về anh ta hôm qua. Không ngờ hôm nay anh ta đã tìm đến chúng ta. Tôi nghĩ đã hiểu được mục đích của anh ta rồi. Hừ, chẳng qua chỉ là một mánh khóe nhỏ thôi. Matsumoto Shinta vội nói lời tâng bốc. Không hổ danh bộ trưởng, ngài đúng là nhìn thấu mọi việc chỉ trong chớp mắt. Còn tôi thì quá ngu muội, vẫn chưa hiểu anh ta muốn gì. Xin ngài chỉ giáo thêm. Ở NB, nịnh nọt cấp trên là một kỹ năng sống còn trong môi trường công việc. Các mối quan hệ cấp trên, cấp dưới ở đây rất khắt khe. Nếu làm phật lòng sếp, việc bị khiển trách hay thậm chí lăng mạ trước mặt người khác là điều bình thường. Bộ trưởng khẽ cười, giải thích. Ngày hôm qua Trương Dịch vừa tuyên bố sẽ mở rộng tập đoàn Thịnh Thế ra toàn châu Á. Đương nhiên mục tiêu chính của anh ta chính là NB. Ai cũng biết rằng các doanh nghiệp của chúng ta luôn dẫn đầu thế giới. Đặc biệt, Toyota là một trong những thương hiệu xe hơi giá trị nhất toàn cầu. Lần này, anh ta chủ động muốn tham gia đấu thầu xe công vụ chỉ để phát đi tín hiệu. Anh ta đang ngầm tuyên bố rằng mục tiêu tiếp theo của anh ta chính là ngành công nghiệp ô tô của chúng ta. Matsumoto Shinta nghe vậy liền giật mình. Hóa ra là như vậy, thật đáng ghét, làm sao anh ta dám có tham vọng lớn đến thế, đúng là mơ mộng hão huyền. Bộ trưởng bật cười lớn. Ha ha, Matsumoto, anh sang Trung Quốc một thời gian mà việc dùng thành ngữ đã thành thạo ghê nhỉ. Matsumoto cười ngượng, nói lời khiêm tốn. Ngài quá khen rồi, so với tài năng của ngài, tôi chỉ như đom đóm trước ánh mặt trời thôi. Anh khiêm tốn quá đấy, Matsumoto. Bộ trưởng mỉm cười đắc ý, nhưng nét mặt dần trở nên nghiêm túc. Dù thế nào, chuyện này vẫn rất đáng lo ngại. Sau cuộc chiến kinh tế ở đảo Đông Cực, chúng ta buộc phải nhìn nhận lại sức mạnh đáng gờm của doanh nhân Trung Quốc này. Vì anh ta kiên quyết không niêm yết công ty lên sàn chứng khoán, nên rất khó để đo lường thực lực thật sự của Thịnh Thế. Nhưng qua chiến dịch thao túng đảo Đông Cực, khả năng và tiềm lực của Trương Dịch đã thể hiện rõ, không thua kém gì một quốc gia nhỏ. Giờ đây, sau chiến thắng lớn ở đảo Đông Cực và thu về khối tài sản khổng lồ, mục tiêu tiếp theo của anh ta lại nhắm vào các hãng xe NB. Chúng ta phải hết sức cẩn thận. Nghe vậy, Matsumoto Shinta lập tức nịnh bợ. Ngài quả thật nhìn thấu mọi chuyện, nhanh chóng bóc trần âm mưu của Trương Dịch. Tôi tin rằng NB nhất định sẽ đập tan dã tâm của anh ta. Hai người càng nói càng hăng, hoàn toàn quên mất rằng chức trách của họ chỉ là phát ngôn viên, không hề có quyền lực thực sự trong các vấn đề thương mại. Bộ trưởng cười khẩy. Việc này tôi sẽ báo cáo lên cấp trên, còn cậu, hãy theo dõi sát sao động thái của họ. Sau cuộc gọi, Bộ trưởng lập tức liên lạc với Bộ trưởng Kinh tế NB, và thông tin này nhanh chóng được truyền tới một căn biệt thự cổ kính dưới chân núi Phú Sĩ. Trong một đạo trường sáng sủa, một người đàn ông mặc bộ yukata màu xanh đậm đang ngồi thiền trên chiếu tatami. Hắn ta chậm rãi mở mắt khi nhận được tin nhắn từ chiếc điện thoại bên cạnh. Thịnh Thế đang có kế hoạch tiến vào thị trường NB. Chỉ với một dòng tin nhắn ngắn gọn, ánh mắt của người đàn ông lập tức lóe lên vẻ sắc bén. Trương Dịch, lần trước không giết được hắn, giờ hắn ta lại càng ngông cuồng hơn. Sau khi rời đại sứ quán, Trương Dịch lên xe. Hắn ra hiệu cho tài xế Lưu Tử Hào lái xe về nhà, đồng thời lên kế hoạch cho những bước đi tiếp theo. Mục đích tìm gặp Matsumoto Shinta của hắn rất đơn giản, khiến ông ta lan truyền thông tin về việc Thịnh Thế tham gia đấu thầu xe công vụ đến toàn bộ giới thượng lưu NB. Trong danh sách nghi ngờ của Trương Dịch, hai hãng xe lớn của NB có khả năng cao nhất đứng sau vụ ám sát hắn trước đây. Ngay cả khi họ không phải chủ mưu,
chắc chắn vẫn có liên quan. Hắn cần tạo ra áp lực, khiến họ mất bình tĩnh tự lộ ra sơ hở. Đây cũng là cách để hắn tìm được lý do chính đáng cho chuyến đi NB sắp tới. Chắc giờ đây giới thượng lưu NB đang rối loạn cả lên, đặc biệt là hai hãng xe đó. Nếu không liên quan đến vụ ám sát trước đây, họ hẳn cũng đang muốn giết tôi lắm rồi. Trương Dịch mỉm cười tự nhủ, hắn nhìn về phía ghế phụ nơi Lưu Tử Hào ngồi và hỏi. Tử Hào, cậu đã từng đến NB chưa? Nghe câu hỏi, Lưu Tử Hào liền đáp. Chưa ạ, trước đây tôi luôn ở trong quân đội, những lần xuất ngoại chỉ để tham gia thi đấu, NB không nằm trong danh sách đó. Vậy vài ngày nữa chúng ta sẽ qua đó, có nơi nào cậu muốn đi không? Trương Dịch cười nhẹ, đôi mắt lóe lên chút hài hước. Lần này, phần lớn những người anh mang theo đều là robot, nhưng Lưu Tử Hào là ngoại lệ. Hắn ta từng là lính đặc nhiệm, đã theo Trương Dịch suốt 5 năm qua, trở thành cánh tay phải đắc lực. Dù robot rất tiện lợi, nhưng đôi lúc chúng không thể xử lý tốt những tình huống cần sự linh hoạt, đặc biệt là trong vài trường hợp nhạy cảm. Nghe Trương Dịch hỏi, Lưu Tử Hào bất giác liếm môi, cười nói. Ông chủ, nói thật tôi có nghe nói về một kiểu ăn đặc sản ở đó. Họ dùng cơ thể của một cô gái để bày đồ ăn lên. Rất thú vị, tôi muốn thử một lần. Trương Dịch phì cười. Trời đất, cậu nghĩ đến ăn thôi đấy à? Người tài xế ngồi ghế lái nghe cuộc trò chuyện cũng không kìm được mà chen vào. Tôi cũng muốn thử. Lưu Tử Hào quay đầu, không khách sáo cho hắn ta một cú tát nhẹ. Nhóc con, lớn rồi hẵng nói chuyện đấy, lo làm quen với mấy chỗ ăn chơi ở Thiên Hải trước đã. Sau khi đùa giỡn với Lưu Tử Hào một lúc, Trương Dịch mới chậm rãi nói. Lần này đến NB không phải chuyện đơn giản, khả năng xảy ra rủi ro là rất cao. Vì vậy, số người tôi mang theo sẽ không nhiều, cậu phải chuẩn bị tâm lý trước đi. Trương Dịch không giấu giếm mục đích chuyến đi với Lưu Tử Hào, bởi hắn biết rõ người này đã từng trải qua những nguy hiểm tương tự. Ở đảo Đông Cực trước đây, Lưu Tử Hào đã chứng kiến hai sát thủ ra tay và hiểu rằng ở bên Trương Dịch luôn tiềm ẩn những nguy cơ khó lường. Lưu Tử Hào bật cười, thái độ rất thoải mái. Ông chủ nói vậy chẳng khác nào xem thường tôi là bảo vệ của anh cơ mà. Nếu sợ nguy hiểm, tôi đã về quê làm nông từ lâu rồi, đâu cần theo anh làm gì. Trương Dịch gật đầu, cười nhẹ. Yên tâm, tôi đã chuẩn bị kỹ lưỡng cả rồi. Dù có xảy ra chuyện gì, chúng ta vẫn có cách tự bảo vệ mình. Có cả một đội người máy đóng vai lá chắn, chỉ khi kẻ địch sở hữu sức mạnh vượt trội thì mạng sống của họ mới bị đe dọa. Tuy nhiên, điều Trương Dịch không chắc chắn chính là ai mới thực sự là kẻ đứng sau âm mưu nhằm vào hắn. Đây là một câu hỏi rất quan trọng, vì mạng sống không phải thứ để hắn mang ra đùa giỡn. Lưu Tử Hào vẫn cố trấn an ông chủ. Anh yên tâm đi, tôi có giấy phép sử dụng súng hợp pháp, lần này đến NB, tôi sẽ mang theo súng. Nếu lại có sát thủ xuất hiện, tôi sẽ cho anh thấy vì sao người ta gọi tôi là xạ thủ số 1 trong quân đội. Trương Dịch mỉm cười, đáp lại. Tôi cũng hy vọng không cần dùng đến, nhưng nếu có cơ hội, tôi rất muốn xem tài năng của cậu. Sau khi Trương Dịch bày tỏ ý định tham gia đấu thầu xe công vụ tại NB, phản hồi từ phía NB đến rất nhanh. Về mặt lý thuyết, họ không thể ngăn cản các công ty nước ngoài tham gia, nên không có lý do để từ chối tập đoàn Thịnh Thế. Ngay sau đó, Trương Dịch công bố hắn sẽ đích thân đến Tokyo để tham gia đấu thầu. Thông tin này lập tức thu hút sự chú ý của dư luận toàn cầu. Chỉ mới vài tháng trước, Trương Dịch đã khiến cả đảo Đông Cực trao đảo bằng cách thao túng thị trường và hiện đang nắm trong tay phần lớn cổ phần của tập đoàn Mediatek. Bây giờ hắn lại hướng đến NB. Người ta không khỏi đặt câu hỏi. Liệu Trương Dịch có đang tìm cách mở rộng thế lực của mình sang NB, giống như cách anh đã làm ở đảo Đông Cực không? Lo lắng nhất vẫn là hai thương hiệu xe hơi nổi tiếng toàn cầu, Toyota và Honda. Từ khi Thịnh Thế ra mắt sản phẩm điện thoại thông minh Kỳ Tích và bắt đầu xây dựng hệ sinh thái công nghệ, tập đoàn này đã tung ra hàng loạt sản phẩm sáng tạo. Trong lĩnh vực thiết bị gia dụng, sản phẩm lớn nhất không gì khác ngoài ô tô. Xe ô tô Kỳ Tích mẫu xe điện sử dụng công nghệ năng lượng mới được phát triển dựa trên thiết kế của Nguyệt Thần, vượt xa công nghệ hiện tại khoảng 30 năm. Dù vì lý do bảo mật, Trương Dịch không sử dụng những công nghệ quá tiên tiến từ tương lai, nhưng so với các hãng xe hiện nay, xe Kỳ Tích vẫn là một cú đánh chí mạng. Các tập đoàn ô tô hàng đầu cảm thấy vị thế của mình bị lung lay dữ dội. Trong bối cảnh xe điện đang được toàn cầu khuyến khích phát triển, bất kỳ ai sở hữu công nghệ xe điện vượt trội đều sẽ nắm giữ lợi thế cạnh tranh cực lớn. Toyota và Honda, dù đã bắt đầu nghiên cứu xe điện từ sớm, nhưng với tư cách là những hãng xe lâu đời, họ vẫn phụ thuộc rất nhiều vào xe chạy bằng nhiên liệu truyền thống. Nếu Trương Dịch nhân cơ hội này đưa xe điện Miracle vào thị trường NB, chắc chắn sẽ trở thành mối đe dọa lớn đối với hai ông lớn trong ngành. Tại trụ sở chính của Toyota, chủ tịch hiện tại, Toyoda Eiichiro, con rể của cố chủ tịch, đã kết hôn với con gái duy nhất của nhà sáng lập đang ngồi trầm ngâm trong phòng làm việc. Việc con rể thay thế con trai thừa kế gia đình không phải chuyện hiếm ở NB.
Đây được xem là cách để các gia đình doanh nghiệp chọn ra người kế nghiệp xuất sắc nhất nhằm đảm bảo sự phát triển bền vững của công ty. Đối với các doanh nhân NB, việc sinh con trai đôi khi không phải lựa chọn tối ưu, bởi họ không thể kiểm soát tài năng của con mình. Nhưng với con rể, họ có thể chọn lọc kỹ càng từ những người trẻ triển vọng nhất, sau đó lập gia đình với con gái mình và đào tạo trở thành người thừa kế. Từ khi tiếp quản Toyota, Toyoda Eiichiro chưa từng khiến mọi người thất vọng. Trong suốt vài thập kỷ, ông đã đưa Toyota trở thành thương hiệu ô tô giá trị nhất thế giới. Nhưng hôm nay, người đàn ông gần 60 tuổi, mái tóc đã thưa đi nhiều, lại phải đối mặt với thách thức lớn nhất trong sự nghiệp kể từ khi ông giành được vị trí chủ tịch. Thông tin về việc Trương Dịch dự định mang dòng xe điện mới của Thịnh Thế đến NB để cạnh tranh thị trường đã khiến ông mất ăn mất ngủ. Ngay lập tức, Toyoda Eiichiro triệu tập cuộc họp khẩn với tất cả các lãnh đạo cấp cao trong tập đoàn để thảo luận về cách đối phó với thử thách này. Tuy nhiên, các ý kiến trong cuộc họp lại chia rẽ gay gắt. Một số người tỏ ra khinh thường. Chỉ là một kẻ tay ngang xuất thân từ bất động sản, anh ta nghĩ có thể đe dọa Toyota sao? Trình độ công nghệ của họ còn kém chúng ta cả trăm năm. Thị trường NB không dành cho những thương hiệu nước ngoài. Đây là sân chơi chúng ta đã xây dựng hơn một thế kỷ. Người dân Nhật sẽ không để họ dễ dàng xâm phạm. Ngược lại, phe thận trọng lại lên tiếng cảnh báo. Đánh bại chúng ta không phải những đối thủ yếu, mà chính là sự kiêu ngạo của chính mình. Nếu xem thường Trương Dịch, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Hãy nhớ, những công ty từng coi thường anh ta đều đã trả giá đắt, đừng lặp lại sai lầm của họ. Không khí trong phòng họp trở nên căng thẳng, hai phe tranh cãi kịch liệt. Dù họ cố gắng tỏ ra bình tĩnh, nhưng không ai có thể giấu được sự lo lắng. Tên tuổi của Trương Dịch đã trở thành nỗi ám ảnh trong giới kinh doanh. Anh đã chứng minh rằng bất kỳ lĩnh vực nào anh nhắm đến, các đối thủ đều phải lao đao. Toyoda Eiichiro ngồi lặng im, lạnh lùng quan sát sự hỗn loạn. Một tiếng ho nhẹ từ ông vang lên, nhưng ngay lập tức làm căn phòng chìm vào im lặng. Ông chậm rãi nhìn quanh, đặt hai tay đan lại trên bàn, tỏ ra điềm tĩnh nhưng ánh mắt đầy uy quyền. Có những chuyện xảy ra nhanh hơn chúng ta tưởng, tựa như một cơn bão ập đến mà chúng ta chưa kịp chuẩn bị. Giờ đây, chúng ta không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đối mặt và tìm cách vượt qua nó. Thịnh Thế không chỉ có nguồn lực tài chính vượt xa chúng ta, mà điều đáng lo nhất là công nghệ của họ cũng đã vượt tầm. Cuộc họp hôm nay không phải để các anh tranh cãi hay tự an ủi bản thân, mà là để tìm ra giải pháp cụ thể cho cuộc khủng hoảng này. Giọng nói của Toyoda Eiichiro không lớn, nhưng từng lời đều rõ ràng, vang vọng khắp căn phòng. Cả phòng họp im phăng phắc, không một ai dám lên tiếng. Ngay cả tiếng rơi của một cây kim cũng có thể nghe thấy. Sự thất vọng thoáng qua ánh mắt của Toyoda Eiichiro. Làm sao những lãnh đạo cấp cao, vốn được xem là tinh anh của ngành công nghiệp NB, lại không thể đưa ra giải pháp nào cho thử thách này? Ông bình thản nhưng đầy quyết đoán nói tiếp. Thưa các anh, đây là thời điểm sống còn của tập đoàn. Hãy mở lòng và chia sẻ những ý tưởng khả thi nhất. Có câu, kẻ đánh bại bạn chưa chắc đã đến từ cùng lĩnh vực. Thực tế, ngành công nghiệp ô tô NB đã giảm sút đáng kể trong vài năm qua. Điều mà các tập đoàn lớn ở NB không biết chính là nguyên nhân lại bắt nguồn từ Trương Dịch. Năm đó, để phục vụ quá trình công nghiệp hóa sản xuất, Trương Dịch đã yêu cầu Nguyệt Thần phát triển loại pin có hiệu suất vượt trội. Công nghệ này sau đó được Lei Jun áp dụng vào sản xuất ô tô. Kết quả là, lĩnh vực xe điện toàn cầu bỗng dưng xuất hiện một ngựa ô lớn, làm xáo trộn hoàn toàn cục diện. Hình ảnh này giống như một cuộc đua mà mọi người đều chạy bộ, trong khi một người khác lại cưỡi mô tô phóng vụt đi. Những công ty khác chỉ biết hít bụi phía sau Thịnh Thế, cố gắng chạy theo nhưng càng đuổi lại càng xa. Sự nâng cấp công nghệ do Thịnh Thế mang lại đã khiến tất cả các hãng xe hơi truyền thống phụ thuộc vào động cơ đốt trong trên toàn cầu chịu tổn thất không nhỏ. Mặc dù Trương Dịch chưa từng ra chỉ đạo cụ thể, nhưng việc xây dựng hệ sinh thái Miracle của Lei Jun cũng không lan rộng quá nhanh. Thế nhưng, NB lại ở quá gần Trung Quốc, mà châu Á chính là khu vực chính trong kế hoạch mở rộng của Miracle. Kết quả là, doanh số của Toyota và Honda đã liên tục giảm sút trong những năm gần đây. Điều mỉa mai nhất chính là, đối thủ trực tiếp của họ chỉ là một công ty con nhỏ trong hệ thống của Thịnh Thế. Bầu không khí trong cuộc họp cấp cao của Toyota nặng nề và tĩnh lặng. Phải mất một lúc lâu, một trợ lý thân cận của Toyoda Eiichiro đẩy gọng kính lên, khuôn mặt nặng trĩu. Chúng ta đang mất dần thị trường quốc tế, công nghệ của chúng ta không thể cạnh tranh với Miracle Car, đó là sự thật. Bỗng nhiên, một thành viên cấp cao đập bàn, tức giận hét lên. Công nghệ tụt hậu thì đã sao? Họ dẫn đầu về công nghệ bán dẫn, nhưng các công ty khác vẫn sống tốt đó thôi. Chỉ cần tránh đối đầu trực diện, tập trung vào thị trường khác, chẳng phải là được sao? Trợ lý thân cận của Toyoda nghe vậy, không nhịn được mà gằn giọng phản bác. Đủ rồi, Ueda, đừng tự lừa mình nữa. Xe hơi và bán dẫn là hai lĩnh vực hoàn toàn khác nhau, sao có thể so sánh như vậy? Chip bán dẫn chỉ là một phần trong các sản phẩm công nghiệp khác.
Công nghệ bán dẫn có tụt hậu thì phần lớn thiết bị cũng không đòi hỏi chip cao cấp. Chẳng hạn, xe hơi chỉ cần chip 20 nanomet là đủ để vận hành hệ thống. Nhưng xe hơi lại là một sản phẩm hoàn chỉnh. Nếu có một chiếc xe với hiệu suất tốt hơn, giá bán tương đương, ai sẽ chọn mua một chiếc xe kém hơn chứ? Câu nói thẳng thắn của trợ lý khiến cả phòng họp chìm vào im lặng. Ngay cả người phản bác lúc trước cũng không thể tìm ra lý lẽ để trả lời. Là những người làm việc nhiều năm trong ngành xe hơi, họ hiểu rõ mức độ tàn khốc của sự tụt hậu công nghệ. Trợ lý tiếp tục nói, việc thất bại trên thị trường quốc tế là điều không thể tránh khỏi. Điều duy nhất chúng ta có thể làm là tiếp tục đầu tư vào nghiên cứu để cải thiện hiệu suất xe. Còn ở thị trường nội địa, chúng ta có thể tận dụng lợi thế bản địa để ngăn chặn sự xâm nhập của Thịnh Thế. Tất cả mọi người đều hiểu, điều trợ lý ngụ ý chính là tìm cách vận động chính quyền để gây khó khăn cho việc Thịnh Thế đưa sản phẩm vào NB. Nhưng họ cũng biết, làm như vậy không phải dễ. Dưới áp lực của tự do thương mại, nếu NB cố tình gây cản trở với các sản phẩm của Thịnh Thế, họ sẽ phải trả giá đắt, thậm chí còn nghiêm trọng hơn. Huống hồ, đối thủ lần này là Thịnh Thế, tập đoàn từng khiến Hoa Kỳ phải chùn bước. Năm đó, Hoa Kỳ từng cố gắng ngăn chặn điện thoại Kỳ Tích tiến vào thị trường của họ. Kết quả, Trương Dịch lập tức cắt nguồn cung cấp máy móc bán dẫn, buộc họ phải xuống nước xin lỗi và mở cửa thị trường. Những gì Hoa Kỳ không làm được, liệu NB có thể làm sao? Kết thúc cuộc họp, không ai trong số các lãnh đạo của Toyota đưa ra được giải pháp khả thi nào để đối phó. Tình hình tương tự cũng xảy ra tại Honda. Trước sức ép từ Thịnh Thế, cả hai tập đoàn đều không có chiến lược hiệu quả để ứng phó. Đó không phải vì họ bất tài, mà vì trong lĩnh vực xe hơi, sự chênh lệch về công nghệ là một yếu tố mang tính sống còn. Khi đã tụt lại, gần như không thể bảo vệ thị phần của mình. Kết thúc cuộc họp, Toyoda Eiichiro trở lại văn phòng, ngồi lặng lẽ bên bàn làm việc, trầm tư với điếu thuốc trên tay. Ông nhìn ra thành phố Tokyo qua khung cửa kính lớn, lòng ngổn ngang suy nghĩ. Hơn nửa thế kỷ trước, trụ sở hiện tại của Toyota vốn thuộc về một tập đoàn khổng lồ khác. Sau khi Toyota vươn lên trở thành một thế lực lớn, tập đoàn kia suy tàn và trụ sở đã được chuyển nhượng lại cho Toyota. Không ngờ, nay chính Toyota lại rơi vào tình thế khó khăn tương tự. Doanh thu từ các đơn hàng xuất khẩu sụt giảm mạnh, khiến tình hình của Toyota không khác gì so với Mediatek ở đảo Đông Cực trước đây. Điều duy nhất khiến họ có thể an ủi chính là NB luôn có những chính sách bảo vệ doanh nghiệp nội địa rất chặt chẽ. Thêm vào đó, với nền kinh tế phát triển và thị trường nội địa rộng lớn, các công ty trong nước vẫn có không gian để tồn tại và sinh lời. Chính vì vậy, việc Trương Dịch công khai tuyên bố kế hoạch thâm nhập vào thị trường NB đã khiến Toyoda Eiichiro không khỏi căng thẳng. Sau khi hút hết một bao thuốc, ánh mắt ông hiện lên vẻ kiên quyết. Đến nước này rồi, chỉ còn cách tìm người đó thôi. Ông nhanh chóng quay người, cầm điện thoại và gọi cho một người quen cũ đồng thời cũng là đối thủ lâu năm của mình, Chủ tịch Honda, Honda Masaki. Toyoda-san, anh đã cân nhắc xong chưa? Giọng nói trầm tĩnh của Honda Masaki vang lên từ đầu dây bên kia. Toyoda Eiichiro nén hơi thở nặng nề, trầm giọng đáp. Thịnh thế quá mạnh, ngay cả Toyota cũng không thể chống đỡ trước sức ép của họ. Vì vậy, Honda-san, chúng ta phải hợp tác, cùng nhau tìm đến Igarashi. Chỉ khi ông ấy ra tay, chúng ta mới có cơ hội giành lại thế cân bằng. Được thôi, nếu anh đã quyết định, vậy cứ làm như thế. Có những việc chúng ta không thể tự giải quyết, thì phải nhờ đến biện pháp mạnh hơn. Tôi thà trở thành quỷ dữ, cũng phải bảo vệ danh dự của Toyota đến cùng, Toyoda Eiichiro dứt khoát nói. Trương Dịch chưa chính thức đến NB, nhưng thông tin về việc hắn dự định chiếm lĩnh thị trường nước này đã lan rộng khắp thế giới. Suốt 5 năm lãnh đạo tập đoàn Thịnh Thế, Trương Dịch đã đánh bại vô số tập đoàn lớn hàng đầu thế giới, nhanh chóng vươn lên thành một ông trùm không ai không biết. Đặc biệt, sau trận chiến tài chính tại đảo Đông Cực, gần như không còn tập đoàn nào có thể sánh ngang với hắn. Chỉ có một vài đế chế tài chính kỳ cựu từ Mỹ và châu Âu mới có đủ khả năng đối đầu. Tuy vậy, Trương Dịch hiểu rõ, dù các tập đoàn lâu đời này sở hữu nguồn lực tài chính dồi dào và có thể tranh đấu về tiền bạc, nhưng khi bước vào thương trường, chúng vẫn chỉ là quân cờ trong tay hắn. Điểm mấu chốt là Trương Dịch không bao giờ dính vào thị trường tài chính, điều này cắt đứt mọi cơ hội ảnh hưởng đến tập đoàn Thịnh Thế. Thay vào đó, quân bài trong tay hắn chính là những công nghệ vượt xa thời đại. Chỉ cần nắm giữ công nghệ, Trương Dịch có thể dễ dàng lật đổ bất kỳ tập đoàn tài chính nào. Trong thời đại công nghiệp 3.0, ai nắm giữ công nghệ, người đó nắm giữ tương lai. Vì vậy, khi hắn chuyển tầm nhìn sang NB, từ chính quyền đến doanh nghiệp, mọi nơi đều cảm nhận được áp lực khổng lồ. Gần đây, các cuộc họp cấp cao của chính phủ Nhật không ngừng bàn luận về tập đoàn Thịnh Thế và cái tên Trương Dịch. Toàn bộ giới thượng lưu NB đang chìm trong bầu không khí căng thẳng, đây chính là điều Trương Dịch mong muốn. Hắn muốn tạo áp lực, buộc kẻ đứng sau màn phải lộ diện. Tuy nhiên, Trương Dịch cũng hiểu rõ rằng chuyến đi này sẽ không hề dễ dàng.
Những kẻ bị mất thị phần sẽ tìm mọi cách để đối phó với anh. Để chuẩn bị kỹ lưỡng, hắn đã chi số tiền lớn thuê một tổ chức tên là Nhất Sự Ốc làm cố vấn. Nhất Sự Ốc là một tổ chức đa chức năng, chuyên cung cấp thông tin cần thiết cho khách hàng quốc tế. Người ta thường ví von họ như bách khoa toàn thư sống. Bất cứ thông tin nào ở Nhật, từ bí mật nội bộ chính phủ đến chuyện riêng tư của hoàng gia, chỉ cần trả giá đủ cao, họ đều có thể cung cấp. Với triết lý biết người biết ta, trăm trận trăm thắng, Trương Dịch cần thông tin chi tiết để đảm bảo an toàn cho bản thân và loại bỏ kẻ muốn giết mình. Cố vấn từ Nhất Sự Ốc là một người đàn ông tóc xoăn bạc, đôi mắt lờ đờ như chưa tỉnh ngủ. Vừa gặp, anh ta đã tự giới thiệu. Chào anh Trương Dịch, tôi là Sakata Monoko, cố vấn thông tin của Nhất Sự Ốc. Nhìn người đàn ông trước mặt, Trương Dịch không vòng vo mà hỏi ngay. Thông tin tôi yêu cầu, anh đã chuẩn bị đầy đủ chưa? Ồ, tất nhiên rồi, ngài yên tâm, Nhất Sự Ốc luôn mang đến sự hài lòng cho những khách hàng hào phóng như ngài. Sakata lấy ra một tập hồ sơ dày từ áo khoác, đặt trước mặt Trương Dịch. Lưu Tử Hào nhận tập hồ sơ, lướt qua rồi gật đầu với Trương Dịch. Trương Dịch hỏi, trong này là thông tin về các tập đoàn lớn của NB đúng không? Sakata nhún vai, đúng vậy, tất cả đều được thu thập theo yêu cầu của ngài. Danh sách 10 tập đoàn lớn nhất NB cùng thông tin chi tiết về lãnh đạo và nội bộ của họ. Thậm chí cả sở thích cá nhân, tình trạng gia đình hay những tin đồn ngoại tình, tham nhũng, tất cả đều có đủ. Nếu ngài muốn đối phó với bất kỳ ai, những tài liệu này chính là vũ khí tốt nhất. Mọi bằng chứng đều đã được chúng tôi xác minh rõ ràng. Nhất Sự Ốc sẽ không bao giờ làm ngài thất vọng. Sakata còn làm một động tác mà hắn ta cho là rất ngầu, đảm bảo không để phí tiền của ngài. Trương Dịch chỉ cười nhạt, những thứ này tôi có thể tự tra được. Tôi cần thông tin đặc biệt mà tôi đã nói rõ với các anh trước đó. Sakata im lặng, ánh mắt Trương Dịch xoáy sâu vào hắn ta. Yêu cầu của ngài, tôi tất nhiên nhớ rất rõ. Sakata bất đắc dĩ nhún vai. Nhưng, nếu nghĩ cho lợi ích của ngài, tôi thật lòng khuyên không nên tìm hiểu những thông tin này. Bởi dù ngài có mạnh mẽ đến đâu ở Hoa Hạ, thì một khi đặt chân đến NB, tình thế đã không còn nằm trong tay ngài nữa. Khóe miệng Trương Dịch khẽ nhếch lên, nụ cười đầy ngạo nghễ. Cảm ơn anh vì lời khuyên, nhưng quyết định là chuyện của tôi, việc của anh chỉ là chuẩn bị sẵn mọi thứ mà tôi yêu cầu. Thấy thái độ dứt khoát của Trương Dịch, Sakata điều chỉnh lại tư thế ngồi, ánh mắt trở nên nghiêm túc hơn. Được rồi, nếu ngài đã quyết định như thế, tôi cũng không còn gì để nói thêm. Vậy, những thông tin tôi cần đâu? Trương Dịch chìa tay ra. Sakata lắc đầu, giọng chắc nịch. Những thứ này, chúng tôi tuyệt đối không để lại bất kỳ dấu vết nào. Nếu bị phát hiện, Nhất Sự Ốc sẽ không thể tiếp tục tồn tại ở NB nữa. Thật ra, nếu không phải vì mức thù lao ngài đưa ra quá hấp dẫn, tôi chắc chắn đã từ chối. Dứt lời, Sakata chỉ vào đầu mình, mỉm cười đầy tự tin. Tất cả thông tin anh cần đều được lưu giữ trong bộ não này. Đừng lo, danh tiếng của tôi trong giới thông tin tình báo không phải là để trưng bày đâu. Cách nói chắc nịch của Sakata khiến Trương Dịch hứng thú, hắn khẽ nhớn mày. Vậy thì, nói tiếp đi. Những gì Trương Dịch yêu cầu thực chất là danh sách các thế lực ở NB, những tập đoàn vừa giàu có vừa có sức ảnh hưởng lớn trong giới kinh doanh. Quan trọng nhất, các thế lực này phải liên quan đến tổ chức duy nhất ở Nhật được thừa nhận là hợp pháp nhóm HD. NB là quốc gia duy nhất trên thế giới cho phép các nhóm như vậy tồn tại một cách hợp pháp. Trương Dịch cho rằng, việc sử dụng sát thủ để nhằm vào một doanh nhân nước ngoài, đặc biệt thực hiện vụ ám sát vượt ra ngoài biên giới, không thể là hành động của một doanh nhân bình thường. Khi tính đến sự đặc thù của NB, khả năng cao chính nhóm đã đứng sau những mệnh lệnh đó. Sakata bắt đầu giải thích về sức ảnh hưởng của nhóm tại NB. Từ hàng thế kỷ trước, các tổ chức như thế này đã xuất hiện ở NB. Không những không biến mất, chúng còn phát triển mạnh mẽ và thích nghi với thời đại. NB là quốc gia duy nhất công nhận sự tồn tại hợp pháp của nhóm. Điều đó khiến các tổ chức này ngày càng hùng mạnh hơn. Trong quá khứ, một số nhóm từng có những cái tên rất nổi tiếng như Hắc Long hay Yamaguchi. Nhưng hiện tại, những tổ chức mạnh nhất ở Nhật không còn là những cái tên đó nữa. Thậm chí, ngay cả người dân bản địa cũng không biết nhiều về họ. Nghe vậy, Trương Dịch tò mò hỏi. Các tổ chức ở Nhật chẳng phải là Yakuza sao? Vậy mà lại có những tổ chức lớn mạnh mà không ai hay biết à? Sakata bật cười, khoanh chân thoải mái. Những điều ngài nói chỉ là quá khứ rồi. Hiện nay, chỉ những tổ chức cấp thấp mới làm mấy việc như thế. Các nhóm cấp cao bây giờ không còn quan tâm đến những công việc tầm thường ấy. Họ đã chuyển sang làm ăn chính quy, thành lập các tập đoàn lớn, đầu tư đa ngành. Thậm chí có thể nói rằng, trong mọi lĩnh vực ở NB đều có bóng dáng của các tổ chức này. Trương Dịch gật đầu, như đã nắm bắt được điều Sakata muốn truyền đạt. Nếu đúng như lời anh nói, thì các tập đoàn lớn của Nhật chắc chắn cũng có liên quan đến nhóm phải không? Sakata gật đầu, giọng điềm tĩnh nhưng không giấu được sự thận trọng. Tất nhiên rồi,
Các tập đoàn lớn ở NB, ngay từ khi thành lập, đã phải dựa vào các tổ chức như nhóm để tồn tại. Khi đó, NB đang trong giai đoạn bất ổn và sức ảnh hưởng của các tổ chức này cực kỳ lớn. Không có sự bảo trợ của họ, rất khó để một doanh nghiệp tồn tại lâu dài. Hiện tại, tổ chức mạnh nhất và cũng bí ẩn nhất ở NB chính là Hội Phú Sĩ. Nghe đến đây, Trương Dịch khẽ nhẩm đi nhẩm lại cái tên trong miệng. Phú Sĩ Hội, nghe có gì đó giống như tranh thủy mặc nhỉ, cái tên cũng khá ấn tượng. Hắn nghiêng đầu, hỏi tiếp, thế ảnh hưởng của họ lớn đến mức nào? Sakata đáp, ánh mắt sâu xa, lớn đến mức anh không thể tưởng tượng nổi. Như tôi đã nói, hầu hết các tập đoàn lớn ở Nhật đều có liên quan đến họ. Thậm chí trong chính phủ, rất nhiều phe phái cũng chịu sự chi phối từ Phú Sĩ Hội. Sakata hơi cúi người về phía trước, giọng nói mang chút cảnh báo. Ngài chắc cũng biết, dù ở NB hay các quốc gia phương Tây, quyền lực thực sự luôn nằm trong tay các tập đoàn tài chính lớn. NB cũng không ngoại lệ. Với khối tài sản khổng lồ, Hội Phú Sĩ đã tạo ra nhiều gương mặt đại diện chính thức trong chính quyền. Nghe đến đây, ánh mắt Trương Dịch thoáng nheo lại. Hắn nhận ra đây là một mô hình cực kỳ hợp lý. Xét cho cùng, bản chất của xã hội tư bản chính là để đồng tiền thống trị mọi thứ. Tuy nhiên, lời giải thích của Sakata lại khiến Trương Dịch có chút băn khoăn. Hắn chống tay lên cằm, hỏi một cách trêu chọc. Sakata, anh vừa mô tả một tổ chức nghe có vẻ đáng sợ, nhưng anh có biết tôi đang nghĩ gì không? Sakata gật đầu, xin ngài cứ nói. Trương Dịch nhếch môi cười nhẹ, theo như cách anh miêu tả, Hội Phú Sĩ làm ăn hoàn toàn hợp pháp, vậy thì dù họ có quyền lực đến đâu, ảnh hưởng đến đâu, liệu họ có còn là một nhóm nữa không? Nghe qua, chẳng khác gì một tập đoàn khổng lồ cả. Thậm chí có thể nói, họ giống tập đoàn thịnh thế của tôi vậy. Nghe vậy, Sakata lắc đầu nguầy nguậy, giọng đầy nghiêm túc. Không, ngài Trương Dịch, một nhóm và một công ty chính thống vẫn có sự khác biệt rất lớn. Hội Phú Sĩ sở hữu tài sản khổng lồ, nên họ không cần sử dụng các thủ đoạn hạ cấp để đối phó với người khác. Nhưng không cần không có nghĩa là họ không biết cách. Nếu cần thiết, họ sẽ hành động mà không chút do dự. Trương Dịch hứng thú cầm tách trà lên, nhấp một ngụm, rồi cười nhạt, ý anh là họ vẫn giữ những cách thức hoạt động của thế giới ngầm, chỉ là bình thường không thèm dùng đến, đúng không? Sakata gãi cằm, trầm tư một lát rồi giơ hai tay lên như để minh họa. Để tôi đưa ra một ví dụ dễ hiểu, giả sử công ty của ngài có mười mấy nghìn nhân viên, còn Hội Phú Sĩ, họ có hàng trăm nghìn hội viên. Nếu tiêu chuẩn tuyển dụng của anh không phải là trình độ học vấn hay kỹ năng kinh doanh, mà là khả năng chiến đấu, thậm chí trang bị vũ khí cho tất cả nhân viên, và khi cần thiết, ngài có thể sử dụng họ như một đội quân. Vậy thì, Thịnh Thế và Hội Phú Sĩ chẳng khác nhau là mấy. Tất nhiên, ví dụ này chỉ mang tính hình tượng. Thực tế, mọi chuyện phức tạp hơn nhiều, bởi ngài không hiểu hết về thế giới ngầm, tôi cũng khó có thể giải thích tường tận. Trương Dịch lặng lẽ gật đầu, cảm thấy mọi chuyện đã trở nên rõ ràng hơn. Hắn cười khẽ, kết luận. Vậy tức là, họ khoác lên mình vỏ bọc của một tập đoàn hợp pháp, nhưng thực chất vẫn giữ bản chất của một tổ chức vũ lực, đúng chứ? Sakata gật đầu chắc nịch, chính xác là như vậy. Đây cũng là lý do tôi cảnh báo ngài phải cực kỳ thận trọng. Hàng năm, ở Vịnh Đông Tân, người ta phát hiện không ít thi thể bị nhét trong những thùng xi măng, rồi chìm xuống đáy biển. Những người đó không phải là những kẻ chán sống đến mức bỏ qua chuyến tàu cao tốc sáng sớm để chọn cách chết trong xi măng đâu. Những lời của Sakata không khác gì lời cảnh tỉnh dành cho Trương Dịch. Nếu hắn muốn đến NB, nhất định phải cẩn trọng với những tổ chức như Hội Phú Sĩ. Quan trọng hơn, tuyệt đối không được động chạm đến họ. Bởi nếu gây thù với một tập đoàn tài chính, hậu quả lớn nhất là hắn mất trắng tài sản. Nhưng nếu chọc giận một nhóm, ngày hôm sau, có khi người ta sẽ tìm thấy hắn bị đông cứng trong một thùng xi măng ở đáy biển. Nhìn vẻ mặt căng thẳng của Sakata, Trương Dịch lại nở nụ cười bình thản. Hắn không hề tỏ ra sợ hãi trước lời cảnh báo ấy. Ngược lại, chính tổ chức nguy hiểm như thế này mới là thứ hắn cần tìm. Dù không phải Hội Phú Sĩ thực hiện vụ ám sát, nhưng với tư cách là tổ chức lớn mạnh và có ảnh hưởng nhất ở NB, không thể nào họ lại không biết gì về chuyện này. Ảnh hưởng của con rắn hổ mang trong vùng là điều không thể xem nhẹ. Hơn nữa, Trương Dịch cho rằng Hội Phú Sĩ cũng có liên quan lớn đến việc hắn bị ám sát. Hiểu rồi, Trương Dịch đứng dậy, chuẩn bị tiễn Sakata ra về. Cảm ơn anh vì những thông tin này, tôi sẽ xem xét kỹ lưỡng. Một tuần nữa, chúng ta sẽ lên đường tới Đông Tân, khi đó, làm phiền anh dẫn đường giúp tôi. Sakata nhanh chóng đứng lên, nở một nụ cười chuyên nghiệp. Được phục vụ ngài là vinh hạnh của nhất sự ốc chúng tôi. Tuy nhiên, hắn ta không quên nhắc nhở thêm. Nhưng tôi vẫn muốn khuyên ngài một lần nữa, tốt nhất là đừng đến quá gần Hội Phú Sĩ. Càng xa họ được bao nhiêu, càng tốt bấy nhiêu. Trương Dịch bật cười lớn, vẻ mặt đầy tự tin. Yên tâm đi, tôi đến NB lần này chỉ để làm ăn thôi, làm sao lại gây chuyện với họ được chứ?
Sau khi tiễn Sakata rời đi, Trương Dịch lấy tập tài liệu vừa nhận được, bắt đầu nghiên cứu. Một số thông tin về các thế lực lớn ở NB trước đây đã được Nguyệt Thần thu thập qua mạng. Tuy nhiên, nhiều chi tiết vẫn chưa hoàn chỉnh, đặc biệt là những dữ liệu nhạy cảm cần đến các tổ chức chuyên nghiệp như Nhất Sự Ốc. Ví dụ như Hội Phú Sĩ, chỉ là một cái tên, không giống như các công ty được đăng ký chính thức. Điều này khiến việc truy dấu của hắn gặp không ít khó khăn. Nhờ có tài liệu từ Sakata, Trương Dịch bắt đầu tập trung điều tra tổ chức này. Xem qua một lượt thông tin, anh lập tức giao nhiệm vụ cho Nguyệt Thần. Tìm thêm cho tôi tất cả các dữ liệu liên quan đến Hội Phú Sĩ. Tôi muốn biết toàn bộ mối quan hệ xã hội của họ. Đồng thời, xác nhận xem họ có thực sự đáng sợ như lời Sakata nói không. Rõ, thưa ngài. Chỉ vài giây sau, Moonlight đã có kết quả phản hồi. Hội Phú Sĩ là một tổ chức cực kỳ bí ẩn, thậm chí trên mạng hầu như không có bất kỳ thông tin công khai nào. Tuy nhiên, bằng cách lần theo các manh mối nhỏ nhất, Moonlight đã phát hiện một mắt xích quan trọng. Ở Đông Tân, có một công ty mang tên Igarashi Corporation. Theo hồ sơ đăng ký, đây là một công ty đầu tư. Nhưng sau khi phân tích các giao dịch, Moonlight phát hiện Igarashi thực chất kiểm soát một phần lớn cổ phần của các tập đoàn nổi tiếng tại NB như Futa Motors, Benta Motors, Sony Corporation và Shotgo Group. Những cổ phần này được chuyển giao qua nhiều công ty trung gian, qua các giao dịch phức tạp để cuối cùng tập trung vào tay Igarashi. Quan trọng hơn, theo tài liệu thu thập được, Igarashi Corporation thuộc quyền sở hữu của Hội Phú Sĩ. Trương Dịch đọc xong tài liệu, không khỏi nhíu mày. Quả thật phức tạp hơn mình nghĩ. Hội Phú Sĩ không chỉ là một tổ chức mạnh về tài chính mà còn có phạm vi ảnh hưởng rộng lớn, từ các tập đoàn lớn đến chính phủ. Điều này khiến họ khó đối phó hơn cả các tập đoàn khổng lồ như Đông Điện ở đảo Đông Cực. Ngoài ra, với tư cách là tổ chức đứng đầu trong giới ngầm, họ còn sở hữu lực lượng vũ trang riêng. Điều này khiến Trương Dịch chắc chắn rằng hành trình tìm kiếm tổ chức Double Eagle và kẻ đứng sau vụ ám sát mình ở NB sẽ không thể tránh khỏi xung đột với Hội Phú Sĩ. Theo thông tin của Sakata, Hội Phú Sĩ hiện có tới 320.000 thành viên. Nói cách khác, ngay cả khi Trương Dịch tìm ra kẻ thuê sát thủ ám sát mình, việc trả thù cũng không hề dễ dàng, bởi đối đầu với họ về vũ lực gần như là bất khả thi. Trương Dịch ngả người ra ghế, trầm ngâm một lúc rồi khẽ cười. Những năm qua chỉ tập trung vào kinh doanh, nên mảng vũ trang vẫn chưa được chú ý nhiều. Moonlight từng thiết kế một đội robot vũ trang cho Trương Dịch với mục đích bảo vệ các nhà máy của hắn. Dù đã được trang bị vũ khí, nhưng một robot chỉ có thể đối phó vài trăm người. Nếu Hội Phú Sĩ thực sự xảy ra xung đột, lực lượng hiện tại của hắn chưa chắc đã chiếm ưu thế. Chạm tay lên cằm, suy nghĩ một hồi, ánh mắt Trương Dịch bất chợt lóe sáng. Nếu vậy, hãy mang thứ đó theo. Hắn mỉm cười, vẻ mặt đầy bí ẩn. Sau khi trao đổi qua điện thoại, Toyoda Eiichiro, chủ tịch tập đoàn Futa Motors, cùng Honda E2, chủ tịch tập đoàn Benta Motors, đã cùng nhau đến núi Phú Sĩ, cách Đông Tân khoảng 80 km. Ngọn núi lửa biểu tượng của NB thực ra là tài sản thuộc quyền sở hữu tư nhân. Hàng năm, chính phủ phải trả một khoản phí đáng kể cho gia tộc sở hữu nó để có thể mở cửa đón du khách. Dưới chân núi Phú Sĩ, có một khu dinh thự riêng biệt, hoàn toàn không mở cửa cho công chúng. Đó là dinh thự thuộc sở hữu của gia tộc Igarashi, chủ nhân thực sự của núi Phú Sĩ. Hai nhân vật nổi tiếng hàng đầu trong giới kinh doanh NB cùng xuất hiện, một sự kiện mà bất kỳ gia tộc nào cũng coi là niềm vinh hạnh lớn. Tuy nhiên, những vệ sĩ mặc đồ đen ở cổng dinh thự lại tỏ ra thờ ơ, khuôn mặt nghiêm nghị của họ lạnh lùng như tuyết đọng trên đỉnh Phú Sĩ quanh năm không tan. Toyoda và Honda nhìn nhau, rồi gật đầu ra hiệu cho thư ký của họ tiến lên phía trước. Thư ký cung kính đưa thiệp giới thiệu và lên tiếng. Chủ tịch tập đoàn Futa Motors đến thăm ngài Igarashi. Chủ tịch tập đoàn Benta Motors đến thăm ngài Igarashi. Một trong những vệ sĩ mặc đồ đen liếc nhìn họ, nhận lấy thiệp mời mà không nói lời nào, sau đó quay người bước vào cánh cổng lớn mang đậm phong cách kiến trúc cổ. Phải một lúc lâu sau, từ trong sân đi ra một người đàn ông lớn tuổi mặc áo kimono màu xám, đôi chân mang guốc gỗ tạo nên những âm thanh đều đều. Ông ta nở nụ cười thân thiện, cúi người chào Toyoda và Honda. Hai ngài chủ tịch, gia chủ đang đợi, mời đi theo tôi. Toyoda và Honda khẽ gật đầu rồi bước theo người quản gia vào khu dinh thự. Qua nhiều lớp sân vườn, cuối cùng họ cũng đến một tòa nhà rộng lớn nằm ngay trung tâm khuôn viên. Trước cửa căn phòng chính, người quản gia quỳ xuống, khẽ giọng bẩm báo. Thưa gia chủ, Toyoda-san và Honda-san đã đến. Từ trong phòng vang lên một giọng nói trầm lạnh. Cho họ vào đi. Vâng, người quản gia mở cánh cửa trượt, làm động tác mời hai vị khách vào. Toyoda và Honda cởi giày, chỉ mang vớ trắng, cùng bước vào bên trong. Căn phòng là một võ đường rộng rãi, sáng sủa. Ở các góc phòng, người ta có thể thấy những thanh kiếm và các dụng cụ tập luyện được xếp ngay ngắn. Trên tấm thảm tatami, ngay vị trí gần cửa sổ,
một người đàn ông mảnh khảnh đang ngồi. Ông ta mặc bộ kimono màu xanh đậm, mái tóc gọn gàng trải ngược ra sau. Tay ông ta cầm một mảnh vải trắng, cẩn thận lau chùi thanh kiếm samurai. Cảm giác đầu tiên khi nhìn thấy người này là như đang đối diện với một con hổ đói, nguy hiểm và hung tợn. Ai cũng hiểu rằng, một con hổ đang đói là kẻ thù đáng sợ nhất. Ngài Igarashi, hai vị chủ tịch từ tốn tiến lại gần. Ngài dạo này có vẻ khá nhàn rỗi, thậm chí còn ung dung ngồi đây lau kiếm. Toyoda nhíu mày, giọng nói mang chút trách móc. Igarashi ngẩng đầu, trong ánh mắt lóe lên một tia sắc lạnh. Ông ta rõ ràng đã nhận ra sự bất mãn trong lời nói của Toyoda. Sao vậy, Toyoda-san? Điều gì đã khiến tâm trạng của ngài không thoải mái như thế? Igarashi hỏi, giọng bình thản nhưng không hề quay đầu lại. Chương dịch sắp đến rồi. Honda cất giọng trầm, phá tan không khí nặng nề. Ngài chắc chắn đã biết chuyện này rồi, đúng không, Igarashi? Igarashi nhếch môi cười nhạt, đầy khinh miệt. Hóa ra là chuyện đó, hắn đến thì đã sao? Thưa các ngài, đây là NB, chẳng lẽ các ngài lại sợ một kẻ ngoại quốc? Toyoda nhíu mày, vẻ mặt càng thêm nghiêm trọng. Ngài tất nhiên không sợ, hội phú sĩ của ngài vốn chẳng bao giờ cần bận tâm đến việc kiếm tiền. Nhưng chúng tôi, những người làm kinh doanh, thì không thể không lo lắng. Là chủ tịch của một tập đoàn từng đứng đầu ngành ô tô thế giới, Toyoda Eiichiro không hề e ngại trước vị chủ tịch của hội phú sĩ. Mối quan hệ giữa hai bên giống như một sự cộng sinh, Toyoda cung cấp tài chính, còn hội phú sĩ giúp họ giải quyết những việc không tiện ra mặt. Igarashi từ từ quay người lại, ánh mắt dừng trên hai vị khách. Ông nở một nụ cười điềm tĩnh nhưng sắc bén. Toyoda-san, ngài đánh giá cao quá rồi. Hội phú sĩ chúng tôi, nếu không có sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp như ngài, chắc chắn không thể có vị thế như ngày hôm nay. Nhưng lần này hai vị đến đây có việc gì? Như ngài vừa nói, kinh doanh không phải là thế mạnh của hội phú sĩ, vậy tôi có thể giúp gì cho hai vị? Thái độ thản nhiên của Igarashi khiến vẻ mặt của cả Toyoda và Honda đều trở nên khó chịu. Toyoda nhíu mày, nói thẳng, Igarashi, trước đây ngài đã hứa sẽ xử lý chương dịch giúp chúng tôi. Nhưng cuối cùng thì sao? Ngài nhận số tiền lớn như vậy, còn hắn thì vẫn sống sờ sờ. Bây giờ, hắn còn nhắm đến thị trường NB, điều này chứng tỏ hắn đã phát hiện ra gì đó và đang đến để trả thù. Honda Masaki cũng thêm vào, giọng điềm tĩnh nhưng không giấu được sự trách móc. Chúng tôi đã chi một số tiền không nhỏ, nhưng kết quả thì sao? Ngài làm hỏng chuyện, chẳng lẽ không nên có một lời giải thích? Igarashi nghe vậy liền cau mày, ánh mắt sắc như dao. Hai vị, nói vậy là không đúng rồi. Tập đoàn thịnh thế tồn tại, ảnh hưởng đến lợi ích chung của tất cả chúng ta. Việc tôi ra tay lần trước cũng là sau khi được các ngài nhất trí đồng thuận. Chưa kể, hai sát thủ giỏi nhất của chúng tôi đã mất mạng vì nhiệm vụ này, và tổ chức phải chi trả một khoản bồi thường không hề nhỏ. Toyoda hừ lạnh, giọng đầy châm chọc. Sát thủ nào mà giá trị đến 10 tỷ, nếu không giết được Trương Dịch, thì họ chẳng đáng giá một đồng. Nghe vậy, Igarashi bật cười lạnh lùng. Trong nháy mắt, ông rút thanh kiếm samurai bên cạnh và đâm mạnh xuống trước mặt Toyoda, khiến lưỡi kiếm cắm sâu vào thảm tatami. Toyoda giật bắn mình, ngã ngửa xuống thảm, ánh mắt hoảng sợ nhìn Igarashi. Igarashi, ngài điên rồi sao? Honda đứng bên cạnh cũng không ngờ ông ta lại hành động như vậy, vội bước tới hòa giải. Igarashi, có gì từ từ nói, chúng ta là đối tác, không cần phải làm lớn chuyện như thế. Giọng của Igarashi trầm lạnh, mang theo sự đe dọa. Hai vị nên nhớ, hội phú sĩ chưa bao giờ cho phép bất kỳ ai đến đây đòi hỏi hoặc gây hấn. Đừng nghĩ rằng vì có hợp tác mà tôi sẽ không dám động vào các người. Ông đang ngầm nhắc nhở rằng hội phú sĩ không phải một tổ chức kinh doanh thông thường, mà là một thế lực ngầm, nơi luật lệ không bao giờ giống như trong thế giới chính thống. Toyoda đứng bật dậy, chỉ tay thẳng vào Igarashi, giận dữ nói. Ông nghĩ mình là ai? Nếu không có sự hỗ trợ từ các tập đoàn như chúng tôi, hội phú sĩ các ông làm gì có được vị trí hôm nay? Dù bị đe dọa, Toyoda vẫn không hề tỏ ra nao núng. Ông tin rằng Igarashi không dám làm gì mình, vì hội phú sĩ không ngu ngốc đến mức tự tay giết chết những người mang lại nguồn lợi khổng lồ cho họ. Thấy tình hình căng thẳng, Honda vội bước tới giảng hòa. Được rồi, mọi người bớt nóng, chúng ta không đến đây để cãi vã, mà để bàn cách đối phó với việc Trương Dịch sắp đến. Igarashi và Toyoda liếc nhìn nhau, sau đó im lặng. Igarashi thu lại thanh kiếm, cẩn thận đặt về giá. Toyoda cũng ngồi xuống thảm tatami, thái độ có phần dịu lại. Toyoda lên tiếng, giọng đầy nghiêm nghị. Thịnh Thế đã chiếm lĩnh một phần lớn thị phần của chúng ta ở nước ngoài. Chúng ta không thể để họ chen chân vào thị trường trong nước thêm nữa. Và đừng quên, ngài từng hứa với chúng tôi rằng nếu việc ám sát bị lộ, tất cả hậu quả sẽ do các ông giải quyết, ngài phải bảo đảm điều đó. Toyoda nói với vẻ kiên quyết, không giấu nổi nỗi lo lắng.
Trương Dịch và tập đoàn Thịnh Thế đã khiến không ít đối thủ phải lụi tàn trong những năm qua. Ngay cả những tập đoàn lớn như Amazon cũng bị Thịnh Thế càn quét, gần như mất sạch thị trường ở châu Á. Với ngành công nghiệp ô tô vốn dựa nhiều vào công nghệ, sự xuất hiện của Thịnh Thế chẳng khác nào một kẻ mang súng săn đến nhà của những người nguyên thủy cầm giáo. Igarashi bình thản đáp: thị trường trong nước, các vị không cần quá lo lắng. Chính phủ luôn ưu ái và bảo vệ các doanh nghiệp nội địa. Các vị sẽ nhận được sự hỗ trợ tốt nhất. NB nổi tiếng với những chính sách bảo hộ khắt khe dành cho các doanh nghiệp trong nước, không ngại sử dụng mọi biện pháp để đảm bảo sự phát triển của họ. Khi NB nhập khẩu lương thực, họ thường chọn loại kém chất lượng nhất từ các quốc gia khác rồi trộn lẫn với sản phẩm nội địa trước khi bán ra thị trường. Kết quả là, khi người dân so sánh, họ dễ dàng đi đến kết luận lương thực từ nước ngoài là hàng rác, còn lương thực nội địa mới thực sự tốt. Kể từ đó, người Nhật chỉ tin dùng sản phẩm nông nghiệp trong nước và ngành nông nghiệp của họ nhanh chóng phát triển vượt bậc. Chính vì vậy, Igarashi tự tin rằng, ngay cả khi Trương Dịch mang những sản phẩm xuất sắc của tập đoàn Thịnh Thế vào thị trường NB, cũng không cần phải quá lo lắng. Toyoda Eiichiro và Honda Masaki liếc nhìn nhau, vẻ mặt cả hai đều trở nên nặng nề. Igarashi, ngài đang quá ngây thơ rồi, Toyoda nói, giọng đầy nghiêm trọng. Những cách thức này chỉ áp dụng được với những doanh nghiệp không có vị thế độc quyền trong ngành. Nhưng với một tập đoàn như Thịnh Thế, nếu chúng ta sử dụng các biện pháp như tăng thuế nhập khẩu hoặc hạn chế thị trường để buộc họ rời khỏi NB, cái giá phải trả sẽ là quá lớn. Nó giống như việc chúng ta không thể ngăn cản iPhone của Mỹ vào thị trường vậy. Thịnh Thế không chỉ sở hữu công nghệ sản xuất ô tô điện tiên tiến nhất thế giới, mà họ còn đứng sau là nền kinh tế phát triển của Trung Quốc. Chính vì vậy, ngay cả chính phủ Nhật cũng khó lòng áp đặt quá nhiều hạn chế lên họ. Toyoda tiếp tục. Trước đây, Mỹ đã thử làm điều tương tự, nhưng họ cũng thất bại. Vậy tại sao NB chúng ta lại nghĩ rằng mình có thể làm được? Honda bổ sung, giọng đầy lo âu. Nếu Thịnh Thế thực sự tiến vào thị trường NB, nó sẽ là mối đe dọa lớn nhất với tất cả các doanh nghiệp ô tô của chúng ta.